Bạch Vân Khanh bật dậy giữa màn đêm đen đặc, hơi thở hỗn loạn như kẻ vừa vùng thoát khỏi vực sâu. Mồ hôi lạnh ướt đẫm lưng áo, những mảnh ký ức rách nát như ngàn mũi kim đồng loạt đâm vào tâm trí nàng. Nàng nhìn quanh, ánh nến leo lét, rèm gấm treo buông bên giường, gối thêu sen hồng, bàn trà khảm ngọc, mọi thứ đều quen thuộc đến rợn người. Đây là khuê phòng nàng ở Tạ phủ, nhưng nơi này lẽ ra phải bị thiêu rụi rồi, chẳng phải sao? Cơn đau buốt óc khiến nàng phải siết chặt đầu, rồi như thủy triều cuốn tràn, những hình ảnh của kiếp trước trào dâng, nàng trong bộ xiêm y đỏ như máu, đứng dưới ánh nến hôn lễ, gả làm thiếp cho Tạ Kỳ Uyên, người từng hứa hẹn yêu thương nàng trọn đời, nhưng lại đạp nàng xuống vũng bùn ngay trong đêm động phòng. Mẹ nàng, Bạch Thị, bị vu oan mưu phản, treo cổ trong nhà lao, thi thể lạnh ngắt, không ai dám thu về. Người yêu cũ Lạc Hành Thâm, người từng liều chết để bảo vệ nàng, cuối cùng bị triều đình xử trảm vì tội danh nàng vô ý gây ra. Và chính nàng, mang thai giọt máu của Tạ phủ, bị đại phu ép uống độc dược an thai, đến ngày sinh thì máu tràn như suối, con chết, nàng cũng không sống nổi. Nỗi đau của đứa trẻ chưa kịp gọi tiếng mẹ, nỗi nhục khi bị ép chết trong phòng sinh lạnh lẽo, ánh mắt lạnh như băng của Tạ Kỳ Uyên khi đứng nhìn nàng hấp hối, tất cả như khắc sâu vào xương tủy. Vậy mà giờ đây, nàng lại mở mắt, vẫn trong cơ thể này, vẫn gương mặt này, nhưng là ở một thời điểm khác, trước tất cả bi kịch xảy ra. Nàng run rẩy bước đến gương đồng, nhìn vào đôi mắt mình, ánh mắt của một kẻ vừa đi qua cái chết. Nàng nhớ rõ ngày tháng này, đây là 3 ngày trước hôn lễ với Tạ Kỳ Uyên, 3 ngày trước khi địa ngục mở ra. Lồng ngực như bị bóp nghẹt, nhưng rồi một ngọn lửa nào đó trong lòng bừng lên, không, kiếp này nàng sẽ không lặp lại sai lầm cũ. Nếu ông trời cho nàng sống lại một lần nữa, nàng sẽ không ngu muội, không mềm yếu, không để ai lợi dụng, cũng không để bất kỳ ai tổn thương người nàng yêu. Bạch Vân Khanh vội mở tủ bí mật dưới sàn, moi ra bản đồ cũ của phụ thân nàng để lại, một bản đồ từng bị đánh cắp sau khi ông chết, là chìa khóa khiến nàng bị ép làm thiếp. Kiếp trước nàng tin Tạ Kỳ Uyên, đưa cho hắn, rồi mất tất cả. Lần này, nàng siết bản đồ trong tay, cắn răng đến bật máu môi, sẽ không còn chuyện đó xảy ra nữa. Nàng bước ra khỏi phòng, từng bước nhẹ như mèo, tránh sự theo dõi của nha hoàn giám sát. Bước đầu tiên, giả vờ nhu nhược để Tạ gia không nghi ngờ. Bước thứ hai, liên lạc với người cũ của phụ thân trong quân. Bước thứ ba, tìm cách tiếp cận Lạc Hành Thâm, không phải để yêu đương, mà là để cứu chàng khỏi số phận chết oan. Trên con đường dài dằng dặc ấy, nàng biết mình sẽ phải nhẫn nhịn, sẽ phải lạnh lùng đến tàn nhẫn. Nhưng Bạch Vân Khanh giờ đây không còn là tiểu thư khuê các ngây thơ năm xưa, nàng là kẻ từng chết, từng mất sạch, từng bị thiêu rụi trong hận thù. Kiếp này, nàng sẽ là ngọn lửa khiến kẻ thù thiêu thân, là lưỡi gươm đòi lại công bằng. Và trong bóng tối ấy, một bóng người lặng lẽ ẩn hiện bên tường ngoài, Lạc Hành Thâm, vừa từ chiến trường trở về, vô tình nghe được tiếng động trong phòng nàng, đang cau mày nhìn vào ánh đèn le lói, định mệnh của họ, từ khoảnh khắc đó, đã đổi chiều. Bóng tối vẫn chưa tan, gió đêm luồn qua khe cửa, khiến bức rèm lay động như bóng ma nhắc nhở nàng về cái chết năm xưa. Nhưng Bạch Vân Khanh không còn sợ nữa, không còn ngây thơ tin rằng sự hiền lành sẽ cứu rỗi được lòng người. Nàng ngồi trước gương đồng, cẩn thận trải mái tóc dài như suối, gương mặt phản chiếu không một nụ cười, chỉ có sự tĩnh lặng của kẻ đang lên kế hoạch giết người mà không chớp mắt. Mỗi lần chạm vào búi tóc là một lần nàng nhớ lại cảnh mẹ nàng, Bạch Thị, ngã quỵ dưới giá treo cổ, tay run rẩy đưa cho nàng chiếc châm ngọc cuối cùng, nói bằng giọng khản đặc, đừng tin ai cả, kể cả người ngươi yêu. Khi ấy nàng không hiểu, chỉ khóc mà ôm lấy mẹ, xin tha cho bà, nhưng hôm sau thì mẹ nàng đã treo cổ trong nhà lao, không ai dám thu xác, chỉ có lũ chuột rúc rích dưới chân xác, bà như kền kền đang tiệc tùng. Bạch Vân Khanh cười nhạt, nụ cười lạnh buốt hơn tuyết đầu mùa. Nàng mở chiếc hộp gấm giấu kín sau tường, lấy ra phong thư chứa mật lệnh của phụ thân năm xưa, tờ giấy từng khiến nàng bị giam cầm, tra tấn và mất đứa con chưa kịp tượng hình. Nàng đốt một góc thư để làm bản sao, rồi niêm phong lại kỹ càng.
Tâm trí nàng lúc này không còn chỗ cho do dự hay mềm yếu, mỗi hành động đều như vạch ra từng nhát dao sẽ đâm xuống. Khi trời còn chưa sáng hẳn, nàng đã đến tìm Tạ phu nhân, chủ mẫu Tạ phủ, người đàn bà độc miệng từng ép nàng nhai lá bạc hà hàng ngày để không làm mất hương vị cho đại thiếu gia, một thủ đoạn làm mất khả năng sinh con từ từ. Vân Khanh bước vào, dáng vẻ nhu thuận, khuôn mặt mỉm cười lễ phép, nhưng trong lòng đang nghĩ cách khiến bà ta uống chính loại thuốc đó gấp 3 lần. Thưa mẫu thân, nữ nhi đến hầu trà, nàng nói nhẹ nhàng, đôi tay rót trà không một giọt rơi, ánh mắt cúi thấp giấu đi tia lạnh như gươm. Tạ phu nhân nhấp một ngụm rồi cười nhạt, biết điều thì làm tốt bổn phận thiếp thất, đừng vọng tưởng trèo lên làm chủ mẫu. Câu nói ấy như ngọn roi vụt vào ký ức nàng, nơi đêm động phòng nàng bị hắt trà nóng vào mặt vì dám hỏi tại sao lại không có lễ chính. Lúc đó nàng khóc, giờ đây nàng chỉ mỉm cười, rót thêm trà, nhưng trong lòng đã hạ độc quyết, chính bà ta sẽ là quân cờ đầu tiên. Trở về phòng, nàng gọi nha hoàn thân cận nhất là Tiểu Đào đến, cô bé này kiếp trước là người duy nhất chôn cất nàng trong mưa. Tỷ tỷ có tin ta không? Nàng hỏi, và khi Tiểu Đào còn đang ngơ ngác, nàng ôm chặt lấy cô bé thì thầm, kiếp trước ta chết thảm, lần này ta muốn tất cả kẻ thù đều phải trả giá. Muội giúp ta, được không? Đôi mắt Tiểu Đào mở lớn, nhưng nhìn thấy ánh mắt quyết liệt của chủ nhân mình, cô bé gật đầu không do dự. Bắt đầu từ đó, nàng chia mạng lệnh, từng bước gài lại những cạm bẫy mà kiếp trước nàng từng rơi vào. Nàng cố tình để lộ cho người trong Tạ phủ biết mình mang theo di vật của phụ thân, nhưng lại không tiết lộ là gì, khiến kẻ tham lam nghi hoặc càng khát khao đoạt lấy. Nàng đến tiệm thêu nổi tiếng nhất thành Trường An, nhờ thêu một bộ giá y đỏ máu, kèm theo hoa văn ẩn chứa mật mã quân sự, kế sách dụ rắn ra khỏi hang, bắt đầu từ chính hôn lễ của nàng. Trên đường về, nàng cố tình để kiệu đi chậm lại ở con phố, có Lạc Hành Thâm đang cưỡi ngựa trở về từ doanh trại. Nàng nhìn thấy chàng, vẫn đôi mắt u tối, vai áo dính bụi phong trần, nhưng lưng thẳng như tùng, khí chất lạnh như gió phương Bắc. Trái tim nàng thắt lại, tay siết chặt đến bật máu, nhưng nàng vẫn dặn mình, không được khóc, không được yếu đuối. Nếu lần này không cứu được chàng, thì kiếp sau ta nguyện xuống địa ngục, tìm chàng một lần nữa. Nàng ra hiệu cho Tiểu Đào ném một chiếc khăn tay có khắc chữ Trầm, tên tự cũ nàng từng gọi chàng, để thử xem chàng còn nhớ. Nhưng Lạc Hành Thâm chỉ cau mày, không xuống ngựa, chỉ một ánh mắt lướt qua, ánh mắt ấy từng khiến nàng sống mãi trong ký ức, giờ chỉ là gió thổi qua cửa. Nàng nhìn theo bóng chàng đi xa, bàn tay run lên, nhưng vẫn giữ vững nụ cười trên môi, đó là cái giá nàng phải trả, cái giá cho lòng tin mù quáng kiếp trước. Khi đêm xuống, nàng lẻn đến nghĩa trang cũ, thắp hương cho mẹ, đặt một tờ giấy có ghi kẻ sát nhân thật sự là Cố Nhược Yên, đồ đệ của Tạ phu nhân vào hộc đá. Nơi đó, một tay gián điệp cũ của phụ thân nàng sẽ đến lấy và truyền tin. Trở về phòng, nàng nằm xuống, nhưng mắt mở trừng trừng, từng hình ảnh tra tấn, từng đòn roi, từng lần van xin trong vô vọng của kiếp trước như phim quay chậm. Nàng không khóc, nhưng nước mắt rơi ra, từng giọt một, rơi trên chiếc châm cài đầu mà mẹ nàng để lại, thanh châm rỉ máu. Đêm ấy, gió thổi qua phòng nàng như tiếng gọi của oan hồn. Nàng siết lấy châm, thì thầm, nếu đã phải chết một lần, thì từ nay, ta sống không cần ai tha thứ nữa. Bạch Vân Khanh không còn là kẻ sống nhờ tình nghĩa, nàng giờ đây sống bằng toan tính, từng bước như rắn độc trườn qua đêm tối, chờ cắn vào yết hầu con mồi. Và con mồi đầu tiên trong danh sách là Cố Nhược Yên, người chị em biểu muội đã từng nắm tay nàng, gọi nàng là tỷ tỷ thân thiết, nhưng phía sau là kẻ đưa thuốc vào bát canh của mẹ nàng, là người nhét phấn độc vào phấn trang điểm của nàng đêm tân hôn, là nữ nhân giấu sau lớp mặt nạ ôn nhu, khiến cả Tạ phủ lẫn Tạ Kỳ Uyên đều tin nàng là tiên nữ dáng trần. Và hôm nay, sau 3 ngày Bạch Vân Khanh trọng sinh, cuối cùng kẻ ấy cũng đã xuất hiện, mỉm cười trong bộ váy màu ngọc bích, từng bước uyển chuyển bước vào phủ với lý do hỏi thăm biểu tỷ trước lễ thành hôn, giọng nói vẫn mềm mỏng như rót mật, nhưng trong ánh mắt là một mũi dao mảnh giấu sau hàng mi cong. Nàng ta cúi người hành lễ,
biểu tỷ có vẻ tiều tụy quá, hay là đêm nay khó ngủ vì hồi hộp chờ ngày gả? Bạch Vân Khanh mỉm cười, không vội đáp, chỉ đưa mắt nhìn kỹ từng động tác của Nhược Yên, dáng đi, tay áo, cả mùi hương quen thuộc, hương phấn mẫu đơn. Kiếp trước nàng từng bị dị ứng dữ dội, và Tạ phu nhân đã phạt nàng 1 tháng cấm túc vì làm mất thể diện trong bữa tiệc, mà sau này nàng mới biết phấn đó chính là do Cố Nhược Yên cố tình để lại trên y phục nàng. Lần này nàng vẫn nhận ra mùi ấy, nhưng không tránh đi, chỉ lặng lẽ đưa tay chạm vào vạt áo mình, như vô tình rồi lại như cố ý, ánh mắt đâm thẳng vào đối phương. Muội đến thật đúng lúc, ta vừa chuẩn bị tặng một món quà cưới cho bản thân mình, mà giờ thì ta nghĩ cũng nên chia phần cho muội. Cố Nhược Yên khựng lại một nhịp rất khẽ, rồi lại cười như không có gì, tỷ tỷ có lòng, Yên nhi nào dám nhận. Bạch Vân Khanh vỗ tay, Tiểu Đào mang ra một hộp gấm đỏ, bên trong là bộ châm vàng khảm hồng ngọc, món trang sức mà kiếp trước Nhược Yên từng dùng làm quà cưới tặng lại cho nàng. Nhưng thật ra đã bị yểm độc phấn thủy ngân vào mũi châm, khiến nàng dùng xong thì tóc rụng từng mảng và bị vu cho là điềm gở, bị đuổi ra khỏi phòng hôn. Giờ đây nàng mang nó ra trước, vờ như quên tất cả, miệng cười ngọt ngào, đây là bảo vật của mẫu thân ta để lại, có lẽ muội xứng đáng giữ. Nhược Yên nhìn món đồ, môi nhếch khẽ, nhưng ánh mắt nàng ta lại sáng lên, vẫn là ánh mắt đó, ánh mắt khao khát thèm muốn bất kỳ thứ gì nàng sở hữu, kể cả địa vị, tình thân lẫn phu quân tương lai. Bạch Vân Khanh cố ý đẩy hộp châm ra gần hơn, rồi gọi một nha hoàn đến, thì thầm nhỏ đủ để Nhược Yên nghe thấy, nhớ bảo bọn nhà bếp chuẩn bị món cháo sen trắng như cô nương Nhược Yên thích, nhớ thêm mấy giọt nước cam lộ, không lại lạt miệng. Đó là mật hiệu ngầm nàng dùng kiếp trước để xin thuốc dưỡng thai, lần đầu nàng bị gạt, giờ thì nàng gài lại, giả vờ như vô tình tiết lộ cho Cố Nhược Yên hiểu lầm rằng nàng đã có thai với Tạ Kỳ Uyên, và đúng như nàng tính, trong ánh mắt của Nhược Yên hiện lên một tia lửa nhỏ, đố kỵ pha sát ý, chỉ lóe một giây rồi vụt tắt, nhưng không qua khỏi mắt Bạch Vân Khanh. Nàng biết ngay lúc này, trong đầu ả đã bắt đầu lên kế hoạch hạ độc nàng như kiếp trước, mà lần này chỉ có một người uống thuốc, và người đó không phải là nàng. Trong buổi tiệc chiều hôm đó, Bạch Vân Khanh cố tình ngồi cạnh Cố Nhược Yên, nâng chén trà thơm rồi khẽ nói, ta dạo này khẩu vị thay đổi, hay là muội thử giúp ta xem có gì lạ không? Nhược Yên cười duyên, vừa đưa tay định cầm chén trà, nhưng đúng lúc ấy Tiểu Đào lỡ tay đánh rơi chiếc quạt vào gấu váy nàng ta, khiến nàng ta giật mình, tay run một chút, chén trà chưa chạm miệng đã nghiêng, nước trong văng lên bàn, đổi màu sẫm lại. Cả sảnh tiệc im lặng, đôi mắt Bạch Vân Khanh vẫn mỉm cười, nhưng lời nàng cất lên lạnh như băng, ồ, nước trà sao lại có cặn đen? Tạ phu nhân cau mày, nhìn sang nha hoàn pha trà, rồi nhìn Nhược Yên. Không ai nói gì, chỉ có nụ cười dần tắt trên môi kẻ đã quen đóng vai ngây thơ. Sau tiệc, Nhược Yên đến tìm nàng, mắt rưng rưng biểu tỷ, có phải tỷ cố ý? Bạch Vân Khanh không đáp ngay, chỉ ngồi trước gương, chải tóc thật chậm rãi, đoạn cất lời như đâm vào lòng đối phương. Ta vốn không đủ thông minh để bày mưu tính kế, chẳng qua, kiếp trước từng ngây thơ mà chết một lần, nay chỉ muốn sống lâu hơn một chút. Nhược Yên sững lại, nhìn vào mắt nàng, nhận ra thứ gì đó đã không còn như trước, thứ gì đó tàn nhẫn và sâu không đáy. Biểu tỷ, muội diễn tốt lắm, ta cũng đang học. Vân Khanh đứng dậy, tiến sát lại, thì thầm vào tai Nhược Yên, chúng ta xem ai chết trước. Đêm đó, trong phòng mình, Bạch Vân Khanh mở tờ giấy do người của cha nàng gửi về, chỉ vỏn vẹn một dòng, tên phản tặc đứng sau là Cố gia, tìm được chứng cứ. Tay nàng run lên, nắm chặt lấy thư, đôi mắt ánh lên tia sáng hiểm độc. Không chỉ Nhược Yên, mà cả dòng họ ả, chính là đinh mấu đã đẩy nhà họ Bạch vào vũng máu. Và từ giây phút đó, cuộc chiến thật sự đã bắt đầu, không còn đường lui cho cả hai. Bạch Vân Khanh biết rõ, sau vết châm chọc ở tiệc trà, Cố Nhược Yên sẽ không chịu ngồi yên, sói đội lốt cừu không bao giờ nhẫn nhịn khi bị lột mặt giữa đám đông. Huống hồ là trước mặt Tạ phu nhân và các quý nữ nhà quyền thế, thể diện với nàng ta chẳng khác gì hơi thở. Bị dẫm lên một lần cũng đủ khiến ả lồng lên như rắn độc bị đạp trúng 7 tấc,
Và đúng như nàng liệu, chưa đến 3 ngày sau, Tạ phủ đột ngột xuất hiện một tin đồn kỳ lạ, rằng nàng, Bạch Vân Khanh, sau khi nhập phủ, vẫn ngày ngày sai bảo nha hoàn cũ của Tạ Kỳ Uyên, ép họ làm việc như nô dịch, còn bị bắt quả tang lén lút gửi thư ra ngoài phủ, toan tính cấu kết với kẻ lạ, nội gián rình mò, một tội có thể chém đầu cả họ. Nàng chỉ cười nhạt, vở kịch rẻ tiền ấy, kiếp trước nàng đã từng đóng vai nạn nhân đến mòn mỏi, bị lôi ra trước Tạ phu nhân, quỳ đến rách gối, bị đánh đến bầm da, mà vẫn không ai tin nàng trong sạch. Cố Nhược Yên đóng vai người tốt ra sức xin xỏ thay, còn kẻ đứng sau giật dây lại chính là ả. Lần này nàng muốn xem thử kịch bản ấy sẽ đi đến đâu, nếu người bị vạch mặt lại là ả. Sáng hôm ấy, khi Tạ phu nhân gọi nàng đến, nét mặt bà lạnh tanh, giọng nói lạnh buốt, ngươi có gì muốn nói không? Nàng không vội đáp, chỉ nhẹ nhàng đặt một bọc giấy lên bàn, là bức thư cấu kết được phát hiện, nhưng đã bị nàng tráo từ đêm hôm trước. Nàng biết Nhược Yên sẽ lợi dụng lỗ hổng trong phòng nàng, một khe tủ giả được đám nha hoàn dọn dẹp phát hiện ra cách đây 1 tuần, và nàng đã sớm đặt thứ cần đặt vào đó. Không phải bức thư nàng từng gửi ra ngoài để dò xét Cố gia, mà là lá thư do chính Nhược Yên sai người viết, trong đó dùng những mật hiệu chỉ Cố gia hay dùng để hẹn người lấy mạng. Nàng đã cho người chép lại y hệt, chỉ thay tên người nhận bằng tên nàng, giờ đây đưa ra, giọng nàng bình thản, nếu phu nhân muốn biết ai đứng sau, chi bằng cho người cha nét chữ đi, tiện thể cho cha lại người canh cửa đêm đó, chỉ sợ kẻ thực sự muốn hại Tạ phủ lại mang họ khác. Tạ phu nhân hơi nhíu mày, chưa kịp nói gì, từ ngoài bước vào một người, Lạc Hành Thâm, con trai trưởng Tạ gia, cũng là đệ đệ trên danh nghĩa của Tạ Kỳ Uyên. Hắn đưa mắt nhìn nàng chằm chằm, ánh mắt sắc như dao. Trong quá khứ, hắn từng khinh thường nàng đến tận xương tủy, cho rằng nàng chỉ là món hàng đổi trác chính trị, một nữ tử vô dụng bị đưa vào phủ vì mối bang giao của họ Bạch. Nhưng hôm nay, hắn thấy một thứ gì đó rất khác, sự điềm tĩnh không giống người bị oan, làn môi kia dù trắng bệch nhưng vẫn giữ nụ cười nhàn nhạt, còn ánh mắt lại như đang âm thầm nắm trong tay một sợi dây mà người khác không nhìn thấy. Hành Thâm tiến lên, giọng nói trầm thấp như thử thăm dò, nàng nghĩ là ai? Bạch Vân Khanh chậm rãi đáp, không chút do dự, thần phụ nữ nhân, dẫu có ngu ngốc đến đâu, cũng không dám phạm tội phản quốc, trừ khi biết rõ, có người sẽ đứng ra cứu, hoặc giết để diệt khẩu. Ánh mắt hai người giao nhau, lưỡi kiếm vô hình giữa không khí căng ra như sắp đứt, hắn nhìn nàng rất lâu, rồi đột ngột nói, ta sẽ đích thân điều tra. Câu nói ấy như dao hai lưỡi, vừa cứu nàng một bàn thua, vừa là lời cảnh báo, rằng hắn bắt đầu nghi ngờ, và cũng bắt đầu để tâm. Chỉ là hắn chưa biết, người con gái hắn đang nhìn, đã từng vì hắn mà chết không toàn thây trong kiếp trước. Tối hôm đó, trong phòng mình, nàng âm thầm mở chiếc hộp gỗ nhỏ giấu dưới đáy giường, trong đó là một mảnh lụa đỏ cũ kỹ, có thêu 2 chữ Tâm Tỏa, chính là tên mật hiệu từng được dùng giữa Cố gia và một thế lực ngầm ở biên quan, nơi phụ thân nàng tử trận trong một cuộc phục kích không rõ nguyên nhân. Tấm lụa này nàng phải đánh đổi cả một mạng người mới có được trong kiếp trước, nay giữ nó làm tín vật nhắc mình rằng Cố gia không chỉ hại nàng, mà còn hại cả nhà họ Bạch, và để báo thù, nàng phải giành lại từng mảnh công lý bằng máu. Những ngày sau đó, nàng bắt đầu chậm rãi khôi phục quan hệ cũ với các thế lực từng thân cận với phụ thân, âm thầm thu thập chứng cứ, đồng thời bày ra những ván cờ tinh tế, đẩy Cố Nhược Yên vào thế đối đầu ngầm với chính những kẻ nàng từng dựa vào. Một lần, nàng cố ý dàn cảnh để Nhược Yên bị bắt gặp cùng trò chuyện riêng tư với một vị khách lạ của phủ, kẻ có liên hệ mờ ám với phe phản loạn. Kết quả là Tạ Kỳ Uyên bị Tạ lão gia triệu về, nghiêm khắc tra xét, và dù cuối cùng nàng ta thoát được, nhưng tiếng xấu đã lan rộng. Còn Bạch Vân Khanh, nàng vẫn giữ nguyên dáng vẻ đoan trang hiền hậu, cử chỉ dịu dàng, nói năng mềm mỏng, chỉ khác là ánh mắt nàng mỗi ngày một lạnh hơn, mỗi đêm đều soi gương, nhắc mình không được mềm lòng, rằng lần này, nếu muốn sống, phải dẫm lên máu mà đi. Và khi nàng vô tình đi ngang hoa viên, thấy Lạc Hành Thâm đứng đó nhìn hồ sen lặng lẽ, nàng định quay đi thì hắn đột nhiên cất tiếng, nếu hôm ấy không có nàng tự cứu mình,
Tạ phủ đã bị một trận náo loạn. Nàng hơi khựng lại, rồi chỉ đáp nhẹ, thần phụ làm điều nên làm, không dám nhận công. Hắn quay sang nhìn nàng, ánh mắt chứa một tia dịu đi, trước kia, nàng không như thế. Nàng cười rất khẽ, người bị ép đến chết một lần, làm sao có thể như cũ. Hắn không nói gì nữa, chỉ đứng nhìn nàng bước qua, tà áo bay lướt qua mép hồ, để lại trong hắn một dấu hỏi lớn, tại sao Bạch Vân Khanh giờ đây khiến hắn không thể rời mắt? Và tại sao ánh nhìn ấy lại mang theo một nỗi bi thương, dường như từng bị giày xéo đến tận xương tủy. Trời thu se lạnh, gió nhẹ lướt qua hành lang uốn lượn như rút cạn sức sống của vạn vật. Trong tĩnh lặng của Tạ phủ, Bạch Vân Khanh khoanh tay đứng bên chiếc bàn bát tiên, nơi đặt một bản đồ thêu bằng chỉ vàng hình địa hình biên giới phía tây. Mắt nàng dừng lại tại một điểm đỏ nhỏ, Hoàng Liên Sơn trại, nơi phụ thân nàng tử trận 3 năm trước. Chỉ trong vòng 1 canh giờ sau khi nhận được mật lệnh triều đình mà chưa kịp phái quân ứng cứu, nàng từng nghĩ đó là một sự cố, một sự hy sinh vì nước, cho đến khi kiếp trước, lúc bị ép quỳ suốt 3 ngày 3 đêm trước linh vị của phụ thân, bị Tạ Kỳ Uyên dùng roi đánh đến tàn phế, nàng mới nghe lén được từ miệng một kẻ hầu rượu, Cố Nhược Yên, lão tướng ấy chết đúng lúc. Nếu không đã phá hỏng việc giao dịch lần đó giữa Cố gia và quân trại Tây Kỳ, chỉ một câu, như nhát dao xoáy thẳng vào trái tim nàng. Hóa ra cha nàng chết không phải vì chiến trường hiểm ác, mà vì bị đồng liêu hại chết để đổi lấy mối lợi ngầm, mà Cố gia chính là kẻ chủ mưu. Hôm nay, nàng đã sống lại, trở về lúc mọi thứ chưa bắt đầu. Nàng phải lần ra chân tướng, phải bẻ gãy từng móng vuốt của bọn họ, từng bước lấy máu trả máu. Và người đầu tiên nàng chọn để thí tốt, không ai khác ngoài Tạ Kỳ Uyên, kẻ từng khiến nàng tan nát cả thể xác lẫn linh hồn. Cơ hội đến rất nhanh, chỉ sau một lời nói vô tình của Nhược Yên trong tiệc trà, nghe nói Uyên ca gần đây thân với Sử tiểu thư phủ hình bộ, hai nhà có vẻ định kết thông gia. Bạch Vân Khanh đứng cạnh nghe hết, nhưng không nói gì, chỉ nhẹ mỉm cười. Nhưng đêm đó, một bức thư nặc danh đã được gửi đến tay phu nhân họ Sử, kèm theo một đoạn tranh vẽ. Tạ Kỳ Uyên và một tiểu thư khác đang cùng nhau bí mật gặp gỡ ở hồ sen, nét vẽ sắc sảo, không khác gì chứng cớ. Phu nhân họ Sử nổi trận lôi đình, phái người vào phủ Tạ tra hỏi, náo động đến mức cả Lạc Hành Thâm cũng phải ra mặt hòa giải. Còn Kỳ Uyên, hắn mất mặt, mất tín, thậm chí bị Tạ lão gia cho lệnh cấm túc. Bề ngoài là hiểu lầm giữa các nhà quyền quý, nhưng thực chất là đòn phủ đầu nàng dành cho hắn, không giết, chỉ nhục. Hắn từng cười trên nỗi nhục của nàng, giờ hắn sẽ biết thế nào là bị bóp cổ, không thể phản kháng. Cố Nhược Yên ban đầu định ra mặt giúp hắn, nhưng sợ dây dưa đến việc đính hôn với phủ Sử, đành im lặng, lại bị Kỳ Uyên trách móc vì không bênh hắn trước mặt phụ thân, khiến giữa hai người nảy sinh khe hở, và chỉ một khe hở ấy thôi, Bạch Vân Khanh đã đủ để chen vào. Trong một buổi tối, nàng vô tình đi ngang thư phòng, thấy hắn đang một mình uống rượu, ánh mắt u ám, nàng bước đến, đứng cách 3 bước, chỉ cúi người nhẹ, đại công tử uống nhiều không tốt, trời lại lạnh, cẩn thận cảm lạnh hại thân. Hắn ngẩng đầu nhìn nàng, ánh mắt có chút mất kiên nhẫn, nhưng trong giây lát ánh nhìn khựng lại. Bạch Vân Khanh đứng đó, không khóc, không quỵ lụy, chỉ có vẻ đẹp u sầu mà kiên cường. Nàng không còn là nữ tử bị hắn vứt bỏ không thương tiếc năm xưa, mà là một người đàn bà mà hắn nhìn mãi cũng không thể hiểu được nữa. Hắn hạ giọng, ngươi đến để cười ta sao? Nàng khẽ cười, ánh mắt như có ý thương hại, chẳng ai nên cười kẻ xa cơ, chỉ tiếc có người khi đứng cao lại quên mất mình từng thấp hèn. Hắn sững người, nàng không chờ phản ứng, chỉ cúi đầu lui bước, để lại trong lòng hắn một luồng khó chịu không tên. Cùng lúc đó, nàng sai người đến thăm dò Cố phủ, phát hiện một loạt giấy nợ giả được lập dưới danh nghĩa Nhược Yên, dường như có liên quan đến việc mua bán phi pháp gỗ đàn hương, một mặt hàng cấm của triều đình. Nàng âm thầm tìm một vị đại nhân cũ, từng chịu ân huệ từ cha nàng, cho người dò hỏi hình bộ, đưa ra những đầu mối đầu tiên để vuốt râu hùng. Mục tiêu không phải là hạ Nhược Yên ngay, mà là khiến ả bắt đầu chột dạ, mất bình tĩnh, sơ hở sẽ lộ. Quả không sai, chỉ vài ngày sau,
Nàng nghe tin Cố Nhược Yên đột ngột vào cung diện kiến quý phi, là người có quan hệ họ hàng xa với Cố gia. Nàng ta định nhờ chống lưng để xử lý vụ rắc rối của giấy nợ, nhưng cũng đúng lúc đó, Bạch Vân Khanh đã đưa một bản sao giả của khế nợ đó đến tay Lạc Hành Thâm, không ghi rõ tên Nhược Yên, chỉ để hắn thấy dấu vết liên quan đến một trong những nha hoàn thân cận của nàng ta, một lần nữa gieo mầm nghi ngờ. Và chính vào thời điểm ấy, manh mối về cái chết của phụ thân nàng xuất hiện từ một bức thư tay cũ được tìm thấy trong đống đồ bị niêm phong trước đây của cha nàng. Trong thư, ông từng nhắc đến một cái tên, Thẩm Cẩn Du, một thương nhân từng đưa quân nhu lên biên giới, có lẽ là người cuối cùng gặp ông trước khi ông chết, và người này đã biến mất khỏi kinh thành ngay sau tang lễ. Bạch Vân Khanh biết đó là điểm đột phá, nàng nhất định phải tìm ra người này, dù phải quật cả lòng đất. Và lúc này, Lạc Hành Thâm bắt đầu chủ động tiếp cận nàng, ban đầu chỉ là dò xét, nhưng càng nhìn, hắn càng không hiểu nổi, nữ tử này giờ đây giống như một con phượng hoàng đội lốt quạ đen, đang ngày đêm thu thập sức mạnh, toan bứt tung xiềng xích để bay khỏi Tạ phủ. Hắn nhìn nàng chăm chú trong một lần tình cờ gặp mặt ở vườn hoa. Bạch cô nương, nàng thay đổi rồi. Nàng không ngước nhìn, chỉ nói nhẹ, người không thay đổi, sẽ chết lần thứ hai. Lạc Hành Thâm không hiểu hết, nhưng hắn biết ánh mắt nàng hiện giờ đã là ánh mắt của một kẻ có thể lật cả thế cục. Hắn chưa từng sợ một nữ nhân nào, nhưng với nàng, hắn bắt đầu hoài nghi liệu mình có còn đủ lý trí để phân biệt nàng là kẻ thù hay là định mệnh. Kinh thành giữa thu phủ lớp sương bạc nhạt, tĩnh lặng đến mức từng bước chân lén lút trong hẻm tối cũng như vang vọng đến tận lòng người. Một bóng áo lam đi sâu vào phố Khương Môn, khu buôn bán từng phồn hoa, giờ chỉ còn là nơi tàn tích của những kẻ thất thế. Đó là nơi Bạch Vân Khanh tìm được dấu vết đầu tiên về Thẩm Cẩn Du, thương nhân từng có mặt tại Hoàng Liên Sơn, trại trước khi phụ thân nàng mất mạng. Nàng cải trang thành nữ lang giang hồ, mặt phủ sa đen, đi theo một tay buôn rượu lậu tên Lão Quỷ, người từng là cận vệ nhỏ theo cha nàng khi xưa. Từ hắn, nàng biết được sau khi tướng quân Bạch Hạo chết trận, Thẩm Cẩn Du đột ngột bán hết sản nghiệp, biến mất không dấu vết. Nhưng khoảng nửa năm sau, có kẻ từng gặp hắn trong một trại giam bí mật, nơi thường giam giữ những người biết quá nhiều. Tin này như sét đánh, tim nàng thắt lại, nếu đúng, Thẩm Cẩn Du không trốn chạy, mà là bị bắt để bịt miệng. Vậy là ai? Ai có đủ thế lực để thao túng cả ngục giam nội thành? Câu trả lời duy nhất hiện ra trong đầu nàng là Cố gia. Ngay khi nàng bắt đầu cho người lén theo dấu quản ngục cũ của trại giam ấy, một biến cố xảy ra, Lão Quỷ bị phát hiện treo cổ chết trong nhà trọ, cổ họng bị móc sạch, rõ ràng không phải tự tử, mà là bị giết diệt khẩu. Nàng chỉ đến chậm nửa khắc, và đúng lúc ấy, một tờ giấy trắng được nhét vào áo nàng, bằng chữ máu nguệch ngoạc, ngừng lại, nếu không, ngươi sẽ như hắn. Lòng nàng rét buốt, nhưng đồng thời, càng dấy lên một sự điên cuồng dâng trào, ai đó đang sợ hãi, và khi kẻ thù sợ, là lúc nàng càng phải tiến tới. Nàng trở về phủ Tạ trong đêm, nhưng chưa kịp vào phòng đã bị gọi đến sảnh tiểu yến, nơi Cố Nhược Yên đang ngồi thưởng đàn cùng mấy tiểu thư. Nàng ta gọi tên Bạch Vân Khanh bằng giọng ngọt như mật, tỷ tỷ, hôm nay muội đàn bản tịch dương vãn khúc, mong tỷ chỉ giáo. Mắt nàng ta như ánh lên vẻ trêu chọc, Bạch Vân Khanh hiểu, đây không phải lời mời, mà là cảnh cáo. Nàng mỉm cười, không từ chối, tiến đến ngồi đối diện Cố Nhược Yên, nghe hết một khúc nhạc, tiếng đàn thê lương, từng nốt vang lên như gào khóc của linh hồn chết oan. Trong mắt nàng, từng âm thanh như biến thành lời nguyền của quá khứ, cái đêm mà Nhược Yên đưa thuốc vào ly rượu, khiến nàng mất sạch danh tiết, sau đó bị đuổi khỏi phủ, vứt vào lầu xanh. Chính là khúc nhạc này, Cố Nhược Yên đang nhắc lại ký ức nhơ nhuốc đó. Khúc đàn kết thúc, ai nấy tán thưởng, chỉ mình Bạch Vân Khanh nâng chén trà, nhẹ nhàng cười lạnh, khúc này không tệ, nhưng nếu tiết tấu chậm một nửa, sẽ giống hơn tiếng đập tim của kẻ sắp chết, tỷ từng nghe trong quân doanh khi y sĩ cố cứu thương binh. Nàng đặt chén trà xuống, mắt nhìn thẳng vào Nhược Yên, đôi mắt sâu không đáy như chứa một biển máu chưa rửa sạch. Cố Nhược Yên khựng một nhịp, nhưng rồi cũng bật cười, tỷ tỷ thật biết nói đùa,
Chẳng lẽ từng cứu người hấp hối sao? Không, Bạch Vân Khanh cười nhạt, nhưng từng thấy nhiều người chết mà không nhắm mắt, nhất là những kẻ bị phản bội, bị bán đứng bởi kẻ mà họ tin tưởng nhất. Không khí trong phòng lạnh hẳn đi, các tiểu thư nhìn nhau không dám nói, chỉ có hai ánh mắt, một như kiếm, một như lửa, giao nhau dữ dội. Bữa tiệc kết thúc, Bạch Vân Khanh trở về phòng, thì phát hiện có người lén vào phòng nàng trong lúc nàng đi, nhưng không lấy gì, chỉ để lại một mảnh giấy vẽ hình thanh kiếm khắc chữ Hạo, chính là thanh kiếm tùy thân của phụ thân nàng, đã từng được chôn theo mộ. Ai đó đang nhắc nàng rằng, bí mật cái chết của phụ thân là vũng lầy, càng đào sâu càng ngập máu. Nàng ôm chặt mảnh giấy, run trong giây lát, nhưng không vì sợ, mà vì phẫn nộ đến tận xương tủy. 3 ngày sau, nàng cải trang thành người đi chợ, đích thân lẻn vào kho giấy cũ của hình bộ để tìm lại bản lưu hồ sơ trại giam 10 năm trước. Khi đang lục lọi, đột nhiên tiếng cửa đóng sập phía sau, khói mù mịt phả ra từ khe tường, có người phóng lửa. Bạch Vân Khanh bị nhốt trong căn phòng nhỏ không cửa sổ, lửa bắt đầu bén vào vách gỗ, nàng bịt miệng bằng tay áo, quấn vạt áo quanh đầu để che khói, nhưng sức nóng khiến nàng nghẹt thở. Trong hoảng loạn, nàng dùng lực đẩy sập giá sách chặn cửa, may mắn chúng bản lề gãy, mở ra khe thoát hiểm, nàng bò ra ngoài đúng lúc lính tuần tra phát hiện. Khi được kéo lên khỏi sân sau, cả người nàng cháy xém, tóc rối loạn, nhưng ánh mắt vẫn lạnh băng, ai đó đang muốn giết nàng thật sự. Sau trận hỏa hoạn, nàng bị bắt tạm giam vì xâm nhập cơ quan triều đình, dù chỉ là cái cớ. Và lúc nàng bị dẫn giải đến hình bộ, Lạc Hành Thâm đã đứng đó đợi sẵn, hắn nhìn nàng, toàn thân khói bụi, nhưng ánh mắt vẫn vững vàng như thép tôi, không van xin, không hoảng loạn, mà chỉ là ánh mắt của một kẻ đã biết hết mọi chuyện. Hắn bước tới, đưa tay áo lau vết máu trên trán nàng nghĩ ta không biết nàng đang làm gì sao? Bạch Vân Khanh cười nhẹ, khàn giọng vì khói, vậy ngươi sẽ giao ta lên sao? Hắn trầm mặc, một lúc sau mới nói, nếu ta nói, ta muốn giúp nàng, thì sao? Nàng nhìn thẳng vào hắn, lòng dậy sóng. Trước đây hắn từng đứng phía Cố Nhược Yên, từng tin nàng là tiện thiếp lẳng lơ, giờ lại nói muốn giúp, hắn thật lòng, hay đang thử nàng? Nàng không trả lời, chỉ quay đầu, để lại một câu, nếu ngươi muốn biết sự thật, thì đừng xen vào, trừ khi ngươi muốn bị cuốn vào một ván cờ, sẽ không có đường lui. Lạc Hành Thâm đứng nhìn theo bóng nàng, lòng hắn dậy lên một thứ cảm xúc khó gọi tên, là đau lòng, là tò mò, hay là sợ nàng thật sự đang lên kế hoạch lật cả kinh thành. Trăng rằm tháng 8, rọi ánh sáng nhàn nhạt lên rừng trúc phương Nam, ngoại thành kinh đô, tiếng côn trùng kêu râm ran xen lẫn gió đêm thổi qua tán lá, hệt như tiếng thì thầm rình rập trong bóng tối. Bạch Vân Khanh đứng lặng dưới một gốc trúc già, áo choàng đen che kín dung nhan, chỉ để lộ đôi mắt sáng như sao đêm. Trong tay nàng là mảnh bản đồ rách nát ghi chú bằng mực nâu, rừng Thiên Huyền, trạm thứ 3, chờ đêm 15. Đây là dấu hiệu cuối cùng nàng có được sau nhiều ngày truy lùng tung tích Thẩm Cẩn Du, người duy nhất còn sống từng sát cánh cùng phụ thân nàng trước khi quân Bạch Gia bị diệt cờ. Nhưng linh cảm trong lòng nàng như mặt hồ bị gió cuột, không yên. Nàng lặng lẽ bước vào giữa rừng, đúng vị trí đánh dấu trên bản đồ là một lều gỗ tạm, bên trong có ánh lửa le lói, một thân ảnh ngồi bất động. Thẩm Cẩn Du, nàng cất giọng, khẽ run. Người đàn ông quay đầu, gương mặt gầy gò, râu ria lởm chởm, đúng là hắn, nhưng khi ánh mắt nàng chạm vào hắn, tim như thắt lại, đôi mắt trống rỗng, không còn thần trí. Hắn đã bị rút hồn. Nàng lao tới lay vai hắn, phát hiện trên ngực có một cây châm bạc cắm sâu, là độc châm tẩm tử cốt hương, một loại chất độc giết người bằng cách phá hủy trí nhớ, rồi làm tim ngừng đập từ từ. Có người đã đến trước nàng, và kẻ đó biết nàng sẽ đến. Nàng vừa quay đầu định rút kiếm, thì 3 mũi tên lao tới từ hai hướng. Nàng vung tay áo, dùng khinh công bật lùi về phía sau, một mũi lướt qua má, rạch một đường máu. Tiếng bước chân đồng loạt vang lên, 6 hắc y nhân từ trong rừng trúc hiện ra như bóng ma, vũ khí trong tay đều là loại từng dùng trong quân doanh năm xưa, dấu hiệu của kẻ từng làm tướng. Bạch Vân Khanh nhíu mày, biết mình đã lọt bẫy. Nhưng nàng không hoảng,
mà cười lạnh, rút ra 2 phi đao giấu trong tay áo, nhấn mũi chân phóng tới, thân ảnh như quỷ mị lao thẳng vào giữa đám người. Một trận sát phạt bắt đầu, gió rít, trăng lạnh, máu văng lên lá trúc như cánh hoa đỏ trong đêm. Nàng bị thương nơi vai, nhưng kịp hạ 3 tên, còn 3 tên còn lại đột ngột rút lui, không truy sát đến cùng. Chúng không định giết nàng, mà chỉ muốn cầm chân. Quả nhiên, từ sau rừng một đội kỵ binh mặc y phục hình bộ ập đến, dẫn đầu là tên quan giám hình Tào Triệu, từng là thân tín dưới quyền thượng thư Cố Hữu Dật, cha của Cố Nhược Yên. Hắn nhìn xác người đầy rừng rồi cười nhạt, Bạch nhị tiểu thư, bắt quả tang giết người trong đêm, lại là người đang bị tình nghi đột nhập hình bộ hôm trước, hôm nay e khó rửa sạch oan tình. Bạch Vân Khanh lau máu trên mặt, cười nhẹ như không, các ngươi bày cả một vở tuồng lớn, chỉ để gán cho ta tội danh chết người. Lại còn dám giết cả người của mình. Tào Triệu nhớn mày, kẻ điên mới chọn đứng giữa thế lực như Cố gia, mà còn dám thách thức. Hắn giơ tay, áp giải. Nhưng đúng lúc đó, một loạt mũi tên bay tới từ đỉnh đồi, ngựa hí vang, quân kỵ từ một hướng khác phá vòng vây. Dẫn đầu là một người áo bào đen thêu kim tuyến, gương mặt lạnh như sương đêm, Lạc Hành Thâm. Hắn phi thân xuống ngựa, đứng chắn trước nàng, rút kiếm, nàng là người của ta, ai dám động. Tào Triệu biến sắc, Lạc công tử ngài câm miệng. Lạc Hành Thâm không nhìn hắn, mắt vẫn nhìn Bạch Vân Khanh, ta đến trễ. Nàng siết môi giấu vết thương, nhưng gương mặt trắng bệch. Hắn cúi đầu, ghé tai nàng, giọng trầm thấp, chúng đã gài độc trong buổi dâng trà sắp tới ở cung Phượng Minh, mục tiêu là hoàng hậu, nhưng sẽ đổ tội cho nàng. Người ra tay là Cố Nhược Yên. Cổ họng nàng nghẹn lại. Cố Nhược Yên dám ra tay cả với hoàng hậu. Không, là vì hoàng hậu từng thu nhận mẫu thân nàng, chính vì thế nàng trở thành cái gai trong mắt Nhược Yên. Kế hoạch của Cố gia là mượn tay hoàng cung trừ nàng. Nhưng vì sao hắn biết? Vì sao hắn lại cứu nàng? Nàng nhìn thẳng vào hắn, lạnh lùng hỏi, ngươi giúp ta, rồi có định phản bội ta lần nữa không? Hắn khựng lại, không đáp. Nàng cười nhạt, gạt tay hắn, lảo đảo bước đi. Bạch Vân Khanh, hắn gọi với theo. Đừng gọi tên ta thân mật như thế. Nàng không quay đầu, ngươi từng nắm tay ta vứt xuống vực thẳm một lần. Kiếp này, đừng mong ta quên. Đêm ấy, rừng trúc như vỡ tan bởi gió bấc. Còn trong cung Phượng Minh, ngày hôm sau, tin chấn động, trong buổi dâng trà truyền thống tháng 8, hoàng hậu suýt mất mạng vì trà độc. Người chuẩn bị trà là tiểu nha đầu của phủ Tạ, vốn thân cận với Bạch Vân Khanh. Tin này như nhát kiếm chém vào danh tiết nàng, phủ Tạ bị điều tra, nàng bị giam lỏng, nhưng trước khi quân binh đến, nàng đã biến mất. Một đêm sau đó, Cố Nhược Yên nhận được một chiếc hộp gỗ thô. Bên trong là một tách trà men xanh, loại nàng từng đưa vào tay hoàng hậu, và mảnh lụa có ghi 8 chữ máu, mượn tay giết người, ta hiểu rõ. Cố Nhược Yên tái mặt, lần đầu tiên, cảm nhận được lạnh sau gáy, Bạch Vân Khanh đã không còn là con cừu năm xưa. Nàng ta chưa biết, từ giờ, từng bước đi, từng hơi thở của mình, đều đã nằm trong tay kẻ từng chết một lần, rồi sống lại để báo thù. Kinh đô vào tiết đầu thu, trời xanh cao vợi, mây trắng bảng lảng như lụa mỏng. Trong cung Thái Hòa náo nhiệt lạ thường bởi một yến tiệc long trọng được tổ chức để chúc thọ Thái hậu 70 tuổi. Các mệnh phụ, quan lại, quý nữ khắp kinh thành đều có mặt, đua nhau khoe sắc, đua nhau đoan trang. Nhưng trong từng ánh mắt lấp lánh phấn son kia, ngầm ẩn biết bao tranh đấu, biết bao dã tâm giấu dưới tầng tầng lớp lớp lụa là. Cố Nhược Yên, trong y phục lụa tía thêu phượng, ngồi gần bên hoàng hậu, miệng cười nhẹ, mắt long lanh như hồ thu, tay dâng lên chén rượu thượng hạng, Thái hậu vạn phúc, vạn thọ. Giọng nàng ngọt như mật, mềm như gấm. Không ai ngờ rằng chỉ 3 ngày trước, nàng suýt nữa khiến hoàng hậu vong mạng. Mọi chuyện đều bị ém nhẹm, người chịu tội thay là một tiểu tỳ vô danh đã tự vẫn trong ngục, vết máu còn chưa kịp khô. Thái hậu gật đầu, mắt vẫn lờ đờ vì tuổi cao, nhưng hoàng hậu ngồi kế bên, tay nắm ly trà, ánh mắt liếc nhìn Cố Nhược Yên có vài phần trầm mặc. Nàng ta chưa nói, nhưng trong lòng đã có nghi ngờ. Cố Nhược Yên biết điều đó, nên nàng càng dịu dàng hơn, càng điềm tĩnh hơn,
như thể chưa từng vấy máu vào bất cứ chuyện gì. Nhưng đúng vào lúc rượu đang rót, đàn đang tấu, tiệc đang vào hội, thì một bóng áo trắng nhẹ như khói lướt qua từ cửa điện. Cả ánh mắt đổ dồn về phía đó, người cung nữ đang nâng ly lập tức làm rơi cả khay vì kinh hoàng. Người ấy là Bạch Vân Khanh, người lẽ ra đang bị truy bắt vì tội danh ám hại hoàng hậu. Người lẽ ra đang là tội nhân mang nhục không dám ngẩng đầu. Người ấy lại bước vào như tiên dáng trần, mắt phượng lạnh băng, áo trắng đơn sơ, tóc buộc nhẹ bằng dải lụa bạc, không trang sức, không tô vẽ, nhưng toàn thân phát ra khí chất như lưỡi kiếm rút khỏi vỏ, lạnh, ngạo, sắc. Tiếng nhạc tắt lịm, tiếng thì thầm rộ lên, Cố Nhược Yên biến sắc, mặt cứng lại trong nháy mắt, rồi nhanh chóng mỉm cười đứng dậy. Bạch muội, ngươi trở về lúc nào, sao không nói với tỷ? Bạch Vân Khanh không liếc nàng lấy một cái, chỉ cúi đầu hành lễ với hoàng hậu và thái hậu. Thần nữ Bạch Vân Khanh đến chúc thọ thái hậu. Một tiếng thần nữ khiến mọi người sững sờ. Nàng không còn nhận mình là tiểu thư phủ Tạ, cũng không nhận thân phận thiếp thất của Lạc Hành Thâm. Một nữ tử không thế, không danh, không chống lưng, dám ngẩng đầu trước ngàn người như thế. Hoàng hậu ngẩng đầu, khẽ mỉm cười, ngươi quả thật có can đảm, ai cho phép ngươi vào cung? Thần nữ có mang vật chứng về vụ trà độc 3 hôm trước, không biết hoàng hậu có muốn xem qua không? Bạch Vân Khanh mở tay áo, rút ra một ngọc trâm hình phượng, ánh sáng từ trâm chiếu lóa mắt. Cố Nhược Yên sắc mặt trắng bệch, đó là ngọc trâm hoàng gia, chỉ ban cho những người được phép trực tiếp vào nội cung hoàng hậu. Mỗi chiếc đều có số khắc riêng, không thể làm giả. Và chiếc này, nàng đã lỡ tay đánh rơi khi hành sự hôm ấy. Hoàng hậu chậm rãi đưa tay nhận lấy, mắt lạnh dần, trâm này là của bổn cung. Một lời nói ra, toàn điện như đóng băng. Bạch Vân Khanh quỳ xuống, hoàng hậu, thần nữ xin dâng thêm một lời khai. 3 hôm trước, người ra lệnh cho tiểu tỳ chuẩn bị trà là tiểu thư Cố gia, Cố Nhược Yên. Chính người đã để trâm này rơi tại hiện trường. Nói bậy, Cố Nhược Yên rít lên. Ngươi muốn giá họa ta sao? Nếu là giá họa, Bạch Vân Khanh mỉm cười, ánh mắt lóe sáng, thì có lẽ Cố tiểu thư nên giải thích vì sao sau hôm ấy, tiểu tỳ kia bị ép uống độc chết trong ngục hình bộ. Vì sao một nha đầu chỉ làm việc lặt vặt lại được phép đi thẳng vào khu nội điện? Vì sao trước đó một đêm, người của Cố phủ được trông thấy rời khỏi cung trong lén lút? Giọng nàng sắc như dao, từng câu chém thẳng vào mặt kẻ thù. Từng lời như lột từng lớp mặt nạ khỏi gương mặt Cố Nhược Yên, khiến cả cung điện ngỡ ngàng. Hoàng hậu quay đầu, người đâu, bắt giữ Cố Nhược Yên, tra rõ việc trà độc. Cố Nhược Yên lùi lại, giọng lạc đi, không là nó vu oan ta. Nó ghen với ta, nó muốn hủy hoại thanh danh ta. Nhưng tiếng kêu của nàng chìm trong lệnh gọi lính gác, 2 cung nữ bước tới, chặn nàng lại, ánh mắt nàng dại đi, rồi đột nhiên hét lớn, các ngươi sẽ hối hận. Bạch Vân Khanh, ngươi tưởng ngươi thắng rồi sao? Ngươi không biết được, mẫu thân ngươi từng làm gì đâu. Ngươi chỉ là con của kẻ phản nghịch. Bạch Vân Khanh sững người. Toàn điện nổ tung trong xì xào. Hoàng hậu khẽ cau mày. Nhưng nàng cắn môi, vẫn đứng thẳng. Nếu ta là con phản nghịch, vậy thì ai là người đã dâng đầu cha ta lên cổng thành năm đó? Có ai trong cung dám đứng ra thề mình không nhúng tay? Câu hỏi ấy khiến toàn bộ không gian im lặng như chết. Nàng không cần tìm ra hết sự thật trong một ngày. Nhưng hôm nay, nàng đã khiến Cố Nhược Yên thân bại danh liệt và bắt đầu gợi mở những bí mật chôn sâu trong cung đình, trong dòng máu Bạch gia. Sau buổi yến ấy, khắp kinh thành đều truyền nhau câu chuyện về Bạch nữ tử trở lại giữa cung đình, vạch mặt tiểu thư Cố gia. Người ta không còn dám coi nàng là kẻ bị ruồng bỏ. Mà cũng ngay đêm đó, tại một ngõ nhỏ trong thành phía Tây, Lạc Hành Thâm đứng nhìn bóng nàng đi qua dưới ánh trăng, tay siết chặt, lặng lẽ gọi tên nàng. Hắn muốn bước tới, nhưng lại không dám, vì hắn biết người con gái ấy đã không còn là Vân Khanh từng ngây thơ nhìn hắn dưới hoa đào năm nào nữa. Còn nàng, đi giữa ánh trăng, tay vẫn nắm chặt dải lụa trắng có thêu chữ Khanh của mẫu thân nàng. Trong lòng vang vọng câu nói ban nãy của Cố Nhược Yên, ngươi không biết mẫu thân ngươi từng làm gì đâu. Nàng biết,
đây chỉ mới là bắt đầu. Và trận gió thật sự còn chưa thổi đến. Gió thu về xe sắt, mang theo mùi đất ẩm nơi rừng ngoại thành phía tây kinh đô. Bạch Vân Khanh đứng trước ngôi mộ đơn sơ phủ đầy lá khô, tay khẽ vuốt lên từng nét chữ trên bia đá: Bạch phu nhân, Vân Thư Cơ. Không hương hoa, không cờ lọng, không tế phẩm, chỉ có một dải lụa trắng đã úa màu buộc quanh cành liễu bên cạnh. Mẫu thân nàng, người phụ nữ mà cả đời nàng chỉ nhớ bằng mùi thơm dịu nhẹ và bàn tay lạnh run run lúc đưa nàng bánh tổ vào Tết năm xưa, đã nằm lại đây từ 12 năm trước, như một vết nhơ không ai dám nhắc đến. Khi nàng còn nhỏ, phụ thân từng quỳ gối trước điện Tuyên Vũ, cầu xin triều đình trả lại thanh danh cho mẫu thân, nhưng chỉ nhận lại một án tử hình treo đầu tường thành. Mẫu thân nàng bị gán tội tư thông với nghịch thần, bị đuổi khỏi gia phả, bị phế danh, phế thân. Từng ấy năm qua, nàng không dám đến thăm mộ bà, bởi mọi hành động của nàng khi ấy đều bị Cố Nhược Yên, Lạc Hành Thâm và cả những kẻ giấu mặt theo dõi. Nhưng kiếp này, khi đã thoát khỏi xiềng xích, nàng trở lại, không phải để khóc, mà để tìm sự thật. Nàng cúi xuống, gạt lớp đất khô dưới bia, khẽ nhấn vào một vết nứt nhỏ nơi chân đá, cơ quan được mẫu thân nàng giấu kín. Một tiếng tạch vang lên rất nhỏ, rồi từ lòng đất lộ ra một hộp gỗ nhỏ, đã mục méo vì năm tháng, nhưng vẫn còn giữ nguyên phong ấn. Trong hộp là một bức huyết thư và một khúc ngọc bội khắc chữ Thư Khanh. Bức thư run rẩy từng nét, từng chữ thấm máu, ghi bằng thủ bút mẫu thân nàng: Khanh nhi, nếu con thấy thư này, mẫu thân đã không thể bảo vệ con thêm. Kẻ hại Bạch gia không phải là phản thần, mà là người trong triều. Năm đó, Bạch gia phát hiện mật tín của một phi tần cấu kết ngoại bang, chính là hoàng hậu đương triều. Ta biết được việc đó, nhưng lại bị đẩy vào tội thông dâm, lấy cớ hạ nhục Bạch gia. Phụ thân con không phản, mà là bị ép phản. Bức mật tín đó, ta đã giấu trong ngọc bội này. Đừng tin ai cả, kể cả Lạc Hành Thâm. Con phải sống, phải lật lại cả trời đất này để đòi lại thanh danh cho Bạch gia. Máu mẫu thân, chỉ nguyện rửa sạch danh oan. Bàn tay nàng run lên khi đọc tới cuối thư, nước mắt không trào ra, chỉ thấm ngược vào trong tim. Nàng đã nghi ngờ Cố Nhược Yên, đã căm hận Lạc Hành Thâm, nhưng không ngờ phía sau họ lại là hoàng hậu, người luôn che chở, luôn nhìn nàng bằng ánh mắt đầy ẩn ý. Là bà ta đã giết cả nhà nàng. Là bà ta đã ban cho nàng một mạng sống thấp hèn làm thiếp để dễ giám sát và hủy diệt dần dần. Một con cờ đặt bên cạnh để giết chết hy vọng cuối cùng của Bạch gia. Trong bóng chiều rọi qua rặng cây, Bạch Vân Khanh siết ngọc bội trong tay, móng tay cắm sâu vào lòng bàn tay, mím môi khẽ nói: Mẫu thân, nữ nhi đã biết. Máu này, nợ này, một giọt cũng không tha. Nhưng chưa kịp đứng dậy, nàng đã phát giác có động tĩnh sau lưng. Một mũi tên lao vụt đến xuyên qua thân cây cạnh nàng, suýt cắm vào vai. Nàng nhào sang một bên, lăn xuống dốc đồi, va mạnh vào đá, nhưng vẫn giữ chặt ngọc bội và thư. Bóng người áo đen xuất hiện từ sau bụi rậm, không một tiếng động, không lộ diện gương mặt. Ba kẻ, cùng một loại khinh công, cùng một lối ra tay không lưu tình. Là người của Tĩnh Vương phủ, thuộc hạ riêng của hoàng hậu. Chúng đã theo dõi nàng. Chúng muốn diệt khẩu. Nàng chạy giữa cánh rừng rậm rạp, hơi thở gấp gáp, tay chân chảy xước, nhưng vẫn cố giữ nguyên tốc độ. Một mũi dao sượt qua má, máu nhỏ giọt xuống áo trắng. Nàng xoay người đá văng tên đuổi sau, dùng cành khô đánh lệch hướng kẻ bên trái, rồi bất ngờ lăn xuống dốc. Thân thể đau nhói, nhưng nàng cắn răng gượng dậy, trốn vào hốc đá nhỏ, nơi từng là lối trốn hồi nhỏ nàng và phụ thân xây để tránh thú hoang. Trong không gian tĩnh mịch đó, nàng cắn vào vạt áo, ép máu chảy ngược vào ngọc bội, lập tức mặt ngọc hiện lên văn tự ẩn, mật tín của phi tần cấu kết Bắc Nhung, ghi rõ tên người: Tạ thị, phu nhân Lạc Hành Thâm, hiện là hoàng hậu. Tay nàng run lẩy bẩy. Nàng đã đoán đúng. Tất cả không phải Cố Nhược Yên, không phải Lạc Hành Thâm, mà là hoàng hậu Tạ thị, mẫu thân Lạc Hành Thâm. Kẻ đã giết chết cả gia tộc nàng, giết cha, hãm hại mẹ, rồi lại ban nàng cho con trai mình làm thiếp, để nàng mãi mãi không thể ngóc đầu lên. Trong bóng tối, nàng cắn răng đến bật máu,
cười khẽ, giọng khàn đặc, "Hoàng hậu nương nương, ta đến đây là để kéo ngài xuống khỏi ngôi vị cao quý ấy." Khi nàng lết thân thể tàn tạ rời khỏi cánh rừng, trời đã tối mịt, nhưng mắt nàng ánh lên rực cháy. Đêm đó, tại phủ Lạc, Lạc Hành Thâm đang đọc một quyển sổ tay do thuộc hạ đưa về, ghi lại cuộc chạm trán giữa Bạch Vân Khanh và Thích Khách. Trong bóng tối, hắn không nói gì, chỉ siết tay lại, rồi nói khẽ, "Ngươi đã bắt đầu chọn cách chiến đấu." Trong lòng hắn, một cảm giác quặn thắt chưa từng có, giữa nàng và mẫu thân hắn, đã không còn đường lui, đã không còn ai có thể đứng giữa. Cung đình, nơi xa hoa lộng lẫy bậc nhất thiên hạ, cũng là nơi giấu sâu nhất những móng vuốt đẫm máu. Từ ngày nàng trở về kinh, từng bước đi của Bạch Vân Khanh như được trải sẵn trên một bàn cờ đã định. Nhưng không ai ngờ rằng, con cờ nhỏ bé ngày nào, giờ đã nắm lấy cả ván cờ trong tay. Gió đầu đông thổi qua hành lang phủ quốc công, từng cánh hoa mai rơi xuống sàn đá lạnh, chạm nhẹ vào tà váy trắng của nàng, đơn giản, thanh nhã, nhưng lại nổi bật như tuyết giữa lửa, khiến mọi ánh nhìn đều phải dừng lại. Bạch Vân Khanh hôm nay, thân đeo ngọc bội cũ, ánh mắt như hồ nước đóng băng, đứng giữa hậu viện của Hoàng hậu Tạ Thị, nói lời cung kính, "Thần thiếp Bạch Vân Khanh, tham kiến Hoàng hậu nương nương." Tạ Thị ngồi trên ghế bạch đàn, mắt liếc qua như nhìn một con kiến nhỏ, giọng đều đều không gợn sóng, "Ngươi là tiểu thiếp của Hành Thâm, cũng xem như có phúc khí." Nàng mỉm cười cúi đầu, hai tay dâng hộp gỗ đã được thay bằng bản sao giống hệt, "Thần thiếp có vật nhỏ, mong dâng nương nương xem xét." Tạ Thị không nghi ngờ, mở ra, chỉ thấy một bức thư nhạt nhẽo và mảnh ngọc bình thường. Nhưng trong giây lát, ánh mắt bà ta khựng lại, có điều gì đó không đúng. Nhưng khi ngẩng lên, Bạch Vân Khanh đã mỉm cười rời đi, để lại hương thơm nhàn nhạt vấn vương. Trò chơi bắt đầu từ giây phút đó. Trong vòng một tuần trăng sau đó, ba cung nữ thân tín của Hoàng hậu đột ngột mất tích. Một lão thái giám từng cất giấu thư mật bị bắt quả tang treo cổ trong phòng riêng. Và phó vệ úy canh hậu viện bị phát hiện âm thầm gặp người của Bắc Nhung. Tin tức lan khắp hậu cung, nhưng tất cả đều bị đè nén bởi một bàn tay vô hình. Chỉ Hoàng hậu và một vài tâm phúc biết người đang lật tung mọi thứ là Bạch Vân Khanh. Nhưng nàng không để lại dấu vết, chỉ từng bước nhấn chìm. Trong đêm tối, nàng gặp Tề Tư Tư, nữ sử từng hầu hạ mẫu thân nàng, hiện đang ẩn thân tại một tiệm trà nhỏ ở Đông Thành. Tề Tư Tư quỳ sụp xuống, nắm tay nàng mà khóc, "Tiểu thư, cuối cùng cũng về rồi." Chính Tư Tư đã giúp nàng xác minh, năm đó, mẫu thân nàng từng bị ép hầu rượu trong tiệc sinh thần của Tạ Thị, bị hạ xuân dược và đẩy vào phòng của một thái giám đã bị thiến chết, gian cảnh giả làm vụ thông dâm để hủy hoại thanh danh Bạch gia. Mọi dấu vết bị xóa sạch sau một đêm, mọi kẻ chứng kiến đều bị bịt miệng hoặc giết chết. Nàng nghe xong, cả người như rơi vào vực thẳm, nhưng lại tỉnh táo lạ thường. Nàng không khóc, không phẫn nộ, chỉ siết tay đến bật máu, rồi đứng dậy, nói, "Chúng ta sẽ không để bà ta chết dễ dàng." Và từ đó, Bạch Vân Khanh bắt đầu hóa thân, nàng tiếp cận từng nữ quan trong hậu cung, từng phi tần bị thất sủng, từng con cờ bị bỏ rơi, kéo họ về phe mình bằng những bí mật nàng lật ra, bằng những lời hứa báo thù mà cả đời họ không dám ước. Từng người một đều cúi đầu trước nàng. Nhưng càng đi sâu, nàng càng thấy vũng bùn dơ dáy trong cung đình sâu hơn nàng tưởng. Trong một lần điều tra, nàng phát hiện thư mật giữa Tạ Thị và sứ thần Bắc Nhung, trong đó ghi rõ chỉ cần hoàng tử kế vị là Hành Thâm, Bắc Nhung sẽ giao nộp vùng biên địa lương Tây. Bạch Vân Khanh cắn môi. Nàng hiểu, Tạ Thị muốn dùng con trai ruột để mua sự yên bình giả tạo, để bảo vệ ngai vàng của mình. Lạc Hành Thâm có lẽ cũng không biết gì, nhưng hắn lại là con trai của người phụ nữ đã khiến cả đời nàng tan nát. Hắn là người nàng từng yêu, từng hận, và bây giờ là kẻ ngáng đường. Một đêm nọ, hắn đến tìm nàng. Trong lầu Vạn Mai, nơi tuyết đổ phủ đầy hiên, hai người đối diện nhau không lời. Hắn nhìn nàng, ánh mắt mỏi mệt, trầm mặc nói, "Nàng thay đổi rồi." Nàng ngước mắt lên, đôi mắt thăm thẳm như vực sâu không đáy, lạnh đến thấu xương, "Không thay đổi, sao xứng đáng sống lại?"
Hắn bước đến, muốn nắm lấy tay nàng, nhưng nàng lùi lại một bước, giọng như lưỡi dao sắc bén, chàng có biết mẫu thân chàng đã làm gì mẫu thân ta không? Hắn sững người, nắm tay buông xuống. Đêm ấy, không ai rời đi với trái tim nguyên vẹn. Hắn lần đầu tiên hiểu, nàng không còn là nữ tử từng ngồi đợi hắn giữa đêm đông năm xưa, mang bánh tổ đến phủ. Còn nàng lần đầu tiên xác định đoạn tình này chỉ còn tàn tro. Cuối chương, Hoàng hậu triệu Bạch Vân Khanh vào cung, mặt bà ta không còn ôn nhu nữa, mà sắc lạnh như băng. Ngươi nghĩ ngươi là ai mà dám giở trò dưới mí mắt ta? Bạch Vân Khanh quỳ gối, ngước mắt nhìn thẳng, thần thiếp là ai không quan trọng là kẻ phản quốc như người, đã để lộ sơ hở. Bà ta tái mặt, và biết cuộc chiến này mới chỉ bắt đầu. Trăng đầu tháng mờ mịt, ánh sáng yếu ớt chẳng thể soi thấu những bóng tối đang vờn quanh nội cung. Cung Chiêu Hoa nằm sâu trong hậu điện, nơi vốn là chỗ ở riêng của Hoàng hậu Tạ Thị mỗi khi hành lễ tế tổ, nay lại đóng kín 3 ngày không mở cửa. Lúc này, Bạch Vân Khanh bị triệu kiến đến giữa đêm, một cung nữ bịt mặt đến kéo nàng đi, không một lời giải thích. Trong lòng nàng hiểu, Hoàng hậu đã bắt đầu nghi ngờ sâu sắc. Nhưng nàng vẫn đi, áo trắng không đeo trang sức, tóc búi nhẹ, tay giấu một chiếc châm có tẩm độc nhẹ nhẹ, lòng bình tĩnh đến lạ thường. Khi bước qua 3 lớp hành lang đá dẫn vào hậu điện, nàng nghe rõ tiếng hít thở dồn dập, tiếng bước chân vội vã đan xen trong bóng đêm, như những vệt rắn độc luồn trong tán cây. Cung Chiêu Hoa không chỉ có mình Hoàng hậu đợi nàng, còn có Cố Nhược Yên, sắc mặt lạnh tanh, đứng bên trái ngai, và Lạc Hành Thâm, áo bào đen, ngồi sau tấm bình phong như một pho tượng vô tri. Tạ Thị không nhìn nàng, chỉ lạnh lùng nói, Bạch Vân Khanh, bản cung hỏi ngươi, hộp gỗ ngươi dâng hôm trước, ai đưa ngươi? Nàng không đáp, chỉ mỉm cười, ánh mắt sáng rực, là tổ mẫu để lại cho mẫu thân truyền cho ta. Chẳng lẽ, Hoàng hậu nương nương chưa từng nghe về thứ mà người hại cả Bạch gia muốn chôn cùng quá khứ? Không khí lạnh lẽo như sương sớm tháng chạp. Cố Nhược Yên cười khẩy, bước lên một bước, ngươi vu cáo Hoàng hậu là tội lớn có thể chu di cửu tộc. Nàng vẫn cười, từng chữ rõ ràng như dao, thế thì cứ chu di đi, xem ai mới là người bị lôi cổ xuống trước. Nói rồi nàng ném ra giữa điện một mảnh giấy thấm máu, chính là thư tín có dấu ấn Bắc Nhung, mang tên Tạ Thị, thứ mà nàng đã sao chép từ bản gốc giấu ở tiệm trà. Hoàng hậu run nhẹ, sắc mặt biến thành tro tàn, nhưng vẫn gượng cười, một tờ giấy, thì làm được gì? Nàng đáp, một tờ giấy không đủ, nhưng ta còn có người, và ký ức của họ. Lúc đó, từ phía sau, Tề Tư Tư bước ra, nàng đã cải trang thành cung nữ, theo hầu Cố Nhược Yên suốt 10 ngày qua, ghi lại từng việc, từng lần bà ta gặp mật sứ Bắc Nhung, từng kế hoạch loại bỏ các phi tần trung thành với tiên hoàng. Lạc Hành Thâm bước ra khỏi bình phong, mắt nhìn nàng không chớp, cả điện rơi vào tĩnh lặng, như trước bão giông. Nhưng rồi bất ngờ, Cố Nhược Yên rút châm độc, lao thẳng về phía Tề Tư Tư, miệng hét lên, con tiện tỳ phản chủ. Bạch Vân Khanh phản ứng nhanh như sấm, dùng vạt áo vung trúng tay Nhược Yên, khiến châm lệch hướng, cắm vào bức tượng Bồ Tát cạnh điện, mũi độc dỉ màu xanh. Một giây sau, cả đám thị vệ ập vào, bao vây bốn phía. Tạ Thị đứng phát dậy, giận dữ hét, bản cung đã quá nhân từ giết ả cho ta. Nhưng khi lệnh vừa phát ra, một giọng nói vang lên từ phía trên điện, ai dám động thủ. Cửa điện bật mở, một người áo long bào đen bước vào, Hoàng thượng. Hắn cầm trong tay hộp thư, trên môi là nụ cười lạnh thấu xương, thư mật từ Bắc Nhung, ta đã xem. Hoàng hậu, bà còn lời gì muốn nói? Tạ Thị khuỵu xuống, môi run rẩy, thần thiếp bị oan, nhưng không ai tin. Hoàng thượng phất tay giam hậu cung, cách chức Tĩnh Vương, tra xét lại án Bạch gia. Kẻ nào nhúng tay, điều tra đến tận cùng. Lời vừa dứt, trời đổ mưa, mưa tháng chạp, lạnh như dao. Giữa màn nước trắng xóa, Lạc Hành Thâm nhìn Bạch Vân Khanh, mắt đong đầy những điều chưa nói. Nhưng nàng không quay đầu. Trong lòng nàng lúc này, chẳng còn gì ngoài cơn lạnh xâm chiếm từ tận đáy tim. Khi Hoàng hậu bị dẫn đi, bà ta ngoái đầu nhìn nàng, nở nụ cười lạnh, ngươi tưởng thế là thắng sao? Máu ngươi cũng là máu phản thần. Ngươi sống được đến giờ
là vì ta đã muốn ngươi sống để tận mắt thấy Bạch gia rơi xuống đáy bùn. Câu nói ấy như con dao đâm thẳng vào lòng nàng. Bạch Vân Khanh giật mình nghi hoặc, bà ta nói máu nàng là của phản thần. Không, mẫu thân nàng, chẳng lẽ không phải người Bạch gia? Khi mọi thứ tưởng như đã kết thúc, một bí mật khác lại mở ra. Đêm ấy, nàng quay lại tiệm trà nơi giấu bản gốc thư mật, mở ngọc bội, thấy mặt sau có khắc một dòng chữ M, Vân Thư, không phải nữ nhi của Bạch gia. Tim nàng như thắt lại, ngực nghẹn đến không thở được. Vậy nàng là ai? Vì sao mẫu thân giấu sự thật ấy? Vậy người thật sự bị oan là ai? Và nếu nàng không mang huyết mạch Bạch gia, thì mục tiêu báo thù của nàng có phải sai lầm? Đêm mùa đông phủ lên thành Trường An một màu trắng xám nặng trĩu, những giọt tuyết rơi chậm rãi như thời gian đóng băng, từng cơn gió rít qua mái ngói, xuyên qua tâm trí Bạch Vân Khanh như ngàn mũi kim nhỏ. Nàng ngồi trong thư phòng nhỏ phía sau tiệm trà, nơi từng giấu bản sao thư tín, nơi Tề Tư Tư từng trốn chạy cả một đời, tay cầm ngọc bội mẫu thân để lại, nhìn dòng chữ phía sau mà lòng lạnh hơn tuyết. Vân Thư không phải nữ nhi của Bạch gia. Nàng đã từng nghĩ chỉ cần rửa được oan khuất của mẫu thân, khiến kẻ thù trả giá, thì đời này có chết cũng đáng. Nhưng nếu nàng không phải nữ nhi của Bạch gia, vậy tất cả những máu, lệ, những giấc mộng hồn phiêu phách lạc kia, còn nghĩa lý gì? Tề Tư Tư ngồi đối diện, nước mắt lặng lẽ rơi, cuối cùng nghẹn ngào nói, tiểu thư, ta đã giấu người suốt 15 năm. Người đúng là con của phu nhân, nhưng không phải với Bạch tướng quân. Câu nói ấy như tiếng sấm giữa trời đông, đánh tan mọi niềm tin nàng cố giữ. Tề Tư Tư run rẩy kể năm đó, phu nhân, tức mẫu thân nàng, là danh môn tiểu thư họ Lạc, con gái thứ của Lạc tướng quân Tây Lương. Năm 16 tuổi, vì ép hôn, bà lén bỏ trốn khỏi kinh thành, nửa đường gặp nạn, được Bạch tướng quân cứu mạng. Không lâu sau bà mang thai, vì giữ thanh danh nên Bạch tướng quân cưới bà, giữ bí mật về cha ruột của đứa bé, tức nàng. Nàng, Bạch Vân Khanh, vốn mang họ Lạc, huyết mạch thật sự là từ dòng tộc phản nghịch, từng bị triều đình tiêu diệt 17 năm trước vì mưu đồ tạo phản. Cha ruột nàng là Lạc Thừa Uyên, một vị tướng quân tài danh, nhưng cuối cùng bị gán tội mưu phản. Chu di cả họ, chỉ còn phu nhân, khi ấy là tiểu thư độc nhất, được tha mạng vì gả vào Bạch gia. Thân phận ấy chính là nguyên nhân khiến mẫu thân nàng luôn sống cúi đầu trong phủ quốc công, luôn sợ hãi, nhẫn nhịn, cam chịu, vì biết chỉ cần lộ ra, không chỉ bà mà cả con gái cũng sẽ chết không toàn thây. Bạch Vân Khanh ngồi đó như hóa đá, tay bóp chặt viên ngọc bội đến bật máu, nước mắt rơi nhưng không ai lau, miệng run lên khẽ lẩm bẩm, ta là hậu duệ của phản thần ư? Nàng từng tự hào là con gái Bạch gia, từng muốn thay gia tộc rửa sạch tội danh, từng nghĩ chỉ cần sự thật lộ ra là có thể ngẩng đầu sống tiếp. Nhưng giờ thì sao? Sự thật lại kéo nàng khỏi Bạch gia, quăng nàng vào vũng bùn còn tối hơn, con của một kẻ bị gán tội phản quốc. Chớ trêu thay, nàng đi tìm công bằng cho một thân phận không thuộc về mình. Đêm ấy, nàng ngồi bất động đến khi trời sáng, trong lòng mơ hồ nhớ lại những mảnh ký ức rời rạc, ánh mắt sợ hãi của mẫu thân khi thấy long ấn, nét mặt hoảng hốt khi nghe nhắc đến Lạc Thừa Uyên, lời thì thầm trong mộng Khanh Nhi, đừng để họ biết, máu trong người con không phải Bạch gia. Lạc Hành Thâm đến tìm nàng vào buổi chiều hôm sau, khi tuyết phủ đầy hiên, hắn đứng ngoài cửa, không gọi, chỉ lặng lẽ nhìn vào căn phòng ánh nến leo lét. Khi nàng bước ra, ánh mắt hắn tối sầm lại, nàng tiều tụy hơn bao giờ hết, môi nhợt nhạt, tóc rối, nhưng ánh mắt lại lạnh đến đáng sợ. Hắn gọi khẽ Vân Khanh, nàng đáp, ta không còn là Bạch Vân Khanh. Hắn khựng lại hỏi nàng, phát hiện rồi, nàng cười khổ, chàng biết từ trước. Lạc Hành Thâm gật đầu, ánh mắt không giấu được bi ai, mẫu thân ta từng nói, nếu nàng biết, sẽ hận ta cả đời. Nàng là con gái của kẻ từng bị xem là phản thần. Nhưng phụ thân nàng Lạc Thừa Uyên không phải phản thần. Ông ta bị hãm hại. Nàng nhìn hắn chân chối, chẳng biết. Vậy tại sao không nói? Hắn đáp, vì hoàng hậu là người giật dây cả ván cờ ấy. Ta biết nhưng không có chứng cứ. Nàng là con của kẻ trung lương, nhưng phải sống như hậu duệ của tội nhân.
ta chỉ muốn giữ nàng khỏi sóng gió. Nàng giận dữ bước tới, đấm vào ngực hắn, chàng giữ ta bằng cách nào? Bằng cách để ta sống trong u mê, bị người giết chết, bị ép làm thiếp, bị hãm hại lần này qua lần khác. Hắn ôm lấy nàng, mặc cho nàng đánh, đôi mắt hắn rưng rưng, ta không bảo vệ được nàng, ta sai rồi. Giữa tuyết trắng, hai người ôm nhau, như hai kẻ trôi dạt giữa biển đời, vừa chạm được vào nhau thì lại bị cuốn đi bởi dòng xoáy của quá khứ và thù hận. Nhưng Bạch Vân Khanh biết, dù hắn có hối hận, cũng không thể xoay chuyển tất cả. Nàng không còn là thiếu nữ năm xưa. Nàng là hậu duệ của một gia tộc bị diệt oan, là đứa con sinh ra giữa hận thù, là nữ nhân đã chết một lần vì sự yếu đuối. Lần này, nàng sẽ không để ai định đoạt số phận nữa. Trở về phủ, nàng triệu tập Tề Tư Tư, bắt đầu kế hoạch mới, không chỉ là báo thù cho mẫu thân và Bạch gia, mà là làm rõ sự thật 17 năm trước, minh oan cho Lạc Thừa Uyên, lật đổ toàn bộ thế lực từng thao túng lịch sử triều đình. Cuối chương, nàng bước lên bậc thềm lạnh giá của Thái Miếu, dâng hương trước linh vị tổ tiên, tay đặt lên tim, ánh mắt sáng như lửa cháy. Ta Lạc Vân Khanh, lấy danh nghĩa dòng máu đã đổ, thề sẽ lật mặt từng kẻ đã chôn sống công lý, từng kẻ cướp đi ánh sáng khỏi cuộc đời ta. Gió tháng chạp rít qua, từng khe ngói cổ cung, mùi máu tanh và khói nhang hòa lẫn vào nhau, khiến không khí trong nội triều ngột ngạt như buổi trầu đẫm mồ hôi của ngàn vạn kẻ từng quỳ dưới quyền lực. Bạch Vân Khanh, không, giờ đây là Lạc Vân Khanh, đứng phía sau tấm rèm gấm thêu rồng, ánh mắt lạnh lùng nhìn về phía long tọa, nơi hoàng thượng đang nghe trình tấu từ lại bộ, còn bên cạnh là Lạc Hành Thâm, nét mặt vẫn bình tĩnh đến không thể dò đoán. Nàng biết, hôm nay là ngày nàng bắn phát tên đầu tiên vào mảnh lưới âm mưu đã trói chặt triều đình suốt 20 năm. Bằng chứng nàng dâng lên, mảnh sổ tay viết tay của Lạc Thừa Uyên, giấu bên trong ngăn bí mật ở trụ thờ tổ, nơi từng đặt linh vị của ông, là đòn chí mạng. Trong đó ghi lại từng lần ông bị triệu đến Điện Phụng Hoa, từng cuộc họp kín với các trọng thần, từng chi tiết giao dịch với xứ Bắc Nhung, tất cả đều do hoàng hậu khi đó đứng sau. Bút tích rõ ràng, còn có cả ký hiệu nội mật triều chính, thứ mà chỉ những ai từng làm quan tam công mới biết. Hoàng thượng nắm bản sổ trong tay, từng trang lật qua đều khiến cả đại điện lặng như tờ. Đến trang cuối, ánh mắt hắn tối sầm lại, giọng lạnh buốt, tất cả các đại thần liên quan đến sự kiện phản nghịch 17 năm trước, tra xét lại toàn bộ. Nếu phát hiện giấu giếm, xử theo quân pháp. Tuyên chỉ vừa dứt, trong hàng văn võ bá quan liền có người quỳ xuống, run rẩy không ngẩng đầu. Thượng thư bộ hình, Trịnh Kính Vân, vốn được coi là cánh tay phải của hoàng thượng, kẻ từng thẩm án Lạc Thừa Uyên, cũng là kẻ giả mạo khẩu dụ tiên hoàng để tuyên tội tử hình dòng họ Lạc. Hắn lắp bắp, thần chỉ phụng chỉ, không dám tự quyết. Chỉ hoàng thượng nheo mắt, là chỉ của ai? Trịnh Kính Vân rơi lệ, run rẩy, là Tĩnh Vương gia, năm đó là người giao mật chỉ cho thần. Mọi ánh mắt đổ dồn về một hướng, nơi Tĩnh Vương, em trai tiên hoàng, đang đứng lặng lẽ phía sau cột trụ đại điện. Vẻ mặt ông ta không đổi, chỉ chắp tay khom người. Hoàng thượng, thần làm theo ý chỉ nội cung truyền xuống, bản thân không hề biết nội tình sâu xa. Lạc Vân Khanh nghe đến đây chỉ nhếch môi cười. Nàng bước ra từ sau rèm, ánh mắt sáng rực như lưỡi dao rạch toạc lớp mặt nạ giả nhân giả nghĩa trên điện. Giọng nàng sắc bén, nếu vương gia không biết, sao lại cố tình che giấu danh sách các mật tín từ năm ấy? Sao lại đưa tay giúp Cố Nhược Yên điều động mật thám, theo dõi những người từng phục vụ trong Lạc phủ? Câu hỏi như từng nhát roi quất vào mặt kẻ đứng dưới. Tĩnh Vương thoáng lộ vẻ hoảng loạn, nhưng ngay sau đó trấn tĩnh lại, nữ tử vô tri, há miệng lung tung. Hoàng thượng, việc này, nhưng chưa kịp nói hết, hoàng thượng đã phất tay, ngắt lời ông ta, giọng trầm xuống đáng sợ. Vương thúc, nếu thực sự trong sạch, sao lại lệnh giết toàn bộ người hầu cũ của Lạc phủ chỉ trong một đêm, ngay sau khi Khanh cô nương rời khỏi Bạch gia? Người muốn giết miệng người, hay giết quá khứ của chính mình? Câu nói ấy như vạch toạc cả thiên cơ giữa điện, không ai thốt nên lời. Mặt đất như run rẩy dưới bước chân quyền lực của sự thật. Tĩnh Vương bị bắt giữ,
lệnh điều tra lại toàn bộ quan hệ giữa ông ta và hoàng hậu, cùng chuỗi án diệt môn năm đó. Trịnh Kính Vân bị giải về bộ hình, một số đại thần từng dính dáng đến vụ án lập tức xin cáo lão hồi hương hoặc tự thỉnh tội. Mọi việc tưởng như thuận buồm xuôi gió, nhưng Lạc Vân Khanh biết đây mới chỉ là bề nổi. Kẻ thật sự giật dây mọi chuyện không phải Tĩnh Vương, cũng không phải hoàng hậu. Đêm ấy, khi trở về tiệm trà, nàng thấy một bức thư đặt trên bàn, không có tên người gửi, chỉ một dòng chữ, ngươi mới chỉ gỡ một lớp lưới. Kẻ thật sự khiến Lạc gia diệt môn, vẫn đang sống, và hắn mang họ Hoàng. Tim nàng thắt lại. Một cơn gió thổi qua, cuốn bức thư rơi xuống sàn, lật ra mặt sau, chỉ vẽ một biểu tượng mờ, hình đầu rồng bị cắt đôi. Nàng nhận ra ký hiệu ấy, từng thấy trong bản nhật ký của Lạc Thừa Uyên, được dùng để ám chỉ người trong hoàng thất ngấm ngầm, cấu kết với ngoại bang để tranh ngôi đoạt vị. Vậy kẻ thật sự đứng sau, là ai trong số những hoàng thân quốc thích kia? Câu trả lời có lẽ nằm trong những bí mật chưa ai dám chạm tới, thư viện ngầm dưới điện Càn Nguyên, nơi cất giữ sổ mật của các triều đại, nơi chỉ có 3 người trong triều được phép đặt chân đến. Và kẻ duy nhất còn sống từng vào được nơi ấy, chính là Lạc Hành Thâm. Cuối chương, Lạc Vân Khanh đến tìm hắn giữa cơn mưa phùn, đứng trong sân phủ tả tướng, nàng hỏi, chàng có từng vào thư viện Càn Nguyên? Hắn nhìn nàng hồi lâu, rồi nhẹ gật đầu. Ta từng vào, và từng đọc được một bản khế ước máu giữa Hoàng thất và Bắc Nhung. Nhưng ta không dám tin, vì người ký tên là Tiên Hoàng. Nàng nghe xong, bàn tay run lên, mưa quất vào mặt không đau bằng lời hắn vừa nói. Nếu Tiên Hoàng thật sự đã bán đứng Lạc Thừa Uyên, vậy tất cả sự công bằng mà nàng theo đuổi chỉ là trò đùa của lịch sử. Vậy cái chết của mẫu thân, máu đổ ở Bạch Phủ, cái giá mà nàng phải trả, rốt cuộc là vì điều gì? Đêm phủ lên hoàng cung như một tấm lụa đen bị xé rách bởi hàng ngàn vết gươm vô hình, mỗi vết là một âm mưu, một cái chết, một bí mật bị chôn sống từ đời này qua đời khác. Trên mặt đất vẫn còn ướt nước mưa từ buổi chiều, từng bậc đá lát dẫn xuống cánh cửa đồng nặng nề bên dưới điện Càn Nguyên, phát ra tiếng rít khe khẽ, như tiếng thở dài của quỷ dữ khi thấy người sống tiến gần. Lạc Vân Khanh khoác áo choàng đen, gương mặt giấu dưới tấm sa mỏng, đi sát bên Lạc Hành Thâm, người đang dẫn đường với cây đèn lồng nhỏ trong tay. Dưới ánh sáng mờ ảo, đôi mắt hắn không còn ấm áp như những lần họ cùng nhau nói về mộng tưởng tương lai. Chúng tối lại, sâu thẳm và quyết tuyệt. Phía sau cánh cửa là nơi chưa từng có kẻ thường dân nào dám đặt chân tới, thư viện Càn Nguyên, nơi cất giữ những bí lục được niêm phong bằng máu, những lời thề chết chóc, những bí mật có thể khiến cả hoàng triều sụp đổ nếu bị lật mở. Từng bước chân vang vọng giữa những hành lang đá lạnh ngắt, âm thanh như bị nuốt chửng bởi bóng tối dày đặc. Lạc Hành Thâm dừng lại trước một giá sách cổ, đặt tay vào một viên ngọc nạm trên tường, lập tức mặt đất rung nhẹ, để lộ một hầm đá nhỏ bên dưới. Hắn nói khẽ, đây là nơi lưu trữ những khế ước mật. Cánh cổng này chỉ mở ra khi huyết thống hoàng gia chạm vào. Ta từng vào đây khi còn là thiếu niên, theo Tiên Hoàng, nhưng sau khi đọc được bản khế ước đó, ta bị nhốt 3 ngày dưới này, suýt chết khát, chỉ vì nhìn thấy điều không nên thấy. Hắn quay sang nhìn nàng, ánh mắt như đang giằng xé, Khanh Nhi, nếu nàng tiếp tục đi, sẽ không thể quay đầu được nữa. Nhưng nàng chỉ gật đầu, ta đã chết một lần rồi, Hành Thâm. Lần này, dù phải rơi xuống địa ngục, ta cũng muốn thấy ai là kẻ đã đẩy Lạc gia vào cho tàn. Cánh cửa đá mở ra, bên trong là một căn phòng nhỏ, xếp đầy các dương mật tín. Giữa phòng là một bàn đá, trên đó đặt một hộp gỗ lim khóa bằng kim loại đen, chính là Hắc Phù Thư, nơi lưu giữ khế ước máu giữa hoàng thất và ngoại bang. Lạc Hành Thâm dùng ngón tay rạch một vết nhỏ trên lòng bàn tay, nhỏ máu lên ổ khóa. Một tiếng cạch vang lên, chiếc hộp mở ra. Lạc Vân Khanh nhìn thấy bản khế ước, tờ giấy vàng đã úa màu, nhưng chữ vẫn rõ ràng. Nội dung đơn giản nhưng tàn nhẫn, 15 năm trước, Tiên Hoàng đã ký thỏa thuận bí mật với Bắc Nhung, đổi lấy sự yên ổn biên cương, bằng cách hy sinh 3 nhà đại thần trung liệt, Lạc gia, Thẩm gia và một nhánh của phủ Thái Phó,
với điều kiện Bắc Nhung rút quân và gả công chúa Bắc Nhung nhập cung làm hậu. Điều khiến nàng nghẹn thở không phải là sự thật đó, mà là chữ ký máu bên dưới, Lạc Thừa Uyên, đồng thuận vì Giang Sơn. Trái tim nàng như bị bóp nghẹt, phụ thân nàng đã ký. Nàng lùi lại, mắt không dám tin vào điều mình thấy. Nhưng Lạc Hành Thâm nhanh chóng mở thêm một ngăn ẩn bên dưới hộp, trong đó là một mảnh thư khác. Nét chữ không phải của Lạc Thừa Uyên, mà là của Cố Nhược Yên, với nội dung Lạc Thừa Uyên không chịu ký, vậy để ta thay mặt hắn. Dù chết, cũng không ai chứng minh được hắn chưa từng phản bội. Lá thư viết vội, nét chữ nguệch ngoạc, rõ ràng là bằng chứng ngụy tạo. Lạc Hành Thâm siết chặt nắm tay, ta từng nghi ngờ, nhưng không ngờ nàng ta dám làm đến mức này. Bạch Vân Khanh đứng lặng, rồi bật cười, tiếng cười đứt quãng, chua chát đến tột độ. Ta từng tin nếu chân tướng được phơi bày thì công lý sẽ được trả lại. Nhưng ta không ngờ, tất cả chỉ là một ván cờ do những kẻ sống trong lụa vàng máu lạnh bày ra, đem cả mạng người ra mua bán như trâu ngựa. Lạc Hành Thâm kéo nàng vào lòng, ôm chặt đến nỗi nàng cảm thấy như xương ngực mình muốn nứt ra. Nếu phải đạp đổ cả triều đình để nàng được sống yên ổn, ta cũng sẽ làm. Lần này, ta không để nàng đơn độc nữa. Nhưng họ không biết, phía trên, một đôi mắt lạnh lùng đang nhìn chằm chằm vào bức vách đá, nơi truyền âm mật đạo từ thư viện Càn Nguyên vọng lên thẳng điện Chiêu Minh. Người đó không ai khác chính là Hoàng thượng. Hắn nghe toàn bộ cuộc đối thoại, và khi Lạc Hành Thâm thốt ra lời đạp đổ triều đình, khóe môi hắn khẽ nhếch lên. Hóa ra con cờ trung thành nhất đã bắt đầu phản chủ. Hắn quay đầu, nhìn người đứng sau, Cố Nhược Yên, trong bộ y phục phượng bào vàng, thêu hồng liên, dáng vẻ thánh khiết như Bồ Tát. Ngươi giỏi lắm, đến cả Lạc Thừa Uyên cũng không làm được như ngươi, biến chính kẻ thù thành công cụ báo thù cho mình. Cố Nhược Yên cúi đầu, giọng mềm mại, thần thiếp chỉ vì bệ hạ mà ra tay. Kẻ nào uy hiếp đến ngai vàng, đều đáng chết. Hoàng thượng gật đầu, vậy bắt đầu đi. Diệt sạch những kẻ biết chuyện dưới thư viện ấy. Dù là Lạc Hành Thâm hay là Vân Khanh. Bóng tối trong thư viện Càn Nguyên chưa kịp tan, thì mùi máu đã thấm vào tường đá lạnh lẽo, lan ra như một loài cỏ độc mọc âm thầm. Khi cánh cửa hầm bật mở, Bạch Vân Khanh và Lạc Hành Thâm tưởng đó là gió đêm len qua khe hở. Nhưng không, đó là tiếng kim loại lướt trên đá, tiếng áo giáp sột soạt và sự yên lặng chết chóc đến nghẹt thở. Một toán người trong y phục thị vệ, nhưng mặt đeo khăn đen xuất hiện như những con sói được nuôi từ bóng tối. Kẻ đi đầu rút thanh đoạn đao khắc hình kim ấn hoàng thất, giọng trầm thấp vang lên như tuyên phán, Lạc Hành Thâm tư thông mật tín, cấu kết phản tặc, lệnh của bệ hạ giết không tha. Câu nói ấy như lưỡi dao xé tan mọi ảo tưởng cuối cùng. Bạch Vân Khanh lập tức kéo tay Lạc Hành Thâm lùi về sau. Không kịp hỏi, không kịp giải bày, không kịp phản kháng với lý lẽ nào. Đây không phải phiên tòa, đây là một cuộc hành hình đã được sắp đặt từ trước. Chúng đã biết, nàng thì thầm, ánh mắt rực lửa. Không chỉ biết, mà còn để chúng ta tự dấn thân xuống mộ. Lạc Hành Thâm không nói gì, chỉ rút ra thanh kiếm từ trong tay áo. Ánh sáng lạnh của thép phản chiếu trên gương mặt, hắn lúc này không còn là vương gia ôn nhu, mà là một chiến thần bị phản bội. Cuộc giao tranh diễn ra giữa không gian chật hẹp, máu văng lên vách đá, tiếng thép va chạm dữ dội, tiếng thét gào xen lẫn âm thanh rên xiết của kẻ hấp hối. Bạch Vân Khanh từng luyện võ, nhưng chưa bao giờ nàng thực sự giết người. Lúc lưỡi dao của nàng cắm phập vào cổ một thích khách, nàng thấy tay mình run lên. Nhưng ánh mắt hắn người sắp chết ấy chẳng có chút hối hận, chỉ có cuồng tín. Hắn mỉm cười, rít qua hàm răng nhuộm máu, ngươi nghĩ ngươi có thể thắng sao? Lạc Hành Thâm cũng chỉ là một con chó biết nghe lời chủ. Giờ phản rồi, thì phải chết thôi. Bàn tay nàng siết chặt hơn, không còn thời gian cho cảm xúc. Một lưỡi kiếm bay đến từ phía sau, nàng xoay người đỡ, nhưng chậm một nhịp. Lưỡi kiếm sượt ngang vai, rạch một đường dài, máu trào ra như suối. Lạc Hành Thâm lập tức xoay người che chắn, ôm nàng vào lòng rồi tung ra một cú đạp thẳng vào ngực kẻ tấn công. Chúng quá đông, ta phải đưa nàng ra khỏi đây. Hắn quát lên, mắt đỏ rực.
Không, nếu rời khỏi đây mà không lấy được bản khế ước thì tất cả đều uổng phí. Nàng cắn răng, lau máu trên trán, rồi cúi xuống ôm lấy chiếc hộp hắc phù thư. Lạc Hành Thâm gật đầu, lùi lại, kéo nàng chạy xuyên qua mật đạo phía sau giá sách. Tiếng bước chân đuổi theo dội vào vách tường, vang vọng như âm thanh của oan hồn không siêu thoát. Một mũi tên xé gió bay tới, cắm phập vào bắp chân Bạch Vân Khanh. Nàng loạng choạng, suýt ngã, nhưng Lạc Hành Thâm lập tức bế nàng lên, máu từ vết thương nhỏ xuống tay áo hắn, từng giọt một. Hắn không nói gì, chỉ chạy, chạy như thể phía trước là ánh sáng cuối cùng còn sót lại trong đời họ. Khi họ thoát ra được lối ngầm dẫn tới kho dược Thái Y viện, trời đã rạng sáng. Lạc Hành Thâm khóa cửa mật đạo, đỡ nàng nằm xuống chiếc giường gỗ mục trong phòng cũ, rồi cắn răng rút mũi tên ra khỏi chân nàng. Tiếng thét nghẹn lại trong cổ Bạch Vân Khanh, nước mắt dâng tràn nhưng nàng không rơi. Nỗi đau thể xác không là gì so với sự thật nàng vừa nếm trải. Người từng gọi cha nàng là trung thần của Đại Tĩnh lại nhúng tay vào cái chết của ông. Còn nàng từng mù quáng tin vào sự công chính của hoàng quyền. Chúng ta không còn đường lui nữa, nàng thở gấp, ánh mắt lóe lên như tàn cho bị thổi bùng thành lửa. Giờ chỉ có một con đường lật đổ hắn. Lạc Hành Thâm gật đầu, ánh mắt hắn lúc này không còn do dự. Ta sẽ triệu tập người của ta, nhưng còn nàng phải biến mất khỏi kinh thành. Ít nhất là bề ngoài. Nàng ngẩn ra, ý chàng là sao? Chúng sẽ săn lùng nàng bằng mọi giá. Nếu chúng tưởng nàng đã chết, ta sẽ có thời gian để chuẩn bị phản kích. Một cái xác giả, một tang lễ, rồi nàng sẽ rời kinh, tới Thục, nơi còn trung thần của Lạc gia, dựng lại thế lực. Bạch Vân Khanh ngỡ ngàng, rồi hiểu ra, hắn muốn nàng biến mất. Lại một lần nữa, nàng bị buộc phải rời xa hắn, nhưng lần này là vì sống. Còn chàng thì sao? Nàng hỏi, giọng như vỡ ra trong cổ họng. Ta ở lại, diễn vai một con rối ngoan ngoãn. Ta sẽ khiến Cố Nhược Yên và Hoàng thượng tin rằng ta vẫn còn nằm trong tay họ, cho đến khi ta lật ngược bàn cờ. Hắn cầm tay nàng, áp lên ngực mình. Ta thề, bằng mạng sống của ta, sẽ khiến kẻ đã hủy hoại nàng, hủy hoại Lạc gia, trả bằng chính máu thịt của mình. Khi trời hừng sáng, một xác chết nữ được phát hiện trôi trên hồ Thái Dịch, áo quần rách nát, mặt mũi không còn nhận ra, chỉ còn một châm ngọc hình hoa mai của Bạch phủ. Tin tức lan khắp thành, Vân Khanh chết rồi, chết sau khi bị triều đình truy bắt. Cố Nhược Yên đứng trên lầu ngưng sương nhìn xuống hồ, cười khẽ, tiếng cười lạnh buốt. Một kẻ như ngươi, sống quá lâu rồi. Nhưng nàng không biết, một con phượng hoàng đã lao xuống cho bụi, đang cựa mình trong vết thương, chờ ngày hóa thành ngọn lửa. Gió sớm thục treo qua từng rặng trúc, len lỏi vào khe áo thô mộc của một nữ tử đang khoác chiếc choàng nâu cũ kỹ, đôi mắt sâu thẳm phản chiếu ánh trời mờ nhạt nơi sơn dã. Không ai ngờ rằng, nữ nhân tiều tụy ấy từng là ái nữ danh gia vọng tộc của kinh thành, là thiếp thất của vương gia tôn quý, cũng từng là con cờ bi ai trong một ván cờ quyền lực đẫm máu. Bạch Vân Khanh, cái tên ấy với kinh thành, giờ chỉ còn là một nấm mồ trống trơn bên hồ Thái Dịch. Nhưng nàng chưa chết. Không, nàng còn sống. Sống để nhìn rõ từng gương mặt, từng dã tâm đã khiến đời nàng rơi vào địa ngục. Sống để lột xác, để một lần này nàng làm chủ số phận của mình. Dưới thân phận mới, nàng đến vùng đất Thục xa xôi, mang theo hắc phù thư mà bao kẻ sẵn sàng giết người đoạt lấy. Đó là chứng cứ khẳng định sự tham ô, cấu kết của nhiều đại thần, trong đó có cả tấu chương bí mật do tiên hoàng lưu lại, tất cả đều nằm trong tay nàng. Từ tàng thư các nhỏ dưới chân núi Vọng Cảnh, nàng âm thầm liên hệ với những cựu thần, từng là cánh tay đắc lực của phụ thân mình khi xưa. Trong số đó có Từ lão thái phó đã cáo lão về quê, nay thân mang bệnh nặng, nhưng ánh mắt vẫn như lưỡi kiếm chưa rỉ sét. Ngươi thực sự là con gái của Bạch Triều Vân? Ông hỏi, khi nhìn thấy châm hoa mai của Bạch phủ. Bạch Vân Khanh không trả lời, chỉ quỳ xuống dập đầu 3 cái, máu từ trán nhỏ xuống nền đất, nhưng ánh mắt không lệ. Từ lão chậm rãi đứng lên, tay run run đặt lên đầu nàng. Nếu ông trời cho ngươi sống lại,
thì có lẽ là để hoàn thành di nguyện mà phụ thân ngươi chưa kịp thực hiện. Từ đó, Thục không còn yên bình. Những người tưởng đã mai danh ẩn tích bắt đầu tụ họp, một tổ chức ngầm được dựng lên, lấy danh nghĩa minh lộ con đường của ánh sáng, do nàng đứng đầu, nhưng không ai biết được thân phận thật sự. Bạch Vân Khanh luyện võ khổ cực dưới sự chỉ dẫn của kiếm khách lừng danh Hàn Duẫn, kẻ từng là cấm quân chỉ huy bị đày đi biên cương. Hắn là một kẻ nghiêm khắc, từng chê nàng tay yếu, lòng mềm, từng khiến nàng ngã gục trong mưa 3 lần 7 lượt. Nhưng đến khi nàng đứng dậy trong máu, không rên một tiếng, hắn đã khẽ cười. Phượng Hoàng không sinh từ nhung lụa, mà lớn lên từ máu lửa. Trong 3 tháng, nàng học được sát chiêu tịch ảnh hồi phong, kiếm pháp gọn gàng như bóng đêm liếm qua cổ họng. Từ một nữ nhân không biết sát sinh, nàng đã có thể lạnh lùng đâm xuyên cổ một thích khách mà tim không loạn nhịp. Cùng lúc đó, ở Kinh Thành, Lạc Hành Thâm đóng vai con cờ ngoan ngoãn. Hắn xuất hiện bên cạnh Cố Nhược Yên nhiều hơn, uống rượu cùng bệ hạ, cười nói vô hại. Hắn giao nộp một phần sổ sách Lạc Phủ để chứng tỏ lòng chung, nhưng thật ra, bản thật đã được hắn ngụy trang, cất giữ trong địa thất phía sau chùa Tư Không. Cố Nhược Yên tin hắn, hoặc đúng hơn, nàng muốn tin. Cố Nhược Yên yêu hắn tình yêu biến dạng thành chiếm hữu và kiểm soát. Mỗi khi hắn đứng phía sau nàng lại khẽ run, không biết đó là hạnh phúc hay nỗi sợ mất hắn. Chàng thật sự không còn vương vấn gì tiện nhân kia sao? Nàng từng hỏi, tay vuốt nhẹ sợi dây ngọc bội mà năm xưa Lạc Hành Thâm tặng cho Vân Khanh. Hắn cười, nụ cười chua chát như máu trong rượu, một người chết rồi thì còn gì để vương vấn. Câu nói đó làm nàng yên tâm. Nhưng không biết rằng, chính trong đêm đó, Lạc Hành Thâm âm thầm phái ám vệ gửi thư tới Thục, thời gian không còn nhiều. Hành động trước tiết đông chí, chuẩn bị toàn bộ. Giữa những kế hoạch chằng chịt, giữa những màn diễn hoàn hảo, từng bí mật bắt đầu lộ ra như vết dạn trên mặt kính. Trong một lần truy quét loạn đảng, Cố Nhược Yên phát hiện thư tín lạ, trong đó có đoạn nói đến một nữ nhân từng là thiếp thất vương gia, mang huyết mạch Bạch gia, hiện đang sống ở Thục. Cố Nhược Yên siết chặt tờ giấy, móng tay cắm vào da thịt. Nàng còn sống. Ánh mắt nàng trở nên sắc lạnh như băng giá mùa đông. Lạc Hành Thâm, nếu ngươi dám gạt ta, ta sẽ khiến ngươi tận mắt nhìn người đàn bà ngươi yêu bị xé nát thành trăm mảnh. Lúc ấy, ở Thục, Bạch Vân Khanh đã biết tin. Nàng không hoảng loạn, không sợ hãi. Nàng chỉ đứng trước gương, vẽ lại nốt ruồi dưới khóe mắt trái, rồi mặc áo đen của Minh Lộ. Giọng nàng khẽ cất lên, từng chữ như lưỡi dao rạch lên quá khứ. Nếu đã nghi, thì ta sẽ không để có cơ hội kiểm tra lại. Nàng ra lệnh tổ chức một cuộc tập kích nhỏ vào đoàn lương thảo, do Cố thị nắm giữ một đòn cảnh báo. Cố Nhược Yên giận dữ, lập tức điều binh đánh trả, nhưng phát hiện toàn bộ bản đồ lương thảo đã bị giả mạo, kho bị đốt là giả. Trong khi đó, lương thật đã biến mất không dấu vết. Cái tát đầu tiên vào danh vọng của Cố thị không ai khác ngoài bóng ma từ quá khứ. Lạc Hành Thâm ngồi trong thư phòng, mở bức thư do chim ưng mang từ Thục về. Trong thư, chỉ vỏn vẹn một dòng, kẻ sống dưới đáy mộ, đang chờ kéo tất cả xuống cùng. Hắn khẽ mỉm cười, tay siết chặt chuôi kiếm. Trò chơi đã bắt đầu, máu sẽ chảy. Nhưng lần này, máu đổ là để rửa sạch oan khuất năm xưa, để trả lại công bằng cho người đã chết trong im lặng. Bạch Vân Khanh chưa bao giờ là kẻ yếu. Nàng chỉ chờ thời khắc để từ cõi chết bước ra, dẫm lên mọi xác thịt giả dối mà đứng thẳng giữa thiên hạ, ngẩng đầu nói, đây là cuộc đời của ta. Không ai có quyền đẩy ta xuống vực nữa. Trong đêm hội mừng đại khánh lễ tiết trọng đại, chỉ tổ chức mỗi 10 năm một lần, toàn kinh thành đèn đuốc rực rỡ như ban ngày. Khắp các phủ lớn phủ nhỏ đều treo đèn kết hoa, hương thơm ngào ngạt từ hàng ngàn lò trầm lan ra khắp các con đường. Nhưng ngay tại chính giữa trung tâm đế đô, trong cung Vĩnh Minh nơi đặt đại yến của hoàng thất, dưới ánh sáng của vạn ngọn đăng hoa rực rỡ, từng đôi mắt soi rọi từng gương mặt, từng nụ cười, từng ánh nhìn mang theo hàng vạn mưu đồ. Đêm hội này là của hoàng tộc, nhưng ai cũng biết thực chất là đêm khẳng định thế lực của Cố thị,
và của nữ chủ nhân quyền uy nhất hậu cung hiện giờ quý phi Cố Nhược Yên. Nàng xuất hiện trong váy lụa màu nguyệt sắc, cổ áo thêu hoa bạch liễu, đầu đội châm phượng khảm ngọc, bước đi chậm rãi như tiên dáng trần. Nhưng trong đôi mắt nàng, thứ ánh sáng lóe lên lại không phải sự cao quý, mà là nỗi bất an đang lớn dần thành nỗi sợ. Bởi nàng biết nữ nhân đó rất có thể đã trở lại. Và nếu nàng thật sự còn sống, thì đêm nay chắc chắn sẽ không bỏ lỡ. Và đúng như dự đoán, giữa lúc tiếng ca múa vang vọng, giữa tiếng cười nói của trăm quan, một nữ tử lặng lẽ bước vào từ cổng hậu. Không ai nhận ra nàng, vì nàng mặc thường phục của nhạc cơ, đầu quấn khăn mỏng, tay ôm đàn tỳ bà. Nàng đứng đó, trong bóng tối của dàn nhạc, ánh mắt lạnh lùng đảo khắp hội trường. Bạch Vân Khanh trong thân phận giả đã vào được đến giữa tâm bão. Nàng biết mình đang đánh cược mạng sống, nhưng cũng biết nếu không bước vào đây một lần, nàng sẽ không thể nhìn rõ toàn bộ thế cục. Và quan trọng hơn, nàng cần để cho kẻ thù thấy mình đã trở lại. Không còn là cái bóng nhu nhược trong hậu viện, không còn là nữ nhân thấp hèn từng bị xé váy, rút châm, đạp vào mặt đến rướm máu trong quá khứ. Giờ đây, nàng là con dao giấu trong lớp nhung, chờ phút giây rút ra chém ngược lại cổ tay đã từng siết lấy mình. Khi tiếng trống hội vang lên 3 hồi, đó là lúc vũ khúc chính thức bắt đầu. Đoàn nhạc đồng loạt cất tiếng đàn, âm thanh tỳ bà của nàng vang lên giữa tiếng sáo tiêu, nhưng lại như ngọn lửa lạnh giữa mùa xuân, khiến Cố Nhược Yên đột nhiên khựng lại. Nàng xoay người, ánh mắt quét về phía nhạc cơ ngồi giữa, trong lòng dâng lên dự cảm không lành. Nét đàn kia, quá giống. Mỗi nốt, mỗi nhịp, như đang tái hiện lại một khúc nhạc ngày xưa nàng từng nghe trong hậu phủ Lạc Vương, do chính tay Bạch Vân Khanh đàn khi nàng còn là thiếp. Không ai ngoài nàng biết khúc Tịch Dạ Hồi Tâm, đó là bản nhạc Bạch Vân Khanh tự sáng, chỉ đàn vào đêm tân hôn của nàng và Lạc Hành Thâm. Giờ đây, khúc nhạc đó lại vang lên giữa cung đình như lưỡi dao cắm ngược vào tim. Cố Nhược Yên gượng cười, nhưng sắc mặt đã trắng bệch. Nàng bước nhanh về phía nhạc cơ, nhưng một tay thị nữ chặn lại, nương nương, không tiện thất lễ giữa đại yến. Nàng đẩy tay ra, ánh mắt đỏ ngầu. Để bổn cung qua đó, ta phải nhìn rõ. Bạch Vân Khanh ngẩng đầu. Trong tích tắc, ánh mắt hai người chạm nhau. Không cần che giấu, không cần giả vờ. Đôi mắt Bạch Vân Khanh như hồ nước mùa đông, sâu không thấy đáy, lạnh đến tê dại. Còn trong ánh mắt Cố Nhược Yên có sự khiếp sợ. Nàng run rẩy một bước, suýt ngã nếu không có thị nữ đỡ. Nhưng rất nhanh, nàng nghiến răng, tiến thẳng đến trước mặt Bạch Vân Khanh, hạ lệnh lục soát tất cả nhạc cơ. Trong đám này có kẻ giả danh, mau bắt lại. Nhưng trước khi lính cấm vệ kịp hành động, tiếng hô lớn từ nội thị vang lên, Lạc Vương điện hạ giá lâm. Lạc Hành Thâm bước vào giữa ánh sáng hàng trăm ngọn đèn lồng. Hắn mặc cẩm y màu nguyệt sắc, áo choàng thêu mây vờn, mặt không cảm xúc. Khi ánh mắt hắn quét qua đám nhạc cơ, hắn dừng lại đúng chỗ nàng đang ngồi. Trong tích tắc, cả hai lặng người, bốn mắt giao nhau. Hắn nhìn thấy nàng, không thể nhầm lẫn, không thể là người khác, nhưng hắn không thể hành động, không thể để lộ. Ánh mắt hắn trở nên lạnh đi, rồi lướt qua như không hề nhận ra. Nhưng trong tay áo hắn, bức phù tín bằng bạc nhẹ run lên. Hắn đã biết, và nàng cũng đã hiểu. Trước ánh mắt nghi ngờ của mọi người, Lạc Hành Thâm khẽ lên tiếng, nếu quý phi nghi có người giả mạo, sao không ra lệnh đóng toàn bộ cửa cung, tra soát từ trong ra ngoài, để xem ai thật ai giả. Cố Nhược Yên khựng lại. Nàng không thể làm vậy, nếu không muốn bị nói là làm loạn đêm yến của hoàng thượng. Mà nếu để kéo dài, người kia sẽ biến mất. Ánh mắt nàng như phát điên, nhưng buộc phải lui một bước, hạ tay, cười nói lấp liếm, chắc là thần thiếp đa nghi, mong các vị thứ lỗi. Và chỉ trong vài khắc chớp mắt, Bạch Vân Khanh đã lui ra sau dàn nhạc, rồi biến mất vào hành lang phía tây, theo mật đạo mà nàng đã bố trí từ 3 ngày trước. Khi nàng đến sân sau, nơi chuẩn bị xe ngựa, Hàn Duẫn đã đứng chờ. Cô điên rồi. Hắn lạnh giọng. Cô vừa đặt đầu mình trước họng dao của cả triều đình. Nàng thở dốc, trán đổ mồ hôi nhưng vẫn mỉm cười,
phải để ả biết ta còn sống, mới khiến ả rối loạn. Một Cố Nhược Yên mất kiểm soát, mới dễ bẫy hơn. Hàn Duẫn nhìn nàng thật sâu, rồi gật đầu, đưa cho nàng một tấm bản đồ. Chúng ta đã tìm được mật thất phía sau phủ tả tướng, nơi giấu toàn bộ chứng cứ về Cố thị cấu kết Nam Cương. Chờ thêm vài ngày, đến lúc hành động. Đêm hội kết thúc trong sự ảm đạm. Cố Nhược Yên đứng trước gương, tay cầm châm, đập nát toàn bộ đồ vật trong tẩm điện. Ả chưa chết, là nó, chính nó. Bạch Vân Khanh còn sống. Nàng gào lên như người điên, tóc tai rối loạn, đôi mắt hoảng loạn đến đáng sợ. Nhưng sâu trong lòng nàng biết rõ, nếu ả đã trở lại, thì đây mới chỉ là khởi đầu. Cơn gió đêm lùa qua hành lang đá lạnh, khiến những chiếc đèn lồng treo cao lay động khẽ khàng như những bóng ma, thắp sáng một phần nhỏ của tòa hành cung rộng lớn. Lạc Hành Thâm đứng im lặng dưới mái hiên của Tử Uẩn Các, nơi đã bị bỏ hoang từ nhiều năm trước, vì tin đồn có người treo cổ tự vẫn nơi này. Không ai dám bén mảng tới gần, nhưng đêm nay hắn tự mình bước tới, không mang theo thị vệ, không mang theo tùy tùng. Trong tay hắn là mảnh vải lụa thêu hoa lan tím, sắc chỉ ngả màu, nhưng đường kim tỉ mỉ một phần của khúc tay áo mà hắn đã cắt được khi nàng vụt biến sau đêm hội. Hắn nhớ như in, hương hoa thanh lan rất nhạt, mùi máu rất khẽ, mùi nguy hiểm ẩn sau hơi thở. Nàng đã trở lại. Không ai có thể bắt chước cách nàng đàn bản tịch dạ hồi tâm, càng không ai có thể mang ánh mắt đó, ánh mắt như đêm đông, từng giết chết tâm can hắn suốt bao năm. Hắn không dám tin, không dám khẳng định, vì nếu là thật thì quá tàn nhẫn. Bóng tối trước mặt bỗng khẽ động, một bóng người mặc y phục xám, mặt che lụa đen từ từ tiến ra khỏi hành lang. Hắn quay đầu, ánh mắt sắc bén như dao. Ngươi là ai? Giọng hắn lạnh như băng. Nhưng người kia không trả lời, chỉ đứng yên, đối mặt với hắn. Dưới ánh đèn lồng lay động, đôi mắt nàng lộ ra sau lớp lụa. Đen nhánh, sâu thẳm ngập tràn bi thương, cũng ngập tràn, oán hận. Hắn bỗng khựng lại, tim đập mạnh trong lồng ngực như một con thú bị nhốt đang đòi thoát ra. Là ngươi? Hắn cất giọng khàn khàn, từng bước tiến lên. Bạch Vân Khanh, là ngươi sao? Nàng vẫn không đáp. Gió khẽ thổi qua, làm tấm lụa che mặt hơi rung động, để lộ một phần khóe môi nàng nơi từng có vết sẹo nhỏ như cánh liễu, từng bị tát đến rách miệng trong quá khứ. Hắn nhận ra, hắn không thể nào quên. Chính hắn, vì một lời đồn vô căn cứ, từng sai người đánh nàng đến chết đi sống lại. Và chính đêm hôm đó, hắn bị Cố Nhược Yên dẫn dụ vào trận cờ vô hình, cắt đứt hết mọi đường sống của nàng. Nếu nàng thật sự còn sống, thì hắn còn tư cách gì đứng trước nàng? Là ta, giọng nàng vang lên không lớn, nhưng như sấm nổ trong tim hắn. Là ta Bạch Vân Khanh, người từng bị các ngươi bóp nghẹt, dẫm đạp, hủy diệt. Và giờ đây ta trở lại, để đòi lại tất cả. Hắn lùi một bước, ánh mắt bàng hoàng. Vì sao không báo ta? Sao phải ẩn mình như thế? Nếu ta biết, nàng ngắt lời, cười nhạt, nếu chẳng biết thì sao? Sẽ lại phong ta làm thiếp, lại dâng một chiếc lồng son để nhốt ta. Hay lại tin Cố Nhược Yên, mà một lần nữa giết ta dưới danh nghĩa công lý. Hắn run rẩy, toàn thân cứng đờ. Những lời nàng nói như kim châm thẳng vào huyệt nhược trong lòng hắn. Quá khứ không thể xóa, tội lỗi không thể chuộc. Hắn từng nghĩ mình là người quyết đoán lạnh lùng, nhưng trước nữ nhân này, hắn yếu đuối như kẻ bị trút bỏ vỏ bọc. Hắn vươn tay định chạm vào nàng, nhưng nàng lập tức lùi lại. Đừng chạm ta, chúng ta đã không còn quan hệ gì. Kiếp này ta không cần tình cảm của chàng, ta chỉ cần công bằng. Hắn siết chặt tay, móng tay đâm vào da, máu rỉ ra, nhưng hắn không cảm thấy đau. Ta nợ nàng, ta biết, nhưng nếu có thể, ta muốn giúp nàng, muốn làm lại. Ánh mắt nàng lạnh đi, không có làm lại. Chàng từng đứng nhìn ta bị Cố Nhược Yên hạ độc mà không cứu, từng tin lời ả mà đẩy ta cho kẻ khác cưỡng bức, từng phế bỏ danh phận của ta, đuổi ta khỏi phủ như kẻ hầu. Lạc Hành Thâm, những gì chàng nợ ta là cả một kiếp người, đừng mong trả bằng vài lời. Hắn lặng người. Gió đêm quét qua làm mái tóc nàng bay lòa xòa,
nhưng ánh mắt nàng vẫn không đổi kiên định, tàn nhẫn, không còn vương vấn yêu thương nào nữa. Sau cùng, hắn chỉ nói một câu, nếu nàng muốn báo thù, hãy để ta giúp. Chỉ cần nàng sống, chỉ cần nàng không biến mất nữa. Nàng quay đi, giọng nhẹ như khói, muộn rồi. Tình nghĩa đã chết cùng năm đó. Chàng muốn giúp ta được, nhưng không phải với tư cách lạc hành thâm, mà là một con cờ trong ván cờ của ta. Rồi nàng xoay người rời đi, bóng lưng dứt khoát như kẻ đã chôn hết yêu thương vào huyệt mộ. Hắn nhìn theo, tim như bị cắt từng mảnh. Phía sau hắn, ánh đèn lay động và hắn biết, từ khoảnh khắc này, cuộc chiến giữa ba người họ sẽ không có đường lui. Cố Nhược Yên đứng trên tháp cao, nhìn bóng hai người dưới hành lang tối. Nàng cắn răng đến bật máu. Ả vẫn còn sống, và hắn còn yêu ả. Móng tay nàng cắm sâu vào lan can đá, mắt đỏ ngầu. Không, ta sẽ không để các ngươi đoàn tụ. Kiếp này, hoặc là ta giết ả, hoặc là ả phải chết dưới chân ta lần nữa. Đêm đó, ba kẻ đứng ở ba góc của một trận chiến ngầm, mỗi người một nỗi đau, một dã tâm, một mục tiêu riêng. Nhưng chỉ có một kẻ được sống đến cuối, và đó sẽ là kẻ tàn nhẫn nhất. Trời vừa khuya, màn đêm như một tấm lụa đen dày đặc phủ trùm khắp kinh thành. Ánh trăng bạc vỡ vụn trên mặt ngói lợp phủ phủ rêu xanh ẩm thấp của Tả tướng phủ, nơi từng là nơi nàng gọi là nhà, nhưng cũng là nơi khởi đầu mọi đau khổ trong kiếp trước. Bạch Vân Khanh mặc y phục dạ hành ôm sát người, chiếc khăn trùm đầu màu đen che kín dung nhan diễm lệ, chỉ lộ đôi mắt sắc như dao và đầy sát khí. Nàng không đi một mình. Hàn Duẫn, kẻ từng là tử sĩ trung thành của cha nàng, giờ trở thành cánh tay phải đắc lực trong ván cờ tái sinh, lặng lẽ đi sát sau nàng, bàn tay đã sẵn nắm lấy ám khí hình lá liễu được tẩm độc lạnh, vừa rút ra đã có thể giết người trong nháy mắt. Cửa sau của Tả tướng phủ vẫn như xưa, lớp gạch tường nứt nẻ vì ẩm mục, góc dưới cùng của bức tường có một khe nhỏ đủ để một người chui qua, là lối mà năm xưa nàng từng trốn ra ngoài thăm phụ thân bị lưu đày. Nàng trườn người qua khe hẹp, mùi đất ẩm mốc khiến nàng buồn nôn, nhưng vẫn cắn răng chịu đựng. Bàn tay nàng khẽ vuốt lên vết xước trên vách, lòng run rẩy. Những ký ức cũ lại hiện về đêm nàng quỳ ở đây, xin Tả phu nhân tha cho phụ thân, đổi lại là mấy roi quất đến nứt xương, rồi bị đẩy xuống chuồng ngựa ngủ cùng rơm thối. Hàn Duẫn đứng cạnh, trầm giọng, tiểu thư, nơi bí mật người cần tìm nằm ở Tây Viên, sau thư phòng cũ của lão gia, nhưng đã bị bịt lại. Tôi từng nghe ông nói trong cơn mê sảng, rằng nơi đó cất giấu một bí mật có thể hủy diệt cả Tả tướng phủ. Bạch Vân Khanh gật đầu, ánh mắt ánh lên tia lạnh lẽo. Ta cần biết, bí mật gì khiến mẫu thân bị đày vào lãnh cung, khiến phụ thân bị phế truất, và khiến ta phải chịu kiếp làm thiếp cho kẻ khác. Nàng nhấn mạnh từng chữ, như cắt vào máu mình. Lách qua vườn sau đầy cỏ dại và đá vụn, nàng đứng trước một bức tường đá đã được chát lại bằng vôi. Tay run nhẹ, nàng gỡ lớp đất bám phủ, từng mảng một hiện ra hoa văn, quen thuộc phù điêu hình chim loan và rồng uốn lượn. Biểu tượng của Tả tướng phủ, nhưng điều kỳ lạ là hình chim loan bị cắt ngang, phần đầu bị chém mất, một điểm gở, hay sự thật bị chôn vùi. Hàn Duẫn lấy ra một con dao đặc biệt, nhẹ nhàng cậy từng viên gạch. Phía sau là một căn mật thất, ẩm ướt, tối đen, mùi máu khô và nấm mốc sộc lên nồng nặc. Bên trong chỉ có một chiếc dương gỗ gụ nặng trịch, khóa bằng cơ quan mật mã. Bạch Vân Khanh thở sâu, ánh mắt xoáy sâu vào ký ức. Sinh nhật năm đó, mẫu thân từng dạy ta đọc chữ khắc trên nhẫn phượng, chính là mật mã của gia tộc. Tay nàng run rẩy nhập từng ký tự, huyết lân tàng mệnh. Một tiếng cạch vang lên, khóa mở. Bên trong không phải là vàng bạc hay báu vật, mà là một tập tài liệu dày, phong kín bằng sáp đỏ. Nàng mở ra, mắt nàng trợn trừng, cả người lảo đảo lùi lại. Không thể nào, nàng thì thầm, giọng khản đặc. Bên trong là bản thỏa thuận bí mật giữa Tả lão tướng và Tiền hoàng hậu mẫu thân nàng. Nội dung ghi rõ, nàng không phải là dòng dõi của Tả gia, mà là huyết mạch chính thống của Tiền hoàng hậu, truyền nhân của dòng hoàng thất đã bị diệt môn sau biến cố Thừa Dương năm đó. Hàn Duẫn cũng thất kinh, tiểu thư,
vậy thân phận của người, nàng cắn răng, mắt đỏ như máu, ta không chỉ là con gái tả tướng, ta là người mang huyết mạch đế vương, người kế thừa dòng máu đã bị diệt, và kẻ ra tay chính là hoàng đế hiện tại. Trong tập tài liệu còn kèm theo một bức thư tuyệt mệnh của mẫu thân nàng, viết trước khi bị ban chết trong lãnh cung. Từng chữ như dao cứa vào tim nàng, Khanh Nhi, nếu con tìm thấy điều này, hãy nhớ lấy, không phải ta vô dụng để bị đày, mà vì giữ lại huyết mạch con, ta phải nuốt nhục sống. Nếu một ngày con đủ mạnh, hãy đòi lại công bằng cho tất cả những người đã vì con mà chết. Toàn thân nàng lạnh như băng, cái chết của mẫu thân, sự sỉ nhục của Tả gia, sự phản bội của Lạc Hành Thâm và sự giả nhân giả nghĩa của Cố Nhược Yên, tất cả không đơn giản chỉ là một cuộc đấu đá trong nội phủ, mà là một ván cờ máu kéo dài 2 triều đại. Ta không thể chỉ trả thù vì tình nữa, mà còn vì máu mạch, vì cả một dòng người bị chôn sống. Vừa lúc đó, một tiếng động nhỏ vang lên bên ngoài mật thất. Hàn Duẫn lập tức giấu nàng ra sau vách đá, còn bản thân thì rút ám khí thủ thế. Tấm vách ngoài bị đẩy ra, và một bóng người xuất hiện, chính là Cố Nhược Yên, mặc áo ngủ lụa mỏng, nhưng tay cầm cây roi bạc uốn khúc vũ khí nàng ta thường dùng để trừng phạt kẻ dưới. Thú vị thật, ta cứ thấy có gì đó lạ, không ngờ lại gặp ngươi ở đây. Bạch Vân Khanh, giọng ả kéo dài, như rắn trườn qua tai người. Nàng bước ra, cởi khăn che mặt, ánh mắt không chút sợ hãi, cuối cùng thì ngươi cũng đến. Cố Nhược Yên cười lạnh, tưởng rằng ngươi đã chết dưới chân ta năm đó, không ngờ vẫn còn chút mạng thừa, lại dám quay lại chơi trò mèo vờn chuột với ta. Bạch Vân Khanh, ngươi có biết ngươi vừa mở ra cánh cổng dẫn đến địa ngục không? Bạch Vân Khanh siết chặt tập tài liệu trong tay, lùi ra sau lưng Hàn Duẫn, ta không cần vờn chuột, ta đến để đặt bẫy, và ngươi vừa bước chân vào rồi. Từ bên ngoài, tiếng sáo vang lên tín hiệu của tử sĩ Bạch gia đã sắp xếp trước đó. Hàng chục bóng đen ẩn thân từ mái ngói và rừng cây vây kín cả mật đạo. Cố Nhược Yên mặt tái nhợt, nhưng vẫn cười điên dại, ngươi nghĩ bắt được ta là xong sao? Bọn chúng đã theo lệnh hoàng thượng từ lâu. Ngươi không biết mình đang chơi với lửa đâu, Bạch Vân Khanh. Lửa sẽ thiêu sạch ngươi cùng quá khứ thối rữa kia. Nàng nhìn ả, bình thản, lửa cũng có thể rèn thành thép, và từ giờ ngươi sẽ là kẻ bị thiêu trước. Nàng quay đi, để lại ả gào thét giữa vòng vây. Một đêm đẫm máu chưa kết thúc, nhưng ngọn lửa phục thù đã cháy sáng hơn bao giờ hết. Gió sớm mùa hạ lướt qua kinh thành, mang theo hơi ẩm của cơn mưa đêm trước, thấm lạnh trên từng phiến đá nơi hậu viện của phủ tả tướng. Cố Nhược Yên ngồi bất động trên ghế đá, mái tóc dài xõa rối, y phục trắng như tuyết giờ nhuốm đỏ vài vết máu chưa kịp khô. Đôi tay ả run lên bần bật khi nhớ lại ánh mắt của Bạch Vân Khanh trong đêm hôm ấy lạnh lùng, vô tình, như lưỡi kiếm gươm đâm thẳng vào ngực. Ả đã từng cho rằng mình đứng trên cao, có thể dẫm nát nàng dưới chân như bùn đất, nhưng giờ đây, tất cả mọi thứ đang rạn nứt, từng chút sụp đổ. Tập tài liệu kia, nếu rơi vào tay người có thế lực, không chỉ tả phủ, mà ngay cả hoàng thượng cũng có thể bị liên lụy. Cố Nhược Yên hiểu rõ điều đó, bởi chính ả là người đã từng thay phụ thân mình trao đổi với nội thị trong cung, ép mẫu thân Bạch Vân Khanh viết thư tuyệt mệnh, đưa cả nhà họ Bạch vào tội danh khi quân phản nghịch. Lúc ấy, ả không hề thấy hối hận, chỉ cảm thấy hả hê. Nhưng giờ, ánh sáng lạnh lẽo trong đôi mắt kia vẫn cứ ám ảnh ả đến tận cùng. Đột nhiên, một bóng người bước vào viện, khí thế trầm ổn, nhưng lại ẩn giấu cơn cuồng phong sau từng bước chân. Lạc Hành Thâm vẫn là dáng vẻ ấy, nhưng không còn ánh mắt nhu hòa như trước khi nhìn Nhược Yên nữa. Hắn ngồi xuống đối diện ả, mắt chăm chăm nhìn vết máu loang trên tay áo. Ngươi đã giết bao nhiêu người trong đêm qua, Cố Nhược Yên? Giọng nói hắn trầm thấp nhưng đầy nguy hiểm. Ả ngẩng đầu lên, cười lạnh, chẳng phải chàng từng nói, chỉ cần ta không phản bội chàng, dù ta có giết cả kinh thành, chàng vẫn bao che. Hắn im lặng một khắc, rồi lạnh nhạt, đúng, nhưng ngươi đã phản bội. Ngươi phản bội cả lòng tin của ta, cả lời hứa năm xưa, và cả người ta từng nghĩ là hiền hậu như mẫu đơn trắng.
Cố Nhược Yên cắn môi, máu tứa ra nơi khóe miệng, nhưng vẫn cố vờ điềm tĩnh. Lạc Hành Thâm, chàng đang vì một nữ nhân đã bị vứt bỏ mà quay lưng với ta. Một kẻ từng bị làm nhục, từng bị ta đạp dưới chân, giờ lại khiến chàng điên đảo như thế sao? Ánh mắt Lạc Hành Thâm lóe lên sát ý, nhưng rất nhanh giấu lại, chỉ thở dài, chính vì vậy ta mới nghi ngờ. Nếu nàng ta thực sự hèn mọn như lời ngươi nói, sao có thể lật ngược ván cờ trong vòng 3 tháng ngắn ngủi? Từ một nữ tử bị ép làm thiếp, bị nhốt trong Xuân Hoa Viện không người đoái hoài, nay lại có thể khiến cả phủ tả tướng trao đảo, khiến ngươi thất thủ, khiến kẻ từng theo ngươi quay lưng. Hắn đứng dậy, chắp tay sau lưng, ngươi biết điều khiến ta sợ nhất là gì không, Nhược Yên? Không phải là kẻ địch ngoài sáng, mà là kẻ từng nằm trong lòng mình, nhưng lại găm sẵn một mũi dao vào tim. Run rẩy, ý chàng là gì? Lạc Hành Thâm quay lại, gằn từng chữ, ta sẽ điều tra lại mọi chuyện năm đó. Về cái chết của mẫu thân nàng, về sự sụp đổ của Bạch Gia, về bức thư tuyệt mệnh trong lãnh cung mà ngươi từng nói là giả mạo. Nếu ngươi thật sự có tội, ta sẽ không dung thứ. Bật dậy, lao tới ôm hắn, nhưng bị hắn hất ra như một cánh tay thừa. Đừng chạm vào ta nữa, ngươi không còn là Nhược Yên mà ta từng yêu. Rồi hắn bỏ đi, để lại Cố Nhược Yên một mình trong viện lạnh. Nước mắt của cuối cùng cũng rơi, nhưng không phải vì hối hận, mà vì biết lần đầu tiên trong đời, đang mất đi tất cả. Trong khi đó, tại một tiểu viện bên ngoài kinh thành, Bạch Vân Khanh đang lặng lẽ trải những tập tài liệu trước mặt. Ánh mắt nàng lạnh lẽo, những dấu mực xưa nhòe vì thời gian như khắc sâu từng tội lỗi. Hàn Duẫn châm thêm đèn, rồi nghiêm giọng, tiểu thư. Lạc Hành Thâm dường như bắt đầu nghi ngờ. Theo tai mắt trong phủ, hắn đã âm thầm sai người điều tra lại cái chết của mẫu thân người. Nàng nhếch môi, vậy là hắn cũng không hoàn toàn mù quáng. Một tia sáng xẹt qua mắt nàng, nếu hắn đủ thông minh, hắn sẽ biết mình cũng chỉ là một quân cờ trong tay kẻ khác. Còn nếu hắn chọn tiếp tục che chở cho Cố Nhược Yên, nàng dừng lại giọng lạnh như băng, thì hắn cũng đáng chết. Hàn Duẫn khựng lại, nhưng không nói gì. Ánh mắt hắn nhìn nàng, đầy nể phục, nhưng cũng thấp thoáng nỗi đau. Bạch Vân Khanh bây giờ đã khác, nàng là Phượng Hoàng tái sinh từ tro tàn, nhưng cũng là kiếm bén có thể cắt đứt cả tình lẫn nghĩa. Đêm ấy, nàng ra lệnh triệu hồi 3 tổ tử sĩ bí mật đã phân tán ở các môn phái năm xưa. Những người từng chịu ơn Bạch Gia, nay sẽ quay về làm thanh kiếm trong tay nàng. Bạch Vân Khanh biết, chỉ một mình nàng, dù có mưu trí cỡ nào cũng không thể đương đầu triều cục hỗn loạn. Nhưng nếu nàng có được 3 điều, thông tin, thế lực và lòng người, thì cả một ván cờ sẽ bị lật úp. Bắt đầu từ sáng mai, nàng ra lệnh, hãy tung tin về thân phận thật sự của ta ra các ngõ phố, nhưng không để lộ tên, chỉ nói rằng truyền nhân của Tiền Hoàng hậu đã trở về. Chúng sẽ hoảng loạn, và chính trong hỗn loạn đó, ta sẽ ra tay. Ngoài trời, gió bắt đầu thổi mạnh. Trong kinh thành, các thế lực ngầm trộn rộn. Trong phủ tướng quân, Lạc Hành Thâm đứng trên lầu cao, ánh mắt hướng về phương Bắc, nơi tường thành che giấu hàng trăm bí mật triều đình. Trái tim hắn như bị bóp nghẹt bởi những câu hỏi không lời đáp. Bạch Vân Khanh, rốt cuộc nàng là ai? Là kẻ thù, hay là kẻ duy nhất còn giữ được tấm lòng chân thật trong vũng lầy dối trá này? Kinh thành vào tiết cuối hạ thường oi nồng, song tâm trí Lạc Hành Thâm càng thêm nặng nề, không phải vì thời tiết mà vì chính những nghi vấn chưa có lời giải. Từ sau khi rời khỏi viện Cố Nhược Yên, hắn không trở về thư phòng, cũng chẳng triệu y quan hay tham gia triều vụ thường nhật, mà âm thầm rời phủ, cải trang thành thường dân, một mình bước vào tàng thư các phía đông, thành nơi ghi chép mọi hồ sơ, văn kiện quan trọng được giao lưu từ nội cung. Chưa bao giờ hắn nghĩ có ngày chính mình phải đi kiểm tra từng bản tấu, từng trang chiếu chỉ xưa cũ, như một kẻ truy tìm chân tướng giữa bóng tối dối trá. Nhưng cũng chưa bao giờ hắn thấy mình cần sự thật như lúc này. Hắn bắt đầu từ năm Bạch Gia thất thế, khi Bạch Đại Nhân bị phán tội khi quân, mẫu thân Bạch Vân Khanh bị ép tự sát, cả nhà bị tịch thu tài sản. Trong bản án lưu trữ,
Có chi tiết khiến hắn cau mày, bức thư tuyệt mệnh của phu nhân Bạch Gia, mang con dấu nội đình, lại do một thái giám tên Lâm Tường đệ trình. Thái giám ấy sau đó đột nhiên bị điều ra biên cương, rồi chết bất minh 3 tháng sau. Hắn tiếp tục lần theo danh sách những người liên quan đến vụ án, 3 quan viên chấp pháp cũng lần lượt từ chức hoặc bị điều đi nơi xa. Tất cả đều trùng hợp một cách bất thường. Và tờ chiếu chỉ lệnh cho xử lý Bạch Gia không phải do Hoàng thượng trực tiếp ban xuống, mà lại qua tay Cố tướng. Bàn tay hắn siết chặt cuộn giấy đến rách, ánh mắt tối sầm. Trong đầu hắn dần hiện lên một sự thật ghê gớm, có lẽ toàn bộ bi kịch năm ấy đều do một tay Cố gia dàn dựng, còn hắn là con rối bị giật dây. Hắn nhớ lại khi ấy, hắn chỉ là một vị tướng trẻ tuổi trở về từ biên ải, nghe tin Bạch Gia phạm tội liền tin ngay, lòng căm hận dâng lên, khiến hắn không một lần điều tra lại mà quay lưng với nàng. Nàng cầu xin van nài, bị nhốt trong Xuân Hoa viện 3 tháng, hắn chưa từng đoái hoài. Cả là lỗi của hắn, nhưng cũng là tội ác của cả một thế lực ngầm. Lạc Hành Thâm rời Tàng Thư Các khi trời ngả về chiều, bước chân vô thức đưa hắn đến chùa Thanh Lăng, nơi năm xưa mẫu thân hắn từng lui tới tụng kinh. Sư trụ trì nhận ra hắn, cung kính mời vào nội viện, và chính ở đó, hắn được trao lại một bức thư cũ từ mẫu thân hắn viết. Bức thư bị giữ lại vì chưa từng gửi. Trong thư, mẫu thân hắn đề cập đến một vụ giao dịch kỳ lạ giữa Cố tướng và một phi tần trong cung. Yên Phi được nâng sủng chỉ sau 3 tháng nhập cung, là nhờ giao ước máu với Cố thị. Ta từng gặp một tiểu thư Bạch Gia trong chùa, nàng thanh thuần đoan chính, không thể nào là kẻ mưu nghịch như triều đình đã cáo buộc. Lạc Hành Thâm ngồi thẫn thờ trước bàn thờ tổ mẫu, lòng như biển sóng. Mẫu thân hắn từng nghi ngờ, hắn thì không. Hắn lại chính là người đưa Bạch Vân Khanh vào phủ tướng quân, làm thiếp với lý do trả ơn quân tử, nhưng thực chất chính là muốn giam nàng lại để nàng không thể tiếp cận quyền lực. Hắn nghĩ mình đang ban ơn, hóa ra là đâm thêm dao. Bàn tay hắn run lên, tim như nghẹt thở. Đột nhiên, tiếng bước chân vang lên ngoài hành lang, một hắc y nhân quỳ xuống trước mặt hắn, cung kính nói, đại nhân, có tin từ mật thám. Người từng che giấu thư tuyệt mệnh của phu nhân Bạch Gia năm xưa đã bị diệt khẩu, chỉ trong 3 ngày gần đây. Lạc Hành Thâm đứng bật dậy, ánh mắt lóe sát khí. Ai ra tay? Hắc y nhân chần chừ, là người bên Cố tướng. Nhưng có vẻ không phải mệnh lệnh của Nhược Yên. Họ sợ bị lật lại vụ án năm đó. Một mạch máu giật nơi thái dương hắn. Hắn biết chuyện này đã không còn là tư thù. Đây là âm mưu triều chính, là mạng người, là chân lý và công bằng. Và hắn, lần đầu tiên trong đời, nhận ra thứ hắn muốn bảo vệ không còn là chức vị, cũng không còn là danh tiếng, mà là một nữ tử đã từng vì hắn mà tan nát, giờ đây đang từng bước tái sinh như loài phượng hoàng máu lửa. Đêm ấy, hắn trở về phủ, không ai biết, nhưng một mật lệnh được ban ra, phong tỏa toàn bộ hồ sơ liên quan đến Bạch Gia, bí mật truy điều Cố tướng, và lặng lẽ cử người tiếp cận Bạch Vân Khanh. Không còn là để theo dõi, mà là để bảo vệ. Hắn không dám ra mặt, vì hắn biết nếu giờ đây hắn xuất hiện, nàng sẽ không tin. Nhưng hắn thề dù muộn, hắn sẽ sửa sai, và nếu nàng còn cho hắn một cơ hội, hắn sẽ dùng cả đời này để chuộc tội. Trên mái đỉnh cao phủ tướng quân, ánh trăng chiếu sáng gương mặt hắn, lạnh như sắt thép. Lạc Hành Thâm, người từng đứng giữa chiến trường máu lửa, hôm nay lại thấy bản thân đang chuẩn bị cho một cuộc chiến khác, không phải với gươm đao, mà là với tội lỗi, với dối trá, với chính trái tim hắn từng vùi trong ngu muội. Trời kinh thành đổ mưa suốt 3 ngày 3 đêm, từng cơn gió lùa qua từng ngóc ngách, khiến mặt đất lạnh như sắt, cũng như tâm can Lạc Hành Thâm đang bị bào mòn bởi những uẩn khúc không lời. Sau khi thu thập được loạt chứng cứ đầu tiên về việc Cố tướng thao túng vụ án Bạch Gia năm xưa, hắn không vội ra mặt mà chọn con đường âm thầm, chôn mình trong bóng tối, từng bước giật dây lôi cả Cố phủ ra ánh sáng. Trận chiến này không còn là về danh tiếng hay quyền lực nữa, mà là sự chuộc tội, một cơ hội để bảo vệ người con gái hắn từng hủy hoại bằng chính đôi tay mình. Hắn thành lập một mạng lưới mật thám mới,
cắt đứt liên lạc với các gián điệp cũ từng do cố tướng cài cắm, thậm chí cho gọi người cũ từ biên cương về, những kẻ từng cùng hắn vào sinh ra tử, để nắm giữ một lực lượng tuyệt đối trung thành. Mục tiêu đầu tiên chính là lấy lại toàn bộ hồ sơ bản án Bạch Gia từ nội đình, nơi đã bị cố tướng dùng quan hệ ép giữ kín suốt 8 năm trời. Nhưng khó khăn nằm ở chỗ, mỗi một tờ giấy trong đó đều là vật chứng kết tội cố phủ, và cố tướng đương nhiên không dễ buông tay. Lạc Hành Thâm không hành động trực tiếp, mà thông qua một Võ Trạng Nguyên vừa được hắn âm thầm nâng đỡ Mục Chi Viễn để thượng tấu lên Hoàng thượng, đề nghị điều tra lại vụ án xưa với lý do tìm sự thật để tránh oan uổng tiền nhân. Hoàng thượng vốn nể trọng Lạc Hành Thâm, lại đang dần bất mãn trước thế lực lớn mạnh của cố phủ, nên lập tức gật đầu. Khi tin này truyền đến tai cố tướng, ông ta lập tức triệu khẩn Cố Nhược Yên vào thư phòng, sắc mặt đanh lại như đá tảng. Ngươi có biết, chỉ một sơ suất nhỏ cũng có thể khiến cái ghế này của ta lung lay không? Cố Nhược Yên nghiến răng, đôi mắt ánh lên vẻ ghen tức và lo sợ. Nàng ta biết, nếu vụ án Bạch Gia bị lật lại, không chỉ phụ thân nàng, mà cả nàng cũng sẽ bị lôi ra giữa triều đình. Bởi năm đó, chính nàng là người đưa bức thư giả đến tay Lạc Hành Thâm, chính nàng là người đổ thuốc độc vào chén trà của Bạch phu nhân, rồi lại là kẻ bày trò khiến tiểu thư Bạch Gia bị nhốt 3 tháng, không ánh mặt trời. Phụ thân, người yên tâm, thiếp đã có cách khiến Bạch Vân Khanh không thể sống lâu thêm nữa. Giọng nàng ta lạnh lẽo như băng, ẩn dưới vẻ dịu dàng là lớp mặt nạ của độc xà. Song, nàng không ngờ rằng tất cả những lời nói của mình đều đã lọt vào tai Lạc Hành Thâm. Bởi trong phủ cố tướng, một trong số nha hoàn hầu hạ chính là người của hắn, kẻ mà hắn đã đặt bên cạnh Cố Nhược Yên từ 3 năm trước, chỉ chờ một ngày Cố gia sơ sẩy. Và khoảnh khắc đó đã đến. Tối hôm ấy, Lạc Hành Thâm triệu tập Mục Chi Viễn và vài tâm phúc thân tín vào biệt viện phía Tây phủ, một nơi không ai lui tới. Trên bàn là một bản đồ phủ cố tướng, một danh sách những người từng tham gia xử lý vụ án Bạch Gia và một cuộn mật lệnh niêm phong bằng sáp đỏ. Bắt đầu từ đêm nay, hành động theo kế hoạch thiên thủy. Ta muốn mọi chứng cứ, mọi lời khai đều được niêm phong và chuyển thẳng đến tay Thánh thượng trước kỳ đại triều tuần tới. Hắn nhìn từng người, ánh mắt nghiêm nghị, không ai được phép thất bại. Vì lần này, không chỉ là chuyện quốc pháp, mà còn là mạng sống của một người ta nhất định phải bảo vệ. Ngoài trời, sấm vang như rền chiến, gió lùa vạt áo tung bay. Trận chiến âm thầm nhưng khốc liệt đã bắt đầu. Cùng lúc đó, tại phủ Bạch Gia tạm thời được cải tạo, Bạch Vân Khanh đứng trong thư phòng, lặng lẽ nhìn ra mưa như chút nước. Nàng biết rõ những hành động của mình sắp chạm đến ranh giới sinh tử. Việc nàng bí mật lật lại vụ án năm xưa là một con dao hai lưỡi, một mặt khiến cố phủ hoảng loạn, nhưng mặt khác, nếu không cẩn thận, sẽ có người mất mạng, bao gồm cả nàng. Nhưng nàng không sợ. Nàng đã chết một lần, mất tất cả, thì giờ có phải chôn vùi trong vũng máu, cũng phải kéo kẻ thù theo cùng. Nàng không biết rằng, ở một nơi khác, có người đang âm thầm chống lưng cho mình, không cầu tha thứ, chỉ mong nàng được sống. Đêm đó, kho lương cố phủ bất ngờ bốc cháy, toàn bộ khu vực được đóng kín, lính canh bị mê dược, hộ vệ cấp cao đều bị điều ra ngoài đột xuất. Ngay sáng hôm sau, Mục Chi Viễn đưa bản chứng thực của mật thám hoàng gia lên ngự thư phòng, trình rõ việc kho lương chứa hồ sơ giả và tài liệu bị đánh tráo từ vụ án Bạch Gia. Hoàng thượng nổi giận, lập tức hạ chỉ điều tra toàn bộ nội tình. Cố tướng bị buộc phải tạm thời giao lại quyền lực để tiếp nhận xét xử. Trong ánh mắt kinh hoàng của triều thần, cố phủ lần đầu trao đảo. Nhưng điều khiến tất cả bất ngờ hơn cả là một cái tên mới vừa được chỉ định làm người đứng đầu tổ điều tra, Lạc Hành Thâm. Chưa bao giờ hắn xuất hiện lại giữa triều đình trong dáng vẻ kiên quyết đến vậy, ánh mắt lạnh tựa băng tuyết, giọng nói đanh thép vang khắp Kim Loan Điện, thần xin đảm nhiệm vụ điều tra vụ án Bạch Gia với toàn bộ trách nhiệm của mình. Nếu phát hiện bao che, thần nguyện tự chém dưới cổng thành. Bạch Vân Khanh đứng phía xa, trong góc điện, lặng người nhìn bóng lưng ấy. Một cảm giác hỗn loạn trào dâng phẫn nộ,
đau thương, lẫn chút gì không tên. Nàng không biết vì sao hắn làm vậy, là chuộc tội, là giả vờ, hay còn điều gì sâu hơn. Nhưng giờ không phải lúc để mềm yếu. Trận chiến đã bắt đầu. Và nàng phải là người bước trên đống đổ nát đó, với tư cách kẻ chiến thắng. Trời rạng đông chưa kịp ló dạng, Kim Loan Điện đã rợp bóng chiều thần, không khí nặng như chì đổ xuống từng tấc đất. Ánh sáng le lói từ chiếc đỉnh đồng lớn, giữa đại điện soi lên khuôn mặt lãnh đạm của Lạc Hành Thâm. Trong tay hắn là một bản danh sách chứng cứ được phong kín bằng ấn triều đình, mà mỗi dòng trong đó là máu tươi và nước mắt của Bạch gia năm xưa. Trên ngai vàng, Hoàng thượng lặng lẽ nhìn xuống phía dưới, đôi mắt già nua ánh lên vẻ mệt mỏi và cảnh giác, bởi người bị triệu vào điện hôm nay không ai khác ngoài Cố tướng đại nhân kẻ quyền khuynh thiên hạ, uy danh lẫy lừng suốt mấy mươi năm, cũng là thân phụ của Cố Nhược Yên, nữ quan đang được xem là ứng viên cho vị trí quý phi sắp tới. Bạch Vân Khanh đứng cuối hàng văn võ bách quan, y phục lam nhạt, mái tóc vấn gọn, vẻ mặt bình thản nhưng lòng đầy gợn sóng. Nàng biết hôm nay sẽ là một bước ngoặt, nơi quá khứ và hiện tại chạm trán, nơi nàng đối mặt không chỉ với Cố tướng, mà còn với chính đoạn đời cũ, từng bị bóp nghẹt đến nghẹt thở. Lạc Hành Thâm cúi người, dõng dạc thưa, khởi bẩm thánh thượng, thần đã điều tra xong vụ án Bạch gia 10 năm trước. Trong quá trình thu thập chứng cứ, thần phát hiện ra nhiều sai lệch, thậm chí là dấu hiệu cố ý chôn giấu tội chứng, làm giả lời khai, dùng vật chứng ngụy tạo để đổi trắng thay đen. Người đứng sau toàn bộ những việc này, không ai khác, chính là đương kim thừa tướng Cố Trường Phong. Cả đại điện như nổ tung bởi tiếng xì xào, nhiều người kinh hoàng quay sang nhìn Cố tướng đang quỳ giữa điện, sắc mặt vẫn bình thản đến lạnh lùng, chỉ khẽ nhếch môi, thần không rõ điện hạ lấy bằng chứng ở đâu, nhưng dám cả gan buộc tội thừa tướng đại nhân ngay giữa triều, e rằng đã vượt quá giới hạn cho phép. Lạc Hành Thâm không vội đáp, chỉ vung tay, một thị vệ tiến lên dâng 3 hộp gỗ niêm phong. Hắn mở nắp hộp đầu tiên, lấy ra một bức họa đã ố vàng, đây là bản vẽ cơ cấu hầm chứa mật trong phủ thừa tướng, nơi lưu trữ thư tín qua lại giữa ngài và tên Lý Thái Giám từng làm việc trong đại lao. Chính tay hắn khai nhận đã được người của Cố phủ dùng ngân lượng và đe dọa để đổi bản án từ bị hãm hại thành phản quốc. Rồi hắn mở tiếp hộp thứ hai, lấy ra chiếc vòng tay ngọc nát vụn, vật này vốn là di vật cuối cùng của Bạch phu nhân, được phát hiện trong một kho cũ đã cháy, cùng hàng loạt thư tín do chính tay phu nhân viết trong thời gian bị giam lỏng, chứng minh bà chưa từng có ý phản bội, ngược lại còn viết thư cầu xin được ra trình diện để chứng minh Bạch gia vô tội. Nhưng toàn bộ đều bị thất lạc mãi đến khi thần truy ra đường đi của lô hàng cháy kho lương năm đó. Cuối cùng, hắn mở hộp thứ 3, lấy ra một bản thú nhận viết tay, có dấu vân tay máu và ấn xác thực từ nội giám hoàng cung. Đây là lời thú tội của cung trưởng sự năm đó, xác nhận đã nhận lệnh từ Cố phủ để bỏ thuốc độc vào phần trà của Bạch phu nhân, ngụy tạo cái chết là vì uất ức tự sát. Cung nhân này đã treo cổ trong lao ngục sau khi viết bản thú, nhưng tất cả đều được xác thực trước mặt nhân chứng của 3 phủ lớn trong triều. Bạch Vân Khanh nghe từng lời, mỗi chữ như dao cắt ra tim. Nàng không khóc, cũng không run, nhưng bàn tay siết chặt ống tay áo đã run rẩy từ khi nào. Từng uất hận dồn nén suốt kiếp trước, từng đau thương máu lệ của người thân hiện về như sóng gầm, nhưng nàng không được gục ngã lúc này. Hoàng thượng lặng người, ánh mắt trầm ngâm rơi vào sắc mặt vẫn bình thản đến khó chịu của Cố tướng, Cố Ái Khanh, Khanh có lời gì để biện bạch. Cố Trường Phong ngẩng đầu, ánh mắt không lộ hoảng loạn, chỉ trầm đục như đá cổ ngàn năm, thần không phủ nhận có can dự, nhưng mọi việc thần làm là vì đại cục. Câu nói khiến tất cả bàng hoàng, kể cả Lạc Hành Thâm cũng thoáng nhíu mày. Đại cục, Hoàng thượng giận dữ, đập mạnh long án, ngươi dùng sinh mạng trung thần làm nền cho đại cục, hủy cả một gia tộc để vinh danh dòng họ mình là đại cục. Cố tướng vẫn quỳ thẳng lưng, ánh mắt lướt qua Lạc Hành Thâm rồi dừng ở Bạch Vân Khanh. Trong thoáng chốc, Bạch Vân Khanh nhìn thấy sự lạnh lùng lẫn mỏi mệt trong ánh mắt ấy. Năm đó,
Bạch thừa tướng phụng mệnh điều tra phản thần trong triều, vô tình chạm đến căn cơ thế lực phía Nam, đang được hoàng hậu cũ bảo hộ. Nếu ông ta không chết, triều đình sẽ loạn, bệ hạ sẽ gặp nguy. Thần chỉ làm điều cần làm. Câu nói ấy không phải lời biện hộ, mà là một lời thú tội cao ngạo, lạnh lùng, khiến cả triều đình như đông cứng. Bạch Vân Khanh tiến một bước lên giữa điện, nhìn thẳng vào kẻ đã hủy cả nhà mình. Ngài nói vì đại cục, vậy sao phải ép ta làm thiếp? Sao phải giam mẫu thân ta suốt 3 tháng, rồi độc chết bà? Sao lại để Nhược Yên ti tiện làm giả thư, khiến phụ thân ta mang tội chết trong ngục? Là đại cục, hay chỉ là dục vọng quyền lực của chính ngài? Cố tướng lần đầu không đáp, ông chỉ nhìn nàng, ánh mắt thoáng qua một tia trống rỗng. Hoàng thượng tuyên bố đình chỉ toàn bộ chức vụ của Cố Trường Phong, tịch thu phủ đệ, áp giải về nội ngục, chờ ngày xét xử. Lệnh truyền xuống, cả điện lặng ngắt như tờ. Nhưng sóng ngầm chưa bao giờ yên. Cố Nhược Yên đứng sau rèm điện, mắt ửng đỏ, bàn tay siết chặt chuôi châm, trong lòng trào dâng sự hận thù như biển sâu nàng, ta sẽ không để yên. Bạch Vân Khanh trở ra khỏi điện, bước dưới ánh nắng đầu đông lạnh lẽo, trong lòng trống rỗng lạ thường. Cái cảm giác chiến thắng này chẳng mang lại niềm vui, chỉ khiến lòng nàng dậy sóng. Nhưng khi ánh mắt nàng chạm vào ánh mắt Lạc Hành Thâm đang đợi sẵn ngoài điện, một ánh mắt không cầu tha thứ, chỉ đầy sự xót xa và trân trọng, nàng bất giác dừng lại. Hắn khẽ nói, chỉ đủ để nàng nghe thấy, ta chưa xong, sẽ còn tiếp tục cho đến khi nàng có được tất cả. Nàng không đáp, chỉ lặng lẽ quay đi. Nhưng lần đầu tiên, trong lòng nàng không còn là cơn sóng phẫn nộ, mà là một nỗi xao động không tên. Ánh chiều tà phủ bóng đỏ lên tường cung điện, nhuộm sắc u tối lên khắp Tử Kim Thành. Bạch Vân Khanh bước ra từ thư phòng của Hoàng thượng, trong lòng là một bản mật, chỉ cho phép nàng cùng Lạc Hành Thâm điều tra sâu hơn vào thế lực tàn dư, còn sót lại từ phe phái Cố gia. Những tưởng con đường trả thù đã đi đến hồi kết, nhưng nàng sớm hiểu rằng, khi một con rắn bị cắt mất đầu, thân xác nó vẫn sẽ co giật dữ dội trước khi chết hẳn. Và con rắn mang tên Cố Nhược Yên, kẻ chưa từng biết chịu thua, đang chuẩn bị tung cú phản đòn cuối cùng. Chiều hôm ấy, khi ánh dương vừa rút khỏi cổng thành, Bạch Vân Khanh nhận được một bức thư lụa nhỏ không đề tên, chỉ có dấu triện hình sen tím, ký hiệu từng thuộc về mẫu thân nàng. Trong thư chỉ viết vỏn vẹn một câu, họ chưa chết, đến Đông Viên gặp ta. Đôi mắt Bạch Vân Khanh co rút lại, trái tim như ngừng đập trong khoảnh khắc. Nàng biết rõ từng nét chữ, đây là nét chữ của mẫu thân nàng, không thể sai. Dù biết khả năng đây là một cái bẫy rất lớn, nàng vẫn không thể không đi. Vì nếu còn một tia hy vọng rằng mẫu thân nàng vẫn còn sống, nàng sẵn sàng bước vào lưỡi dao. Đêm xuống, trời trở lạnh đột ngột, Bạch Vân Khanh khoác áo choàng đen, chỉ dẫn theo một ám vệ duy nhất, lặng lẽ rời khỏi phủ Định Vương. Đông Viên là một khu đất bỏ hoang từ thời tiền triều, từng là vườn thảo dược của Thái Y viện cũ, nay cỏ mọc cao đến thắt lưng, ẩm ướt và lạnh buốt như lòng người. Khi nàng đặt chân đến lối cổng đá nứt nẻ, một chiếc đèn lồng bỗng nhiên sáng lên trong bụi rậm. Một bóng người vận lụa trắng hiện ra, dáng người mảnh mai, gương mặt được che bởi lớp sa mỏng, giọng nói vang lên như tiếng cười mỉa mai của ma nữ nơi mộ địa, muội đến rồi sao, Bạch Vân Khanh. Giọng nói ấy khiến nàng đông cứng cả người, không cần kéo lớp sa xuống, nàng vẫn nhận ra là Cố Nhược Yên. Người viết thư này, nàng hỏi, giọng lạnh như sương tuyết. Cố Nhược Yên bật cười, tiếng cười vang vọng trong màn đêm như tiếng móng vuốt cào lên tâm trí. Phải, ta viết, còn nét chữ cũng là ta học từ mẫu thân ngươi mà giả lại. Ngươi nghĩ ta không biết ngươi sẽ liều mình vì chút hy vọng rẻ tiền đó sao? Ngươi luôn ngu ngốc như vậy, dù đã sống lại một lần. Bạch Vân Khanh siết chặt nắm tay, ánh mắt như ngọn lửa thiêu đốt. Ngươi muốn gì? Ta muốn ngươi chết, Cố Nhược Yên thì thầm, rồi vung tay. Từ bốn phía, những mũi tên tẩm độc bay vút ra khỏi bóng tối, bủa vây nàng như lưới trời khép kín. Bạch Vân Khanh nghiêng người né tránh, tung người vào bụi cỏ, hét lên ra hiệu cho ám vệ. Nhưng nàng đã rơi vào vòng vây kín như tường thành,
Rõ ràng, đây là nơi Cố Nhược Yên đã chuẩn bị từ rất lâu. Lưỡi đao xé gió phóng đến, lướt sát gò má nàng, máu chảy dài xuống cổ áo. Trong lúc giao tranh, nàng nhận ra đám người kia không phải thích khách thường, mà là sát thủ được huấn luyện từ ám dạ, tổ chức ngầm, mà chỉ những người quyền quý nhất mới có thể điều khiển. Cố Nhược Yên chậm rãi bước đến, ánh mắt sắc như dao. Ngươi nghĩ hạ được phụ thân ta là kết thúc sao? Sai rồi, và ta sẽ giết ngươi, từng lần, từng cách, như cách ngươi giật mất mọi thứ thuộc về ta. Rồi nàng rút ra một ống châm bạc, cắm mạnh vào đùi Bạch Vân Khanh. Cơn đau buốt nhói khiến nàng ngã quỵ, nhưng ngay giây phút ấy, ám vệ thân cận của nàng, Ảnh Tử, từ trên mái đình xé không lao xuống, chém tan một nửa vòng vây. Điện hạ cho người truy tung nàng cả đêm. Ta đến trễ rồi, tiểu thư. Hắn đưa tay kéo nàng dậy, máu loang khắp vạt áo. Dưới ánh trăng, máu đỏ rực rỡ như hoa đào nở rộ. Bạch Vân Khanh cố nén đau, cắn răng hét, không được để Cố Nhược Yên chạy. Nhưng nàng ta đã rút lui từ sớm, như thể cả trận tập kích này chỉ là để thử lưỡi dao, không phải để kết thúc. Ảnh Tử diêu nàng chạy ngược về thành, máu chảy ướt áo, ý thức nàng dần nhòa đi trong ánh sáng vàng vọt. Trước khi ngất lịm, nàng nghe tiếng gào hoảng loạn của Lạc Hành Thâm. Vân Khanh, mau đưa nàng vào trong. Khi nàng tỉnh lại, nàng đang ở trong phòng riêng của phủ Định Vương. Bên ngoài có tiếng tranh cãi, giọng Lạc Hành Thâm giận dữ vang vọng. Nếu hôm nay ta không đến kịp, nàng đã chết. Tại sao lại một mình đến Đông Viên? Sao nàng không tin ta, không giao việc này cho ta xử lý? Bạch Vân Khanh thều thào đáp, môi khô khốc, ánh mắt đục ngầu. Vì nếu ta chết, thì chỉ có mình ta đau. Còn nếu là chàng, ta không thể chịu nổi. Câu nói khiến Lạc Hành Thâm đứng sững lại. Hắn không nói được gì, chỉ lặng lẽ siết tay nàng, bàn tay đầy vết máu của những vết đâm khi hắn bế nàng chạy về phủ. Đêm đó, Bạch Vân Khanh không ngủ. Nàng nằm yên, mắt mở trừng trừng, bên ngoài tuyết bắt đầu rơi. Mỗi bông tuyết là một phần ký ức, một phần máu nàng đã đổ. Cố Nhược Yên đã không còn là kẻ ẩn mình trong bóng tối, nàng ta đã ra tay, và sẽ không dừng lại. Nhưng Bạch Vân Khanh cũng đã nếm đủ vị của cái chết, nàng không còn sợ nữa. Lần tới, khi hai người họ gặp lại, sẽ không còn là cuộc đào thoát, mà là một trận chiến sinh tử. Bóng tối trong phủ Định Vương dày đặc như tấm màn phủ kín những bí mật sâu nhất của lòng người. Bạch Vân Khanh ngồi bất động bên án thư, ánh mắt không gợn sóng, như mặt hồ trước bão. Ngón tay nàng lướt nhẹ trên tấm bản đồ mật đạo trong hoàng cung, mỗi ký hiệu nhỏ đều đại diện cho những nơi quyền lực nhất của triều đình. Máu vẫn chưa ngừng chảy trong lòng nàng, nhưng nỗi đau giờ đây không còn là gánh nặng, mà đã hóa thành kiếm sắc, mài giũa sự lạnh lùng của nàng đến tận cùng. Nàng biết Cố Nhược Yên sẽ không dừng lại, và nếu muốn giành lấy sự yên bình thật sự, nàng phải chủ động đưa con sói kia ra khỏi hang, phải khiến nàng ta lộ mặt trước ánh sáng và triều đình. Nhưng muốn làm được điều đó, nàng cần một kế hoạch không cho phép thất bại, một cái bẫy hoàn mỹ, buộc Cố Nhược Yên phải tự chui đầu vào. Và điều nàng cần nhất chính là một món mồi đủ lớn. Ảnh Tử, nàng gọi khẽ. Ám vệ quỳ xuống, áo đen như bóng đêm. Ngươi hãy lặng lẽ lan tin. Bạch Vân Khanh đã nắm giữ danh sách những quan lại từng câu kết với Cố gia năm xưa, trong đó có cả người trong hậu cung. Để xem ai sẽ cắn câu đầu tiên. Ảnh Tử khẽ gật đầu, biến mất như chưa từng tồn tại. Lúc này, Bạch Vân Khanh xoay người nhìn vào gương đồng, ánh mắt nàng ánh lên tia sáng lạnh như băng ngọc, giọng thì thào, đến lượt ta. 3 ngày sau, trong khi triều đình đang bị rung chuyển bởi tin đồn Bạch Vân Khanh nắm giữ danh sách những kẻ phản quốc, từng bí mật tiếp tay cho Cố tướng, thì một lá thư bí mật được gửi đến phủ Định Vương, ghi danh người nhận là tiểu thư Bạch. Trong thư chỉ vỏn vẹn một dòng, nếu muốn bảo toàn tính mạng của những người còn lại trong Bạch gia, hãy đến lầu Bạch Ảnh đêm rằm. Một mình, nàng nắm chặt lá thư trong tay, khóe môi nhếch lên, cuối cùng cũng chịu ra mặt rồi. Lầu Bạch Ảnh vốn là một nơi hoang tàn, nơi bờ sông phía đông thành, từng là nơi thư hội của giới văn nhân quý tộc.
nay đã bị bỏ hoang sau một trận hỏa hoạn kỳ bí 4 năm trước, chính là đêm mẫu thân nàng bị sát hại. Trước đêm rằm, nàng âm thầm dặn Lạc Hành Thâm, chàng phải để thiếp đi một mình. Đây là một ván cờ, nếu chàng chen vào, Cố Nhược Yên sẽ không hiện thân. Nhưng khi thiếp rút quân cờ cuối cùng, thiếp cần chàng xiết lưới. Ánh mắt Lạc Hành Thâm tối lại, hắn khẽ gật đầu, chỉ cần nàng còn sống trở về, cả thiên hạ này, ta sẽ giúp nàng hủy sạch. Đêm rằm, ánh trăng tròn treo trên bầu trời như một con mắt khổng lồ giám sát nhân gian. Bạch Vân Khanh mặc y phục trắng tang, trên tay là bức mật thư giả chứa danh sách phản tặc. Nàng đi vào lầu Bạch Ảnh với từng bước như người đi vào đoạn cuối của sinh mệnh, nhưng trong lòng nàng là một kế hoạch tinh vi đã được sắp đặt từng bước, từng người. Bên trong, không gian ngập mùi hương trầm, có ai đó đang đốt gỗ đàn, nhưng lại trộn cùng hương mộc lan mà chỉ người của Cố phủ mới quen dùng. Trên lầu 2, tiếng đàn cầm ngân vang, giai điệu là bài tịch Tuyết Niên, khúc nhạc mẫu thân nàng từng đàn mỗi khi buồn. Cố Nhược Yên bước ra từ bóng tối, vẫn gương mặt mỹ lệ giả dối ấy, nhưng ánh mắt đã mang theo tia độc như rắn lục. Bạch Vân Khanh, ngươi nghĩ ngươi thông minh hơn ta. Hôm nay không ai đến cứu ngươi đâu. Nàng ta vung tay, và từ phía sau, 4 sát thủ ám dạ đồng loạt xuất hiện. Ngươi nên chọn cái chết nhẹ nhàng, vì nếu để ta ra tay, sẽ không còn xác mà chôn. Bạch Vân Khanh mỉm cười, vén tóc ra sau tai. Ngươi biết không, Cố Nhược Yên, ta đã sống một lần như một con thiêu thân. Kiếp này, ta là lửa. Rồi nàng châm lửa, từ trong tay áo rơi ra những hạt phấn lân tinh đã được tẩm dầu hỏa, bén vào ngọn nến đang chờ sẵn. Trong nháy mắt, cả lầu Bạch Ảnh cháy rực như địa ngục. Nhưng nàng không lùi, mà lao thẳng về phía Cố Nhược Yên, thanh chủy thủ trong tay lóe sáng. Hai người phụ nữ lao vào nhau, tóc bay rối tung, y phục rách toạc vì dao cắt, máu tứa ra từng nhát như vẽ lên bức họa tử thần. Cố Nhược Yên đánh trả điên cuồng, nhưng Bạch Vân Khanh lúc này không còn là thiếu nữ bị chà đạp như kiếp trước, từng chiêu, từng bước đi của nàng đều chính xác như lưỡi đao đã mài từ máu, từ hận, từ tất cả nỗi thống khổ từng chịu đựng. Khi ngọn lửa dâng cao đến tận mái, Lạc Hành Thâm cùng đại quân đã ập vào bao vây. Cố Nhược Yên bị bắt khi máu me đầy mặt, đôi mắt vẫn ánh lên tia không cam lòng. Ngươi nghĩ ngươi thắng rồi sao? Bạch Vân Khanh, còn có người khác phía sau ta, ngươi sẽ không bao giờ thắng được. Bạch Vân Khanh chỉ nhếch môi, còn ai phía sau ngươi, ta sẽ lôi hết ra ngoài ánh sáng. Nhưng ngươi, từ nay về sau, vĩnh viễn là kẻ thất bại. Cố Nhược Yên bị áp giải rời đi, tóc rũ rượi như ma quỷ thất thế, nàng không còn là thiên kim cao quý, mà là nữ nhân bị vạch mặt giữa triều đình. Khi lửa tắt, cho bay đầy trời, Bạch Vân Khanh đứng giữa khung cảnh hoang tàn, trái tim nàng dường như trút đi một gánh nặng nặng ngàn cân. Nhưng nàng biết, lời Cố Nhược Yên nói là thật. Sau lưng nàng ta còn có thế lực khác, có lẽ còn hiểm độc hơn cả Cố gia. Mối thù chưa thể khép lại, nhưng lần này, nàng đã chủ động bước đi nước đầu tiên. Một ván cờ khác đang âm thầm bắt đầu. Khói lửa vừa tan, tro tàn còn chưa kịp lạnh, nhưng những cơn sóng ngầm đã bắt đầu nổi dậy khắp kinh thành. Cố Nhược Yên bị áp giải vào ngục U Khê, nơi chuyên giam giữ trọng phạm phản quốc, một cái tên đã từng là ánh hào quang trong các yến tiệc quý tộc, nay chỉ còn là một vết nhơ giữa triều đình. Nhưng Bạch Vân Khanh biết, đây chưa phải là dấu chấm hết. Những lời cuối cùng của nàng ta trước khi bị bắt như một nhát dao sắc lẹm đâm vào linh hồn nàng, còn có kẻ khác, còn một thế lực đứng sau thao túng tất cả, mà Cố Nhược Yên chỉ là quân cờ thí mạng. Và nếu nàng không kịp phát hiện, tất cả những gì nàng cố gắng sẽ sụp đổ trong chớp mắt. Ngay ngày hôm sau, triều đình liền xuất hiện biến động. Một bản tấu chương nặc danh tố cáo Định Vương phủ tư tàng binh lính, âm mưu tạo phản. Dù hoàng thượng chưa đưa ra phán quyết, nhưng sắc mặt ngài đã trầm xuống như mưa rông trước bão. Trong triều, có những ánh mắt bắt đầu dao động, những kẻ từng cúi đầu trước Lạc Hành Thâm, giờ lại thì thầm trong bóng tối, như rắn độc chờ mồi. Bạch Vân Khanh ngồi trong thư phòng, tay nắm chặt bản tấu nặc danh vừa được mật báo,
Ánh mắt nàng lạnh hơn cả đêm đông năm đó, năm mà cha nàng bị diệt môn vì một bản cáo trạng không tên. Lại là cách cũ, nàng lặng giọng nói, lúc trước là cha ta, bây giờ là phu quân ta. Kẻ sau màn này chính là kẻ đã dựng nên mọi bi kịch năm xưa. Nàng sai ảnh tử âm thầm điều tra nguồn gốc bản tấu, đồng thời cho người theo dõi động tĩnh trong nội viện Cố phủ cũ, bởi nàng tin, dù Cố Nhược Yên bị bắt, vẫn có kẻ còn lại giữ mối liên hệ với thế lực kia. Trong lúc đó, Lạc Hành Thâm rời kinh trong 3 ngày với lý do trấn an binh mã biên cương, nhưng thực chất là truy lùng tung tích của một người từng là quân sư đứng sau Cố thừa tướng năm xưa, một kẻ chưa từng lộ mặt, chỉ được gọi là Thanh Quân. Chính hắn mới là người đã đưa Cố gia từ một họ nhỏ vươn lên địa vị cao ngất, rồi lặng lẽ biến mất sau ngày Cố tướng bị xử trảm. Mọi dấu vết về hắn đều như sương khói, không họ, không tuổi, không diện mạo, chỉ có vài ghi chép cổ lác đác trong thư tịch cũ, rằng hắn từng là học trò xuất sắc nhất của Tạ Quốc Công, người từng giữ đại quyền quân cơ trước khi bị phế truất vì âm mưu tạo phản. Lạc Hành Thâm trở về vào ngày thứ tư, mang theo một mảnh lệnh bài cổ bằng đá huyết ngọc, biểu tượng của tổ chức ngầm mang tên Thiên Hành Các. Thiên Hành Các, Bạch Vân Khanh khẽ lặp lại, như gọi tên một con quái vật ngủ đông đã lâu. Thì ra sau lưng Cố gia là cái bóng này. Thiên Hành Các vốn là truyền thuyết được truyền miệng giữa những quan lại cao tầng, một tổ chức không thuộc phe cánh nào, chỉ phụng sự một mục tiêu, giành lấy quyền lực tối thượng. Trong mắt họ, hoàng đế cũng chỉ là một con cờ. Thanh Quân chính là đầu não của tổ chức đó, và Cố Nhược Yên chỉ là một con tốt trong kế hoạch đầy máu của hắn. Nhưng làm sao lật đổ được một kẻ không tên, không diện mạo, không để lại dấu vết? Lạc Hành Thâm đưa cho nàng một mật tín, trong đó ghi lại một cái tên đã bị xóa khỏi sử sách, Tần Vô Dạ, người từng là học trò xuất sắc nhất trong nội các, bị xử tử bí mật 10 năm trước, nhưng có khả năng chính là Thanh Quân. Và nếu Tần Vô Dạ chưa chết, thì người đã ký lệnh xử tử hắn năm đó chính là Hoàng thượng. Mối liên hệ giữa triều đình và thế lực ngầm đã ăn sâu như rễ độc vào đất, chỉ cần nhổ sai tay, cả cây quyền lực có thể đổ sụp. Trong lúc đó, tại ngục U Khê, Cố Nhược Yên bất ngờ nuốt độc tự vẫn. Nhưng trước khi chết, nàng để lại một phong thư tuyệt mệnh, trong đó có một câu, người giết mẹ ta, không phải Bạch Vân Khanh, mà là Thanh Quân. Bạch Vân Khanh đọc xong thư, đôi mắt nàng như đóng băng. Thì ra cả đời Cố Nhược Yên điên cuồng thù hận nàng, cũng chỉ vì bị lợi dụng và mù quáng. Cũng như nàng, kiếp trước cũng từng thù lầm người, yêu lầm kẻ, để rồi bị giày vò đến tận cùng. Giữa họ, chưa từng có một cơ hội để thoát khỏi ván cờ của số mệnh. Từ đó, một mục tiêu mới hiện rõ trong lòng Bạch Vân Khanh, nàng không chỉ muốn giành lại công bằng cho bản thân và Bạch gia. Nàng muốn chặt đứt tận gốc bàn tay đen tối đã thao túng vận mệnh quá nhiều người. Nàng muốn bóc trần cả Thiên Hành Các, kéo Thanh Quân ra ánh sáng, dù phải liều tất cả. Kế hoạch bắt đầu. Nàng tung tin sẽ mở yến hội tri ân trong phủ Định Vương, mời toàn bộ quan viên lớn nhỏ cùng phi tần trong hậu cung đến dự, bao gồm cả những người từng có liên hệ mật thiết với Cố gia. Nàng biết, trong số họ có kẻ đã bán linh hồn cho Thiên Hành Các. Trong đêm yến hội ấy, nàng sẽ khiến từng gương mặt lộ ra, từng bàn tay lén lút hiện hình. Nàng không còn là nữ tử bị ép làm thiếp năm xưa, không còn là kẻ run rẩy trong bóng tối triều đình. Bạch Vân Khanh giờ đây là mũi kiếm sắc nhất, thẳng tay đâm vào tim của thế lực mục nát đã thao túng cả Giang Sơn này suốt bao năm. Trò chơi thật sự vừa mới bắt đầu. Trăng rằm tháng 6 treo lơ lửng giữa bầu trời kinh thành, như một con mắt lạnh lùng soi chiếu từng ngóc ngách u ám của chốn triều đình. Trong phủ Định Vương đêm ấy, đèn đuốc sáng rực, trầm hương lan tỏa như sương khói, từng bậc thềm trải lụa đỏ, từng nhánh hoa ngọc lan nở bung giữa ánh đèn ấm áp. Khách đến dự yến đều là những nhân vật máu mặt trong triều, từ thái phó Già Lão Luyện, tể tướng Lâm Kính Huy, đến các hoàng thân quốc thích, thậm chí có cả hoàng hậu nương nương phái cung nhân đến thay mặt ban ân. Nhưng đằng sau vẻ hào nhoáng ấy là lưới tơ răng dày,
mỗi sợi đều do chính tay Bạch Vân Khanh thắt nút. Nàng ngồi giữa đại sảnh, áo lụa nguyệt hoa vẽ bằng chỉ kim tuyến, đầu đội châm ngọc dương chi, dáng vẻ tao nhã đến mức không ai có thể nhận ra sát ý giấu trong đôi mắt kia. Trong tay nàng là một bình rượu huyết ngọc, chỉ dành riêng cho những vị khách đặc biệt. Những kẻ từng gián tiếp hãm hại Bạch gia năm xưa, từng bán đứng trung thần, hoặc có liên hệ mờ ám với cố phủ, đều được vinh hạnh uống một chén. Rượu huyết ngọc là độc dược vô hình, không giết người, nhưng lại pha một loại bột vỏ cây chân quý phương Nam, khi gặp phải khói của trầm đặc biệt sẽ khiến máu người đổi màu tím. Trong khung cảnh tưởng như mỹ lệ ấy, chỉ cần nàng đốt một nén trầm do ảnh tử chế riêng, từng kẻ phản bội sẽ tự lộ hình. Nhưng trước đó, nàng muốn nghe, muốn từng người nói, từng kẻ thuyết giảng trung thành, từng kẻ giảo hoạt trình diễn mặt nạ của mình. Tể tướng Lâm Kính Huy nâng chén, cười nhạt, Vương phi mời rượu, lão phu không dám chối từ. Ánh mắt lão liếc về phía Lạc Hành Thâm đang cười mà không cười, lòng dâng lên một tia cảnh giác. Trong khi đó, Lục Quốc Công, người từng phụ trách binh lương ở Tả Doanh, chậm rãi nâng chén nhưng không uống, nói, tại hạ tử lượng kém, xin được nhận lòng thành. Chỉ một câu ấy đã khiến ánh mắt Bạch Vân Khanh tối lại một phần. Có vài kẻ bắt đầu thận trọng, vài kẻ lại giả vờ ngây thơ nâng chén theo, nhưng ai cũng không biết, từng cử động, từng ánh nhìn đều đã nằm trong mắt nàng. Giữa lúc ấy, một giọng cười vang lên từ góc sảnh, là Hàn Thị Lang, người nổi danh đạm bạc trung trực, năm xưa từng là môn sinh của Bạch thừa tướng. Hắn bước ra, khuôn mặt ửng đỏ vì rượu, chỉ vào bình huyết ngọc mà cười lớn, đây là gì? Là rượu hay là thử thách? Nếu là rượu, ta uống. Nếu là thử thách, ta càng uống. Hắn dốc cạn chén, ánh mắt chợt lạnh, bởi vì ta không có gì phải sợ. Ta trung quân, không phản bạn. Năm xưa chính ta từng khuyên sư phụ rút lui khỏi triều đình, nhưng người không nghe. Nếu năm đó người nghe, có lẽ Bạch gia đã không, giọng hắn nghẹn lại. Trong ánh mắt Bạch Vân Khanh chợt nổi lên tia nước, nàng khẽ gật đầu. Người như Hàn Thị Lang, dù thẳng thắn đến cứng đầu, nhưng tâm không khuất phục, cũng là một trong những người hiếm hoi còn giữ được lương tâm giữa triều đình dơ bẩn này. Nén trầm đặc chế bắt đầu tỏa hương, từng làn khói mờ bay lên, ánh sáng trong đại sảnh thoát trở nên mờ ảo như sương. Mọi ánh mắt đều dán vào khói hương, mà không ai nhận ra mấy thị vệ ngầm đã thay đổi vị trí, vòng kín lấy toàn bộ sảnh lớn. Rồi, tiếng hô thất thanh vang lên. Một tiểu quan, người phụ trách lục khoán bộ, đột nhiên ôm ngực ngã quỵ, miệng phun ra máu đỏ pha ánh tím. Trong khoảnh khắc ấy, Bạch Vân Khanh đứng dậy, áo choàng tung nhẹ, ánh mắt lạnh như sương tuyết, người phản bội đã hiện hình. 8 người khác cũng lần lượt lộ sắc tím nơi mạch máu tay, sắc mặt tái nhợt không còn sức lực. Đám người chưa hiểu chuyện gì xảy ra, đã bị thị vệ khống chế, quỳ gối giữa đại sảnh. Lạc Hành Thâm chậm rãi bước lên, giọng nói sắc như đao, tội danh, tư thông phản nghịch, tiếp tế cho cố phủ, cấu kết thiên hành các. Lập tức niêm phong gia sản, đưa về hình bộ thẩm tra, không ai dám cãi lời. Yến tiệc ấy, từ vương phủ, trở thành chiến trường máu lạnh, nhưng đó chỉ là bước đầu tiên. Sau khi lôi 8 kẻ ra ánh sáng, Bạch Vân Khanh phát hiện một điều khủng khiếp hơn, mỗi người trong số họ đều nhận được chỉ thị bằng một ấn lệnh giống hệt nhau, biểu tượng hoa sen đỏ trên nền đá đen, ấn tín riêng của Thanh quân. Tức là tổ chức kia không chỉ ngầm tồn tại, mà còn đang mở rộng thế lực, chờ cơ hội động thủ. Vậy thì lý do chúng chưa hành động là gì? Nàng nhìn tấm bản đồ đặt trong thư phòng và hiểu ra. Chúng chưa hành động vì đang đợi sự biến trong nội cung, đợi hoàng thượng băng hà, hoặc bị lật đổ. Ngay đêm đó, mật tín từ cung truyền ra, hoàng thượng trở bệnh nặng, ngự y đều bó tay, thái tử lại bị ám sát suýt mất mạng khi đi tế tổ ở Nam Sơn. Tình thế như treo trên sợi tóc, nếu hoàng đế mất, thái tử không lên được ngôi, quyền lực sẽ rơi vào tay ai? Câu trả lời hiện rõ, thiên hành các với thái tử bù nhìn do chúng dựng nên sẽ chiếm ngôi vương. Bạch Vân Khanh siết chặt tay, nàng biết thời gian không còn nhiều. Nếu không hành động trước, cả triều đình sẽ bị nhuộm máu.
Nhưng để ra tay, nàng phải bước vào trận chiến lớn nhất, một cuộc đối đầu trực diện với thế lực ngầm mạnh mẽ nhất từ trước đến nay. Và trong cuộc chiến ấy, chỉ có thắng hoặc chết. Lưới đã giăng, mồi đã thả, và giờ đây, nàng chờ rắn độc suốt đầu. Giữa mùa hạ oi nồng, tiếng chuông đồng từ Tuyên Đức Điện vang lên giữa đêm, như một thanh âm đứt gãy của số phận. Hoàng cung vốn là chốn vàng son quyền quý, nhưng giờ đây mỗi bậc thềm, mỗi cung thất đều mang một mùi máu tanh u uẩn không thể xua đi. Tin tức thái tử bị ám sát chưa đầy một ngày đã lan khắp triều đình, người người xôn xao, lòng người chao đảo. Hoàng đế bạo bệnh nằm liệt trong Phượng Minh Điện, hơi thở như tơ liễu mong manh, chưa kịp truyền chiếu lập người kế vị thì triều cục đã như nước sôi lửa bỏng. Giữa lúc đó, một mật chỉ bí mật được truyền đến tay Bạch Vân Khanh, do chính Lạc Hành Thâm âm thầm lộ ra, là mật lệnh cuối cùng của tiên đế để lại năm xưa, chỉ cho thấy một điều, nếu hoàng quyền rơi vào tay sai người, toàn bộ đại lương sẽ bị chôn vùi dưới móng vuốt của ám ảnh đen tối mang tên Thiên Hành Các. Bạch Vân Khanh hiểu, đã đến lúc nàng phải bước chân vào nơi nguy hiểm nhất thế gian, hoàng cung. Không thể đi với thân phận vương phi, nàng khoác lên mình tấm áo lụa cung nữ, cải trang thành y nữ để tiến cung chăm sóc hoàng thượng. Mỗi bước chân trên con đường đá trắng trong Ngự Hoa Viên là một bước đi vào hiểm cảnh. Trời chưa sáng, ánh trăng mờ nhạt chiếu lên lớp gạch gốm phản chiếu hình bóng nàng đan xen với hình tượng các phi tần quyền quý, bề ngoài đoan trang nhưng trong lòng chứa độc tâm. Vừa bước vào Phượng Minh Điện, nàng đã gặp ngay ánh mắt sắc như đao của hoàng hậu. Cố Nhược Yên đứng bên cạnh mẫu thân, áo cung trang rực rỡ như hoa phủ dung, gương mặt mang theo vẻ dịu dàng quen thuộc, nhưng ánh mắt lại như hai con rắn độc nhìn thấu nàng đến tận xương tủy. Một lời chào, một ánh mắt, một cái cúi đầu, không ai biết trong lòng Bạch Vân Khanh đang gào thét đến mức nào. Kẻ từng đẩy nàng xuống địa ngục, giờ lại đứng đây, giả vờ thương cảm trước long sàng, khóc lóc bên giường bệnh của người sắp băng hà. Hoàng hậu mở miệng, y nữ này là người mới vào cung. Nhìn quen mặt, Vân Khanh cúi đầu, giọng nhẹ như gió, tiểu nữ đến từ Thái Y viện, phụng chỉ chăm sóc bệ hạ. Cố Nhược Yên liếc qua, ánh mắt lóe sáng như muốn dò xét. Nhưng nàng đã thay đổi, đã không còn là thiếu nữ dễ lộ vẻ sợ hãi như kiếp trước. Bước vào Phượng Minh Điện, nàng lập tức nhận ra thứ thuốc hoàng thượng đang dùng có vấn đề. Vị thuốc tuy đúng danh sách, nhưng lượng cát căn quá lớn, cộng thêm một loại thảo dược lạ, khiến huyết khí rối loạn, chỉ khiến bệnh thêm nặng. Nàng lập tức dùng châm pháp bí truyền, dần dần kích thích huyết mạch cho hoàng thượng hồi phục ý thức. Trong cơn mê man, hoàng thượng mở mắt, khẽ nắm lấy tay nàng, Bạch Ái Khanh, là ngươi sao? Nàng rơi nước mắt. Mấy mươi năm trước, phụ thân nàng từng cứu giá, giờ đây, nàng lại tiếp tục ân đức ấy. Nhưng cuộc hồi sinh này chưa kịp kéo dài, thì ngay buổi tối hôm đó, một tiếng hét kinh hoàng vang lên từ phía Tây Cung, thái tử bị tuyên bố mất tích. Cả hoàng cung như nổi bão, thái tử đang dưỡng thương trong Tử Hoa Điện, có trọng binh canh giữ, vậy mà chỉ trong một canh giờ, đã biến mất như chưa từng tồn tại. Giữa lúc hỗn loạn, một chỉ dụ từ hoàng hậu lập tức được ban ra, lệnh triều đình lập phế thái tử, xét tội mưu phản. Trước mặt văn võ bá quan, hoàng hậu bình thản nói, người mất, chứng cứ đủ. Triều cục không thể vô chủ, nay đề nghị phò mã Cố Gia, Cố Vân Sâm, kế thừa ngôi vị thái tử. Trong phút chốc, triều thần nửa ngã nửa đứng, đa phần bị uy quyền hoàng hậu và hậu thuẫn từ Cố phủ ép phải thuận theo. Nhưng đúng lúc ấy, một người bước ra giữa điện, Bạch Vân Khanh, áo trắng như tuyết, dâng lên long ấn của thái tử cùng một phong mật chiếu, chính tay thái tử viết, đóng dấu trước khi bị ám sát. Trong chiếu thư, thái tử giao toàn quyền quyết định cho Lạc Hành Thâm, người giữ chức trưởng vệ đại tướng, điều tra toàn bộ sự việc và tiếp nhận quyền chỉ huy cấm quân. Hoàng hậu biến sắc, Cố Vân Sâm tái mặt, còn triều đình hoàn toàn sững sờ. Thế cục thay đổi trong chớp mắt. Giờ đây, Bạch Vân Khanh không chỉ là một nữ tử đứng sau, mà là người dám đối đầu với cả hậu cung, thách thức quyền uy hoàng hậu và vạch trần kế hoạch lật đổ hoàng quyền. Khi đêm phủ xuống,
Nàng trở về tịnh xá bên ngoài cung điện, Ảnh Tử đưa đến một phong thư bí mật, trong đó ghi lại lộ trình của một đoàn xe chở người ra khỏi cung vào đêm thái tử mất tích. Đầu mối duy nhất, chiếc kiệu khắc hình hoa sen đỏ, biểu tượng của Thiên Hành Các. Bạch Vân Khanh hiểu, kẻ đã bắt cóc thái tử chính là Thiên Hành Các, và kẻ tiếp tay từ bên trong không ai khác ngoài Hoàng hậu và Cố Nhược Yên. Bắt đầu từ giờ phút này, nàng không chỉ chống lại một người, một gia tộc, mà là toàn bộ hệ thống quyền lực đang mục nát từ trong ruột. Muốn giành lại công bằng, muốn bảo vệ đất nước, muốn đòi lại công lý cho phụ thân, cho huynh trưởng, nàng buộc phải bước lên, thành thanh kiếm, thành ngọn đuốc, dù bị máu nhuộm toàn thân cũng không được lùi bước. Bởi vì, nếu nàng ngã xuống, thì tất cả sẽ rơi vào tay lũ ác ma ẩn dưới bóng triều đình kia. Gió đêm rít lên giữa rừng trúc rậm rạp phía tây ngoại thành, từng tiếng động khô khốc như móng vuốt tử thần cào lên linh hồn người bước vào. Hắc Phong trại, cái tên mà trong giang hồ lẫn triều đình đều không ai dám nhắc đến, là nơi truyền thuyết từng kể rằng từng có hơn 100 thi thể bị ném xuống hang sâu không đáy, máu chảy đỏ cả dòng suối ngầm, thậm chí đến loài thú dữ cũng không dám bén mảng. Bạch Vân Khanh ngồi trên lưng ngựa, ánh mắt lạnh lùng xuyên qua màn sương dày đặc, trong tay là bản đồ địa hình mật thất được Ảnh Tử đánh đổi bằng chính mạng sống của một nội gián cài trong Thiên Hành Các. Lạc Hành Thâm cưỡi ngựa song hành bên nàng, áo choàng đen bay phần phật, ánh mắt như chim ưng rình mồi. Chuyến đi này không chỉ để giải cứu thái tử, mà còn là ván cược cuối cùng giữa chính và tà, sống và chết. Vừa vượt qua khe suối Lâm Tuyền, bóng người phía trước lấp ló. Một toán hắc y nhân mai phục sẵn, vừa phát hiện có người đột nhập liền vung đao xông lên, động tác tàn độc, không để lại đường sống. Lạc Hành Thâm không hổ là chiến thần đỉnh phong, chỉ một chiêu kiếm đã đánh văng 3 tên ra khỏi ngựa, máu bắn thành đường cong dưới trăng. Bạch Vân Khanh không hề thua kém, nàng nhanh chóng vung tay điểm huyệt kẻ tấn công phía sau, rồi dùng ám khí độc thoa tử liên hoa, do chính nàng bào chế, khiến đám còn lại run rẩy gục xuống. Máu thấm đẫm vạt áo trắng của nàng, nhưng ánh mắt lại càng sáng lạnh, không hề run sợ. Đột nhập vào mật đạo Hắc Phong trại, cả hai như bước vào địa ngục. Nơi này không giống bất kỳ ngục giam nào trong thiên hạ, tường đá ẩm ướt rêu phong, tiếng xích sắt va vào nhau, tạo thành âm thanh rền rĩ như ma khóc. Họ lần theo dấu vết, đến tận một gian lao ngục giam giữ thái tử. Cảnh tượng trước mắt khiến trái tim Vân Khanh co thắt lại, thái tử Lạc Vi Dung bị treo giữa không trung, toàn thân đầy vết thương, đôi mắt bị bịt kín, máu nhỏ thành dòng xuống sàn đá. Không đợi nàng kịp phản ứng, một tràng cười lạnh vang lên từ bóng tối, giọng nói quen thuộc khiến nàng toàn thân căng cứng, tỷ tỷ tốt của ta, cuối cùng cũng đến rồi. Từ trong bóng tối, Cố Nhược Yên bước ra, nhưng nàng không đi một mình, bên cạnh là một nam tử áo choàng đen, mặt bịt kín chỉ lộ đôi mắt sắc như lưỡi đao, chính là Hắc Hành, thủ lĩnh Thiên Hành Các, kẻ từng được đồn là đã chết trong chiến dịch tiêu diệt phản loạn 10 năm trước. Bạch Vân Khanh chấn động, nàng từng nghĩ Cố Nhược Yên dù hiểm độc nhưng vẫn là nữ nhân bị thế lực lợi dụng, nào ngờ nàng ta chính là con cờ cốt lõi của âm mưu kinh thiên động địa này. Cố Nhược Yên bước đến gần, ngón tay vuốt ve mặt thái tử như trêu đùa, giọng nói nhẹ như lông vũ, ngươi biết không, hắn, cái người từng gọi ta là muội muội tốt, giờ phải quỳ dưới chân ta, gọi ta là chủ nhân. Cố Nhược Yên, ngươi điên rồi. Bạch Vân Khanh siết chặt nắm đấm, giọng khàn đặc vì phẫn nộ. Cố Nhược Yên bật cười, không, ta chỉ muốn sống. Ngươi có biết cảm giác bị ép gả làm thiếp như nô lệ thấp kém, bị người đời khinh miệt ra sao không? Nhưng ngươi lại được hắn bảo vệ, được cả triều đình tôn sùng. Ngươi nghĩ vì sao ta phải đạp ngươi xuống đáy? Bởi vì chỉ có một nữ nhân được đứng bên cạnh hắn, và đó phải là ta. Hắc Hành cười gằn, rút trường đao ra khỏi vỏ, ánh kim khí phản chiếu lên ánh mắt đầy sát khí. Ngươi đến đúng lúc, Bạch Vân Khanh. Đêm nay, cả thái tử và ngươi đều sẽ chết ở đây. Trận chiến nổ ra ác liệt hơn bao giờ hết. Mỗi chiêu kiếm, mỗi đòn sát thương đều mang theo sát ý tận cùng. Lạc Hành Thâm đối đầu Hắc Hành,
kẻ từng là tướng quân Bắc Cương phản bội triều đình, nay trở thành thủ lĩnh của bóng tối. Họ đánh nhau giữa làn mưa máu, đá vỡ, cột sập. Trong khi đó, Bạch Vân Khanh đấu với Cố Nhược Yên không chỉ là cuộc chiến thể xác, mà là cuộc đối đầu giữa hai nữ nhân mang hận thù chất chứa cả hai kiếp người. Máu thấm ướt tay áo, móng tay cào rách da thịt, nhưng nàng không lùi bước. Cuối cùng, bằng một cú xoay người chớp nhoáng, Vân Khanh dùng ngân châm xuyên thẳng qua huyệt đạo tay Cố Nhược Yên, khiến nàng ta ngã quỵ. Lúc ngẩng đầu lên, Vân Khanh thì thầm, ngươi từng nói chỉ có một người được đứng bên hắn, nhưng ngươi sai rồi. Bởi hắn không thuộc về ai cả, hắn chỉ thuộc về chính nghĩa, thuộc về ánh sáng. Bên kia, Lạc Hành Thâm chém gãy đao của Hắc Hành, nhưng không giết hắn, bởi từ xa, tiếng pháo hiệu vang lên, báo hiệu cấm quân do Thái Hậu phái đến đã vây trọn Hắc Phong trại. Lạc Hành Thâm chỉ lạnh giọng, ngươi sống, để đối mặt với sự phán xét. Khi Thái tử được cứu ra, toàn thân bê bết máu, nhưng ánh mắt vẫn còn lửa sống. Hắn nắm lấy tay Bạch Vân Khanh, giọng khàn khàn, vì nàng mà ta còn sống được đến hôm nay. Đêm đó, Hắc Phong trại chìm trong biển lửa, Thiên Hành Các bị triệt hạ, Cố Nhược Yên bị bắt giam chờ xét xử, Hắc Hành bị chém đầu giữa pháp trường. Triều đình rúng động, nhưng ánh bình minh bắt đầu ló dạng. Bạch Vân Khanh đứng trên đỉnh núi nhìn xuống vùng đất nhuốm máu, lòng nàng như trải qua một cơn đại hồng thủy, không còn là tiểu thư yếu đuối bị ép làm thiếp năm xưa, mà là nữ tử kiên cường, dám chống lại cả triều cục hủ bại để bảo vệ công lý. Đây là chiến thắng đầu tiên của nàng, nhưng cũng là khởi đầu cho một cuộc chiến còn khốc liệt hơn, cuộc tranh quyền soán vị trong chính hoàng tộc. Và lần này, kẻ thù của nàng có thể là chính Lạc Hành Thâm. Sau đêm máu lửa ở Hắc Phong trại, ánh dương ngày mới rọi xuống từng mái ngói vàng son của hoàng cung, khiến cả triều đình như được gột rửa qua một cơn cuồng phong. Nhưng trong lòng Bạch Vân Khanh lại dâng lên một cơn bão khác, dữ dội và khó nắm bắt hơn bất kỳ cuộc chiến nào. Đó là cảm giác bất an khi nhận ra ánh mắt của Lạc Hành Thâm đã không còn thuần khiết như trước. Trong con người đen sẫm kia dường như ẩn giấu một bóng ma của tham vọng, của quyền lực, và của một thứ gì đó nàng không thể gọi tên. Hắn ngày càng lạnh lùng, không còn là người từng nguyện cùng nàng vượt biển máu núi xương, thay vào đó là từng bước tiến sâu vào trung tâm quyền lực, đứng cạnh Thái Hậu, dẹp yên phe phái, từng bước dựng lại thế lực của mình. Nàng cảm thấy như mình đang đứng trước một ngã ba định mệnh, mà người từng nắm tay nàng vượt qua kiếp trước nay đã bước sang một con đường mà nàng không thể chắc chắn liệu còn có chỗ cho nàng nữa hay không. Triều đình mở đại lễ truy phong Thái tử Lạc Vi Dung trở lại danh vị, toàn quốc ca tụng công lao của người đứng sau cứu giá. Nhưng trong mọi bài tấu, mọi lời tung hô, người được nhắc đến lại là Lạc Hành Thâm, người được gọi là thần hộ quốc, là thiết huyết vương gia. Còn nàng, người vạch trần âm mưu, người liều chết xông vào Hắc Phong trại, chỉ được gắn một danh phận mơ hồ là phu nhân đồng hành, một cái bóng sau lưng vinh quang của nam nhân ấy. Điều này như nhát dao cắm vào tim nàng, khiến từng tế bào trong cơ thể nàng nhức nhối. Bởi không phải nàng cần công danh, mà bởi vì nàng bắt đầu nhận ra, Lạc Hành Thâm có thể đang lợi dụng ánh sáng mà nàng tạo ra để bước lên ngai vàng của riêng hắn. Một buổi chiều, khi hoa đào nở rộ trong Ngự Hoa Viên, nàng bước vào đại điện nơi hắn đang bàn việc cùng quan lại, y phục nàng nhuộm ánh hồng nhạt như tiên nữ, nhưng ánh mắt nàng lại rét lạnh như băng. Nàng đứng trước bao người, không hề rụt rè, hỏi thẳng một câu, chàng cứu ta ra khỏi vũng lầy, là vì ta, hay vì chàng biết ta là chiếc cầu dẫn đến lòng dân và lòng thái tử? Không khí đại điện chợt trầm xuống, các quan lại đều im bặt, chỉ còn lại ánh mắt của Lạc Hành Thâm nhìn thẳng vào nàng. Một lúc lâu sau hắn mới trả lời, giọng nói trầm thấp như tiếng gươm rút khỏi vỏ, ta cứu nàng, vì nàng là một quân cờ quan trọng nhất mà ta không thể đánh mất. Tim nàng thắt lại, môi nàng mím chặt, nhưng không để lệ rơi, bởi lúc này đây, nàng không còn là thiếu nữ mềm yếu năm xưa, mà là người đã chịu đủ đau đớn để học cách cười giữa lưỡi dao. Tối hôm đó, nàng rời khỏi phủ vương gia, bỏ lại tất cả những gì từng nghĩ là mái ấm, mang theo bản đồ nội cung và danh sách những kẻ từng hãm hại mẫu thân nàng năm xưa mà nàng điều tra được.
Nàng muốn hoàn tất nốt mối thù của riêng mình, một lần cuối trước khi hoàn toàn dứt bỏ đoạn tình si. Thế nhưng nàng không hề biết, từ lúc nàng đặt chân rời đi, Lạc Hành Thâm đã đứng trên mái hiên, lặng lẽ nhìn bóng lưng nàng khuất dần trong đêm, đôi tay siết chặt thành quyền đến rớm máu. Hắn không ngăn nàng lại, không gọi tên nàng, bởi hắn biết nếu hắn giữ nàng lại, nghĩa là ép nàng ở lại bên một kẻ mà chính hắn còn không chắc bản thân đã trở thành thứ gì. 3 ngày sau, triều đình rúng động khi Bạch Vân Khanh dâng mật tấu vạch trần hành vi của Cố tướng, phụ thân của Cố Nhược Yên, từng cấu kết ngoại bang, buôn bán vũ khí qua đường hải cảng miền Nam, gián tiếp khiến biên cương năm đó thất thủ, mẹ nàng bị hãm hại mà chết. Vụ án năm xưa vốn bị triều đình bịt kín, giờ đây như ngọn lửa thiêu rụi cả nền móng triều chính mục nát. Cố phủ bị niêm phong, toàn bộ tài sản bị xung công. Trong đêm xử trảm, Cố Nhược Yên quỳ trước pháp trường, ánh mắt đẫm lệ nhìn về phía người từng là kẻ thù không đội trời chung, nghẹn ngào thốt: ta hận ngươi, nhưng ta chưa từng thắng được ngươi. Bạch Vân Khanh nhìn nàng, không còn căm ghét, chỉ còn lại sự trống rỗng. Thắng bại không còn ý nghĩa, bởi ngươi đã không còn đường để hối lỗi. Khi mọi thứ tưởng như đã yên ổn, thì biến cố lớn nhất lại ập đến. Thái tử Lạc Vi Dung đột ngột nhiễm độc, toàn thân co giật, máu trào ra từ mắt và tai. Y quan tra không ra nguyên nhân, chỉ có nàng, người từng nghiên cứu độc dược trong phủ, nhận ra đây là loại độc cổ xưa chỉ xuất hiện ở Tây Vực. Kẻ duy nhất từng sử dụng nó chính là người mang danh nghĩa hộ quốc, Lạc Hành Thâm. Nàng không muốn tin, nhưng càng tra càng rõ, từng dấu vết đều dẫn về hắn, từng manh mối đều gắn với những lần hắn âm thầm rời phủ. Thậm chí một trong những dược liệu hiếm kia lại được vận chuyển qua thương hội, do hắn tài trợ. Tối hôm đó, nàng bí mật đột nhập thư phòng hắn, giữa giá sách đầy những mật chiếu và bản đồ chiến lược. Nàng tìm thấy bức thư chưa từng gửi, viết bằng chính tay hắn, gửi cho nàng. Trong đó, hắn viết: nếu một ngày ta buộc phải trở thành kẻ mà nàng căm hận nhất, xin hãy nhớ, ta đã từng vì nàng mà buông đao, nhưng thiên hạ không cho phép người như ta được yếu đuối. Ta không thể bảo vệ nàng bằng danh nghĩa một kẻ thất thế, nên ta chọn cách tàn nhẫn để giữ nàng sống sót. Lệ nàng rơi không ngừng, từng giọt như máu nhỏ trên trang giấy. Nàng không biết nên hận hay nên yêu, bởi hắn đã vì nàng mà hy sinh sự mềm yếu, nhưng cũng vì nàng mà phản bội chính ánh sáng trong tim mình. Cuối chương, nàng đứng giữa điện Thái Hòa, khi quần thần tranh cãi về người kế vị, thái tử hấp hối, thế lực trong triều chia năm xẻ bảy. Ánh mắt nàng dừng lại nơi bóng dáng cao lớn trong y bào đen thẫm, Lạc Hành Thâm đang từng bước chậm rãi tiến lên bậc thềm. Mọi người quỳ rạp dưới chân hắn, tung hô minh quân tương lai. Nàng nhìn hắn nhìn nàng, giữa vạn người, chỉ còn hai ánh mắt như muốn xuyên thấu linh hồn nhau. Nhưng cũng là lúc nàng rút ra từ tay áo bản mật lệnh mang dấu ấn thái tử, sắc phong người kế vị là chính nàng, Bạch Vân Khanh, chứ không phải hắn. Giữa giây phút định mệnh, tình và thù không còn phân rõ, chỉ còn lại một câu hỏi treo lơ lửng giữa hai người. Liệu tình yêu của họ có đủ lớn để vượt qua một triều đại, hay sẽ bị vùi lấp dưới đống tro tàn của tham vọng và thù hận? Trên điện Thái Hòa, tiếng quỳ rạp, tiếng tung hô, tiếng hô phong hoán vũ của quần thần dồn dập vang lên như từng lớp sóng bạc đập vào lòng nàng. Nhưng trái tim Bạch Vân Khanh lại lạnh buốt như bị phong ấn trong tầng băng sâu nhất nơi Bắc Hải. Tờ mật chỉ mang ấn thái tử trong tay nàng không chỉ là một mệnh lệnh, mà còn là một con dao hai lưỡi, cắm sâu vào tâm khảm nàng và Lạc Hành Thâm. Bởi vì từ giây phút này, một người sẽ bước lên đỉnh cao quyền lực, còn một người mãi mãi không thể quay đầu. Ánh mắt nàng và hắn giao nhau trong khoảnh khắc ngắn ngủi ấy, giữa vạn quan, giữa ngai vàng lấp lánh, giữa vận mệnh trăm họ. Họ nhận ra tất cả những yêu hận từng trải qua nay đã đến điểm kết. Thái tử Lạc Vi Dung sau 3 ngày hôn mê đã tỉnh lại trong sự kinh ngạc của ngự y, nhưng không ai biết rằng hắn đã truyền một phần huyết mạch duy nhất còn lại cho nàng. Thứ thuốc giải độc Tây Vực chỉ có hiệu lực nếu người thân huyết thống trực hệ tự tay nhỏ máu lên kim châm cuối cùng. Lạc Vi Dung chọn sống chết trao mạng cho người duy nhất hắn tin, Bạch Vân Khanh. Nàng không muốn tin, nhưng y quan thầm nói lại, điện hạ thà chết đi chức vị,
cũng không để ngươi mất mạng vì bị kẻ khác hãm hại. Khi ấy, nàng chỉ có thể quỳ bên giường, nghẹn ngào không nói thành lời, bởi vì cả đời nàng chưa từng được ai dốc lòng bảo vệ, mà không có điều kiện nào đi kèm. Lần đầu tiên, nàng thấy được một chữ tình thân mà nàng đã đánh mất từ quá lâu. Trong lúc triều đình chờ đợi câu trả lời ai sẽ lên ngôi, thì giữa đêm, Lạc Hành Thâm bí mật mời nàng đến gác Trường Minh, nơi từng là chốn họ ngồi ngắm trăng, đọc thư, mộng tưởng tương lai trong những ngày đầu gió nổi mưa xa, ánh nến lay lắt. Hắn nhìn nàng rất lâu rồi chậm rãi nói, nếu nàng đưa ra mật lệnh, ta sẽ không tranh. Lời hắn rất nhẹ, nhưng lại như sấm đánh ngang tai nàng. Nàng nhìn hắn, trái tim giằng xé từng mảnh, hỏi hắn, chàng có hối hận không? Hắn cười khẽ, ánh mắt bi thương đến thấu xương, ta hối, nhưng không thể quay đầu, vì nếu không là ta ngồi trên ngai vàng ấy, thì người khác sẽ dẫm nát nàng trước mắt ta. Hắn nói, giọng chậm rãi mà đau đớn, như từng chữ là một vết cắt nơi lòng. Bạch Vân Khanh, ta yêu nàng đến độ chấp nhận trở thành kẻ tàn độc nhất thiên hạ, chỉ để nàng có thể sống mà không sợ hãi. Nàng rơi nước mắt, không phải vì hận, mà vì bất lực, bởi vì yêu càng sâu thì càng thấu hiểu, và càng thấu hiểu thì càng đau. Nàng ôm lấy hắn lần cuối cùng, một cái ôm không lời, không hứa hẹn, không kháng cự, chỉ là một lần sau cuối cho hai người từng sống, từng chết vì nhau. Rồi nàng buông tay, không nói thêm gì, chỉ rời khỏi gác Trường Minh như một cơn gió, nhẹ nhàng mà đau đớn. Hắn đứng đó, không đuổi theo, vì hắn biết có những người càng giữ, càng mất. 3 ngày sau, triều đình họp khẩn, thái tử đích thân bước lên điện, giữa sự chứng kiến của trăm quan, tuyên bố thoái vị để tịnh tu, sắc phong Bạch Vân Khanh làm nữ nhiếp chính, người đầu tiên trong lịch sử đại sở nắm quyền thiên hạ với thân phận nữ tử. Cả điện rung chuyển, quần thần chia phe ủng hộ lẫn phản đối, nhưng khi nàng bước lên bậc thềm cao nhất, đôi mắt nàng như nhuốm màu của bão tố, từng câu từng chữ của nàng vang lên không run rẩy, không mềm yếu. Ta không cần thiên hạ vì vinh quang, mà vì có quá nhiều người từng chết để bảo vệ sự thật. Ta nắm quyền là để máu không đổ oan lần nữa. Từng tiếng như chuông đồng đánh vào lòng người, và trong giây phút đó, tất cả đều phải cúi đầu. Còn Lạc Hành Thâm, khi nghe tin sắc phong ban ra, chỉ ngồi lặng trong thư phòng, một mình uống rượu đến khi bình rỗng, rồi cầm bút vẽ một bức tranh nàng đang ngồi dưới hoa lê năm ấy, nét cọ nhẹ nhàng như muốn giữ lấy một điều đã xa rời vĩnh viễn. Đến khi ánh nến cháy cạn, hắn ngước lên nhìn trời, khẽ nói, chúng ta đã không còn chung đường nữa. Năm ấy, thiên hạ đổi chủ, một nữ nhân bước lên đỉnh quyền lực, một nam nhân lựa chọn rút lui khỏi triều cục, lặng lẽ biến mất như chưa từng tồn tại. Nhưng thiên hạ không quên, lịch sử cũng không, và giữa lòng Bạch Vân Khanh, tên Lạc Hành Thâm vẫn mãi như vết sẹo, không thể xóa, không thể lành, nhưng cũng không thể chạm lại lần nữa. Cuối chương, giữa mưa gió năm thứ nhất, triều đại duyên, triều đại của nữ nhiếp chính đầu tiên trong lịch sử, nàng đứng trên đài cao, áo choàng đỏ rực bay phần phật giữa trời rông, ánh mắt nàng xa xăm nhìn về phương Bắc, nơi hắn đã rời đi, không một lời từ biệt, chỉ để lại cho nàng cả một khoảng trời ký ức và một câu hỏi không ai có thể trả lời. Nếu yêu là đúng, thì vì sao họ lại kết thúc bằng nỗi đau? Ngày đăng cơ của nàng, kinh thành mưa rơi tầm tã như thể cả trời đất cũng biết đây là khoảnh khắc mở ra một triều đại chưa từng có trong lịch sử đại sở, một triều đại đứng đầu bởi một nữ tử, không dựa vào huyết thống hoàng tộc, không dựa vào ân sủng nam nhân, mà dựa vào mưu lược, trí tuệ và những máu. Nước mắt nàng đã đổ suốt 2 kiếp người, nhưng khi tiếng chuông đăng cơ vang lên hồi cuối cùng, nàng lại chỉ đứng lặng trên đài cao, mắt khẽ nhắm, môi mím chặt, không phải vì sợ hãi hay xúc động, mà bởi vì giây phút quyền lực chạm tay, cũng là lúc nàng cảm nhận rõ ràng hơn bao giờ hết. Từ giờ khắc này, nàng không còn được phép yếu đuối, không còn là Bạch Vân Khanh bị ép làm thiếp năm xưa nữa, mà là người sẽ gánh vác thiên hạ, đối mặt với thù hận cũ, và cả một tương lai chưa từng được viết ra. Ngày hôm sau, nàng triệu hồi toàn bộ trọng thần, tuyên bố việc chỉnh đốn lại hệ thống quan lại, xóa bỏ những tên tham tướng cũ từng cấu kết với Tào Quốc, mở lại vụ án oan 12 cung nữ bị giết từng chấn động hậu cung khi xưa mà nàng từng bị ép câm miệng,
rồi cho cha lại cái chết đột ngột của Ngụy Thục Phi, người từng là ân nhân của nàng thuở vào cung. Ai nấy đều nghĩ nàng sẽ làm nhiếp chính hờ, thuận theo thế lực cũ, không ngờ chỉ trong 7 ngày đầu tiên, nàng đã phế hơn 12 quan đại thần, khiến bao kẻ trong triều vừa run sợ, vừa nghi hoặc rốt cuộc, nữ nhân ấy từ đâu mà trở nên đáng sợ đến vậy. Nhưng nàng không hề sợ, bởi vì giờ đây nàng đã không còn gì để mất, Lạc Hành Thâm đã đi, người thân duy nhất là Lạc Vi Dung thì đang tịnh tu ở Linh Vân Tự, cả triều đình là chiến trường đỏ lửa, mỗi một quyết định có thể khiến nàng bị ám sát bất cứ lúc nào, nhưng nàng vẫn từng bước vững vàng như sắt đá, bởi vì nàng biết nếu dừng lại, kẻ thù sẽ nghiền nát nàng không thương tiếc. Giữa lúc ấy, một tin báo khiến tim nàng nhói lên, Cố Nhược Yên thoát khỏi lao ngục, không ai biết bằng cách nào, chỉ biết rằng một nửa lính canh bị trúng độc mà chết, còn Cố Nhược Yên để lại một vết máu dẫn ra ngoài cổng thành phía nam. Nàng siết chặt bản tấu, đôi mắt không gợn sóng, cô ta chưa chết, đồng nghĩa với việc quá khứ vẫn chưa chấm dứt. Nàng lập tức ra lệnh phong tỏa toàn bộ cửa ngõ phía nam, phái Ngự Lâm quân truy sát, nhưng trong thâm tâm nàng hiểu rõ, Cố Nhược Yên lần này trở lại, sẽ như dã thú bị dồn vào đường cùng, độc địa, liều lĩnh và điên cuồng. Đúng như nàng dự đoán, chỉ nửa tháng sau, tại vùng biên viễn phía Tây, một đạo quân áo đen tấn công bất ngờ vào đồn trại đại sở, trong đêm giết sạch toàn bộ binh sĩ, để lại một câu duy nhất bằng máu, nợ máu phải trả bằng máu, Bạch Vân Khanh, ngươi sẽ mất tất cả. Khi tin truyền về, nàng vẫn bình thản ngồi viết thư, nhưng nét chữ nàng run nhẹ, dù chỉ thoáng qua, nhưng cũng đủ để khiến thân tín bên cạnh là Tần Vũ Nhàn nhìn ra sự bất an. Nàng không giấu giếm, chỉ nói, nếu nàng ta đã trở lại, thì lần này, ta sẽ là người kết thúc ván cờ. Trong đêm, nàng một mình đến tháp ngự thư, nơi chứa tất cả ghi chép mật thám trong triều, lần dở từng trang cũ, từng bí mật bị che giấu suốt 2 đời hiện ra như những nhát dao sắc bén. Nàng tìm thấy những điều mà kiếp trước nàng chưa từng biết. Cố Nhược Yên là con gái ruột của Sở Cảnh Hầu, người từng là phản thần bị Chu Di, nhưng kỳ thực là người bị triều đình ép chết để che giấu âm mưu cướp quyền. Nàng hiểu ra, Cố Nhược Yên không chỉ là kẻ thù của nàng, mà còn là kẻ được sinh ra từ mối thù truyền kiếp, sống vì trả thù, yêu vì hận, và giờ sẽ chết vì chính điều đó. Giữa muôn vàn rối ren, nàng nhận được một bức thư không ký tên, chỉ có duy nhất một dòng. Khi nàng ngẩng đầu nhìn trời, ta vẫn ở đó, không xa. Nét chữ ấy, dù bị cố tình ngụy trang, vẫn khiến tim nàng khựng lại một nhịp, bởi vì nàng biết, dù thế nào đi nữa, Lạc Hành Thâm vẫn chưa thật sự buông tay. Nhưng giờ đây, nàng không cho phép mình dựa vào tình cảm, không thể để một lần nữa, vì yêu mà mất cả thiên hạ. Nàng bắt đầu xây dựng lại cục diện triều chính, liên kết với các thế lực ngoại tộc, mở rộng biên thùy, cài lại hệ thống mật thám từ phủ đến cung, từng bước một như con rắn độc kiên nhẫn cuộn mình trong cỏ, chờ đúng thời cơ sẽ tung cú cắn chí mạng. Cũng chính lúc này, nàng cho triệu hồi một đội ám binh mới, Huyết Ảnh, toàn bộ đều là những kẻ từng là tử tù, được huấn luyện đặc biệt để diệt kẻ phản trắc, không có danh phận, không có tên thật, chỉ trung thành với một người, nhiếp chính Bạch Vân Khanh, và nàng ra lệnh tìm bằng được Cố Nhược Yên, sống phải thấy người, chết phải thấy xác. Giọng nàng khi ấy không còn là giọng của nữ tử năm xưa bị ép gả làm thiếp, mà là giọng của một vị quân chủ, mang theo ý chí sắt thép và cả máu. Đêm cuối chương, nàng ngồi một mình trong tẩm điện, bầu trời bên ngoài mây mù dày đặc, một luồng sét xé tan màn đêm, soi rõ gương mặt nàng dưới ánh nến bập bùng, mệt mỏi, đau thương, nhưng không gục ngã. Nàng nhìn về phía bản đồ đặt trên bàn, khẽ nói, nếu số phận đã để ta sống lại, thì ta sẽ không tha cho bất kỳ kẻ nào từng cướp mất ta, dù là người hay là trời. Trăng treo lơ lửng giữa tầng không, mờ nhạt như bóng ma từ ký ức cũ, phủ ánh bạc lạnh lùng xuống rừng trúc phía Tây Thành, nơi từng là nơi Bạch Vân Khanh bị hãm hại trong kiếp trước, nơi nàng bị ép uống xuân dược, sau đó bị một đám người bịt mặt vây lấy, suýt chút nữa trở thành vết nhơ không thể xóa khỏi cuộc đời. Nhưng giờ đây, nàng quay lại chính nơi đó, không còn là thiếu nữ ngây thơ hoảng sợ, mà là một nữ tử đứng đầu thiên hạ,
sát khí lặng lẽ như nước sông ngầm, chỉ chờ trào dâng thành cuồng phong cuốn phăng tất cả. Huyết Ảnh đã mật báo, Cố Nhược Yên đang ẩn náu trong dãy núi phía sau rừng trúc, được một nhóm sát thủ bảo vệ, bọn họ tàn độc, được huấn luyện trong bóng tối, không thuộc triều đình nào, không mang quốc hiệu, chỉ trung thành với một người, và nàng hiểu, đó là sự chuẩn bị cho lần phản công cuối cùng của kẻ từng là nữ nhân đoạt cả cuộc đời nàng. Khi nàng bước vào rừng, gió nổi lên từng hồi rít lạnh buốt xương, cây trúc nghiêng mình như muốn nhắc nhở về những oan khuất chưa được trả, máu chưa từng được gột rửa. Tần Vũ Nhàn theo sát bên cạnh, giọng khẽ như thì thầm trong gió, nương nương, đã chắc chắn là nàng ta ở đây. Nhưng thuộc hạ cảm thấy, có điều gì đó không đúng. Bạch Vân Khanh khẽ gật, ánh mắt lóe lên, Cố Nhược Yên không bao giờ đơn giản. Nàng ta không ẩn, mà là dụ. Lời còn chưa dứt, phía trước bỗng nổ lên một tràng tên bắn ào ạt, lửa cháy đột ngột thắp sáng cả khu rừng. Một cái bẫy, được dựng từ nỗi hận sâu như vực. Trong bóng tối của ngọn lửa, thân ảnh quen thuộc bước ra, gầy guộc hơn xưa, nhưng ánh mắt như rắn độc, giọng nàng ta khản đặc vì máu từng rít qua cổ họng. Bạch Vân Khanh, cuối cùng chúng ta lại gặp nhau. Bạch Vân Khanh không dao động, đôi mắt lạnh như tuyết phủ điện kim loan, đáp lại, không. Lần này, là ta tới tiễn ngươi xuống địa ngục. Đòn phủ đầu của Cố Nhược Yên tàn độc và nhanh như gió. Những kẻ sát thủ từ trong bóng tối xông ra như thú hoang, nhưng đã rơi đúng kế của Bạch Vân Khanh. Từ khi bước vào rừng trúc, nàng đã dẫn dụ cả ổ chuột lộ diện. Một tín hiệu được nàng ngầm truyền đi, và từ bốn phía, huyết ảnh đồng loạt xuất hiện như lưỡi dao từ địa phủ, từng nhát, chính xác, im lặng và chí mạng. Trong hỗn chiến, Cố Nhược Yên không hề nao núng, ngược lại cười vang như điên dại, ta không cần sống, nhưng ta muốn nhìn ngươi mất tất cả, như ta đã từng. Rồi rút ra một lọ sứ nhỏ, ném thẳng xuống đất, khói tím lan ra nhanh chóng, độc khí nồng nặc khiến không ít binh sĩ ngã gục. Tần Vũ Nhàn che chắn cho Bạch Vân Khanh, nhưng nàng đã kịp rút ra viên giải độc, luôn mang theo bên mình, vì nàng biết, trận chiến với Cố cả khu rừng biến thành biển máu, tiếng người ngã xuống, tiếng gươm kiếm va nhau, và giữa tất cả, hai nữ tử, một mặc bào trắng tuyết, một mặc hắc y như tử thần, đối mặt nhau, ánh mắt họ không còn là ánh nhìn giữa nữ nhân với nữ nhân, mà là sự kết tinh của hai kiếp ân oán. Ngươi có biết, Cố Nhược Yên khàn giọng, cha ta, Sở Cảnh Hầu, từng là người chung, nhưng chính cha ngươi và các lão thần triều đình đã đẩy ông ấy vào tử lộ. Mẹ ta vì thế phát điên, ta bị đày khỏi kinh thành, sống như chó hoang. Tất cả là vì các ngươi. Bạch Vân Khanh không phủ nhận, ánh mắt nàng như một lưỡi đao xé toang mọi ngụy biện, nếu cha ta sai, ta sẽ không bênh. Nhưng mạng ta, danh tiết ta, cả đứa con ta từng mang trong bụng kiếp trước là do ngươi và Lạc Hành Thâm giết chết. Ngươi lấy gì để đòi công lý? Cố Nhược Yên cười như điên loạn, công lý. Thứ đó chưa từng tồn tại, chỉ có kẻ mạnh và kẻ bị dẫm dưới chân. Lời chưa dứt, nàng ta đã lao lên, mũi kiếm lướt thẳng vào yết hầu Bạch Vân Khanh, nhưng rồi, choang, hai thanh kiếm chạm nhau tóe lửa, và giữa luồng sáng sắt bén đó, một thân ảnh xuất hiện, Lạc Hành Thâm. Chàng đột ngột lao vào ngăn cú đâm, máu bắn ra từ vai, nhưng ánh mắt vẫn kiên định nhìn Bạch Vân Khanh, ta không thể để nàng chết, không phải lần nữa. Cố Nhược Yên như chết lặng, bước lùi lại, cười lạnh, cuối cùng ngươi vẫn chọn nàng. Lạc Hành Thâm không đáp nàng, chỉ nhìn Bạch Vân Khanh, mắt đỏ hoe vì máu và vì hối hận, ta đến chậm, nhưng xin nàng, đừng để hận thù nuốt mất trái tim. Bạch Vân Khanh siết chặt kiếm, hơi thở run nhẹ, bởi vì trái tim nàng chưa bao giờ hoàn toàn giết chết tình yêu dành cho chàng, nhưng nàng hiểu rõ, nếu tha cho Cố Nhược Yên hôm nay, sẽ có thêm nhiều sinh mạng mất đi vì hận thù không hồi kết. Cuối cùng nàng phất tay, bắt sống Cố Nhược Yên, nhốt nàng ta vào ngục huyết cầm. Không dùng hình, không tra tấn, chỉ để nàng sống, và chứng kiến ta phá tan tất cả những gì nàng từng mưu đồ. Cố Nhược Yên gào thét, bị áp giải đi trong máu và tro tàn. Trời gần sáng, ánh dương đỏ ửng, sương trắng phủ lên rừng trúc nhuốm máu, và giữa cảnh tượng ấy, Bạch Vân Khanh quay sang Lạc Hành Thâm, ánh mắt họ giao nhau, không còn là oán hận,
cũng chưa hẳn là tha thứ, mà là một cơ hội để yêu lần nữa, khi cả hai đều đã trả đủ cho những sai lầm trong quá khứ. Nàng buông kiếm, chậm rãi nói, kiếp này, ta không sống vì tình. Nhưng nếu chàng đủ dũng khí, hãy ở lại, để ta thấy rằng, tình yêu, vẫn có thể là điều đáng tin giữa biển người dối trá này. Sau trận chiến máu đẫm rừng trúc, kinh thành lại trở về tĩnh lặng như mặt hồ không gợn sóng, nhưng Bạch Vân Khanh hiểu rõ, đó chỉ là sự yên bình trước bão lớn. Cố Nhược Yên đã bị giam vào huyết cầm, ngục tối sâu nhất nằm bên dưới điện Tàng Vân, nơi ánh sáng không thể len vào, nơi mà tội nhân sống không bằng chết, không ai từng rời khỏi, mà còn giữ được thanh âm trọn vẹn. Nhưng Bạch Vân Khanh không dùng roi, không tra khảo, không cắt đi lưỡi hay bẻ móng như bao kẻ thù từng rơi vào tay nàng, bởi thứ nàng muốn là để Cố Nhược Yên sống đủ lâu, để thấy toàn bộ thế giới, từng do nàng ta dối trá xây nên, từng viên bị nàng đập vỡ nát. Thế nhưng, giữa cơn cuồng loạn của mưu đồ, giữa nỗi đau chưa từng kịp lành, một điều Bạch Vân Khanh không ngờ nhất lại âm thầm len lỏi vào trái tim mình, đó là Lạc Hành Thâm, người nam nhân từng khiến nàng rơi xuống địa ngục, cũng là người duy nhất trong trận chiến ấy, lấy thân che chắn cho nàng khỏi một kiếm giết người của Cố Nhược Yên. Trong những ngày sau đó, hắn bị thương nặng, được đưa về hầu phủ, và chính nàng, bằng một cơn giận không rõ nguyên do, đã ra lệnh không ai được để hắn chết. Hắn nợ ta cả một đời, chưa trả, không được chết. Hàng đêm, nàng đứng trong bóng tối phía sau màn, nhìn hắn mê man gọi tên nàng trong hoảng loạn, mi tâm nhíu chặt như mang theo hàng vạn điều chưa thể nói. Đôi khi hắn bật dậy, gào lên, Vân Khanh, đừng đi, là lỗi của ta sai rồi lại ngã xuống đệm, mắt đỏ hoe, nhưng mờ đục như thể mãi mãi bị giam giữ trong bóng ma của chính mình. Tần Vũ Nhàn lo lắng nói, nương nương, chúng ta còn nhiều kẻ thù chưa lộ diện. Giữ hắn bên cạnh, có thể là hiểm họa. Nhưng nàng chỉ lạnh lùng, hắn từng là hiểm họa. Giờ, hắn là lời chứng cho tất cả sự phản bội và dối trá. Ta muốn hắn sống, để không ai có thể chối cãi. Nhưng rồi có một đêm, khi nàng đến gần giường bệnh, Lạc Hành Thâm tỉnh lại, nhìn nàng rất lâu, như thể lần đầu, hắn thấy rõ nàng không còn là tiểu thư nhu nhược năm xưa, mà là một Bạch Vân Khanh tái sinh từ địa ngục. Hắn bật thốt, Vân Khanh, ta biết, nàng không còn tin ta, nhưng xin hãy để ta bù đắp. Dù là làm nô tài, dù là chết dưới lưỡi kiếm của nàng, ta cũng không hối hận. Bạch Vân Khanh lặng im, không phải vì lòng nàng dao động, mà vì một phần tim đã mục ruỗng từ lâu, giờ lại run rẩy trước một ánh mắt thật lòng. Nhưng nàng không nói ra, chỉ xoay người rời đi, để hắn lại với đêm đen dày đặc hơn cả tầng ngục sâu nhất. Tình yêu của họ như hoa sen mọc từ bùn, phải trải qua tất cả nhơ nhuốc, tất cả dối lừa và chết chóc, mới có thể vươn mình trong ánh sáng. Nhưng liệu có thể sống được không, khi mỗi bước họ đi đều là trên máu người thân, khi từng cử chỉ của hắn lại gợi về kiếp trước nàng ôm bụng mang thai, bị đẩy vào lãnh cung, bị chính hắn lạnh nhạt bỏ rơi để chạy theo một nữ nhân hai mặt. Liệu có thể tha thứ, khi nàng từng quỳ suốt đêm trước điện Thừa Ân, chỉ để xin hắn tin nàng không đầu độc cha hắn, nhưng hắn vẫn quay lưng, để mặc nàng bị tra khảo đến cạn máu. Trong lúc nàng còn đang giằng xé với trái tim, triều đình đột ngột nổi lên biến động. Một lão thần, Trịnh Thái Phó, người từng bảo vệ nàng, đột nhiên bị phát hiện treo cổ chết trong thư phòng. Thư tuyệt mệnh để lại ghi rằng, tội ta không thể dung, chết để chuộc. Nhưng Bạch Vân Khanh không tin, bởi Trịnh lão không hề liên quan đến bất cứ âm mưu nào, và ông từng lén gửi nàng một mật thư trước khi chết, chỉ vỏn vẹn một câu, trong nội cung, có kẻ giả danh. Câu nói ấy như dao cắt vào não nàng, khiến toàn bộ ký ức kiếp trước lật lại, từng cảnh, từng người, và nàng bỗng nhớ đến một cung nữ năm xưa, tên là Liễu Nhi, người hầu thân cận nhất bên cạnh Cố Nhược Yên, từng biến mất một cách bí ẩn ngay sau ngày nàng bị phế truất. Bỗng dưng, một mảnh ghép ghê rợn hiện lên, Liễu Nhi rất giống nàng, thậm chí từng bị nhận nhầm giữa hành lang Vạn Phúc. Có thể nào, kẻ giả mạo là nàng, hoặc từng đóng giả nàng, đã thao túng điều gì đó trong cung? Lúc ấy, một tin khác lan đến như sét đánh, Cố Nhược Yên đã tự sát.
Nhưng khi Bạch Vân Khanh vội vã đến huyết cầm, thi thể bị thiêu rụi, mặt mũi không thể nhận dạng, chỉ để lại một sợi dây chuyền chạm hoa sen, sợi dây giống hệt của nàng, từng đeo trong đêm bị hãm hại năm xưa. Tay nàng run lên, hơi thở nghẹn lại. Đây không phải là kết thúc, đây là mở đầu của một âm mưu khác. Nàng quay sang Tần Vũ Nhàn, mắt rực lửa, kẻ thật sự đứng sau, chưa từng lộ mặt. Và kẻ đó, có thể đang mang chính gương mặt của ta. Ngoài trời, mưa đổ xuống đột ngột, như tiếng khóc vỡ òa từ thiên địa. Trong cơn mưa ấy, Lạc Hành Thâm bước đến, tay cầm một phong thư máu loang, giọng trầm khàn, Vân Khanh, ta đã tìm ra mật tín ẩn dưới lớp da giả của Cố Nhược Yên. Và, có lẽ ta biết ai là người giả danh. Bạch Vân Khanh ngẩng đầu, ánh mắt sắc như lưỡi dao mỏng, đôi môi khẽ nhếch lên thành một nụ cười không chút ấm áp, tốt. Ván cờ cuối cùng, đã bắt đầu. Trận mưa đêm ấy kéo dài suốt 7 canh giờ, dường như trời đất cũng muốn rửa sạch những vết máu đã nhuộm thấm cả cung cấm. Trong căn phòng đá lạnh giá phía tây của hầu phủ, Bạch Vân Khanh mở bức mật tín nhuốm máu Lạc Hành Thâm mang về. Ánh mắt nàng không rời khỏi từng nét bút gãy gọn như đâm vào tim gan, nét chữ của kẻ từng ẩn thân trong bóng tối suốt nhiều năm nay. Ngươi nghĩ ngươi là Bạch Vân Khanh thật sao? Chỉ một câu đó thôi đã khiến khí huyết nàng như đông cứng. Nàng ngẩng đầu nhìn Lạc Hành Thâm, bàn tay khẽ siết chặt mép bàn đến rớm máu, thanh âm vẫn bình tĩnh như thể không có gì xảy ra, nói đi, chàng tra được gì? Lạc Hành Thâm im lặng một lúc lâu rồi chậm rãi đáp, năm đó, sau khi nàng bị nhốt vào lãnh cung, trong triều đột nhiên xuất hiện một Bạch Vân Khanh khác, vẫn là người của Bạch Phủ, vẫn là tiểu thư đích nữ, nhưng tính tình thay đổi, hành xử khôn khéo hơn, thậm chí còn trở thành thê tử được hoàng hậu ban hôn cho ta. Mắt hắn lấp lánh những tia hối hận không thể giấu, ta không nhận ra, ta không thấy nàng đã bị thay thế. Đến khi nàng chết, ta mới hiểu thì đã muộn. Bạch Vân Khanh nghe đến đây, tim như bị bóp nghẹt. Trong đầu nàng xoay chuyển hàng ngàn hình ảnh vụn vỡ, dần kết nối thành một sự thật kinh hoàng. Kiếp trước, nàng không chết vì phản bội, không chết vì bị hắn lạnh nhạt, mà chết vì bị thay thế. Một kẻ đội lốt nàng, dùng thân phận nàng để điều khiển triều cục, khiến Bạch Phủ bị tiêu diệt, khiến chính Lạc Hành Thâm quay lưng với nàng, khiến nàng bị phế truất, bị giết chết như một con chó bệnh, không ai thương xót. Và Cố Nhược Yên chỉ là quân cờ, một con cờ bị lợi dụng để dẫn dắt cả hoàng cung rơi vào một ván cờ tàn. Nàng bật dậy, cả thân thể như thiêu đốt trong lửa hận, ta muốn biết kẻ đó là ai. Không chỉ tên, ta muốn biết gương mặt nó, kẻ nào đã sống cuộc đời của ta, đã cười trên máu của ta. Lạc Hành Thâm đưa nàng một mảnh ngọc xanh biếc, trên đó khắc biểu tượng kỳ lạ, một đóa hoa bỉ ngạn lồng trong hình rồng. Người của Ảnh Vệ Cung, một thế lực bí mật tồn tại song song với hậu cung, không chịu sự quản thúc của hoàng thất, chỉ trung thành với một người duy nhất, Tiên Hoàng Phi Tuyết Tâm, người từng bị ghi là chết trẻ, nhưng thực ra còn sống, từng sinh ra một nữ nhi mang gương mặt giống nàng đến kỳ lạ. Cả thế giới như đảo lộn dưới chân Bạch Vân Khanh. Nàng không còn đứng vững, phải vịn vào bàn mới giữ được tỉnh táo. Vậy là tất cả đều có sắp đặt từ trước. Kẻ thế thân mang dòng máu hoàng tộc, được đào tạo từ nhỏ để thay thế nàng, cướp đoạt mọi thứ vốn thuộc về nàng. Và điều tàn nhẫn hơn cả là suốt bao năm qua, kẻ đó vẫn đang sống, vẫn đang thao túng, và có thể đang nhắm đến ngai vị hoàng hậu mà nàng từng được chỉ hôn trước khi bi kịch xảy ra. Lúc này, bên ngoài nổi gió lớn, có người vội vã chạy vào bẩm, nương nương. Có người xông vào hoàng cung, sát thủ áo đen chém chết 4 hộ vệ, để lại tín vật giống như này. Hắn đưa ra một mảnh ngọc vỡ, giống hệt nửa mảnh ngọc mà Lạc Hành Thâm đang giữ, biểu tượng của Ảnh Vệ. Bạch Vân Khanh lập tức hiểu ra, kẻ mạo danh đã phát hiện nàng sống sót và đang điều tra. Trò chơi vạch mặt đã bắt đầu. Ngay đêm đó, nàng cùng Lạc Hành Thâm bí mật tiến cung, men theo mật đạo cũ năm xưa, từng được thái giám trung thành dẫn vào. Đến điện Lăng Vân, nơi từng là tẩm điện của nàng, giờ đã thuộc về một phi tần mới được sủng ái. Nhưng lạ thay, cung nữ ở đây đều là gương mặt lạ, không ai từ hậu cung cũ.
cửa đá trong hậu điện hé mở, từ trong bóng tối, một nữ nhân bước ra, vận y phục thêu chỉ vàng, đội mũ che mạng, nhưng giọng nói vang lên lạnh như băng tuyết, ta chờ ngươi đã lâu, Bạch Vân Khanh. Nàng ta gỡ mạng che mặt, gương mặt giống hệt Bạch Vân Khanh. Trong khoảnh khắc ấy, Lạc Hành Thâm bất giác lùi một bước, bởi hai nữ nhân trước mặt giống nhau như hai giọt nước. Nhưng ánh mắt lại khác, một bên là thâm trầm sắc bén như từng bị giết chết, rồi hồi sinh, một bên là u tối lạnh lùng như được rèn luyện, chỉ để tồn tại trong bóng tối. Nữ nhân mạo danh cười khẽ, ngươi sống lại, ta không ngạc nhiên. Thứ ngươi không biết là, ta chưa từng muốn giết ngươi. Ta muốn ngươi sống, để tận mắt chứng kiến tất cả bị ta lấy đi. Một lần nữa, nhưng Bạch Vân Khanh chỉ lạnh lùng đáp, lần này, ta không để ngươi toại nguyện. Hai người lao vào nhau như hai lưỡi dao sắc bén, không cần đao kiếm, chỉ bằng ánh mắt và lời nói, cũng đủ máu chảy. Bạch Vân Khanh không chỉ chiến đấu vì chính mình, mà còn vì kiếp trước, vì cha mẹ bị oan chết, vì đứa con chưa kịp chào đời đã bị chôn trong máu lạnh, vì cả một dòng họ từng bị kết tội phản nghịch bởi chính tay kẻ giả mạo nàng bày ra. Trận đối đầu đầu tiên kết thúc trong máu của một hộ vệ trung thành bị giết khi đỡ thay nàng. Nhưng dù chưa thể tiêu diệt kẻ địch, Bạch Vân Khanh đã lấy được mật tín, danh sách những kẻ trong triều bị mua chuộc bởi ảnh vệ, trong đó có tên của Thái hậu. Khi nàng rời khỏi cung, gió bấc đã nổi, mang theo hơi lạnh căm căm của tháng chạp. Lạc Hành Thâm đi bên cạnh nàng, im lặng thật lâu rồi nói, nếu nàng muốn ta chết để đổi lại công bằng, ta đồng ý. Nhưng nếu nàng cho ta một cơ hội, ta nguyện cùng nàng đốt sạch cả hậu cung này. Bạch Vân Khanh không quay đầu, chỉ nói khẽ, không cần chàng đốt, ta sẽ tự tay châm lửa. Trời đổ mưa bão vào đêm nàng trở về phủ, gió lốc lật tung cả rèm ngọc treo trước đại sảnh, như thể thiên mệnh cũng đã rõ, đêm nay sẽ có người chết, sẽ có máu đổ giữa hậu cung yên bình bề ngoài, nhưng thối giữa đến tận xương tủy. Bạch Vân Khanh khoác áo choàng đen đứng trước án thờ cha mẹ, tay cầm mật tín thu được từ cung Lăng Vân, ngón tay nàng run nhẹ, không phải vì sợ hãi, mà vì lửa hận trong lòng đã cháy đến tận linh hồn. Trong danh sách ấy, tên những người từng vờ như khóc thương nàng, vờ như trung thành với Bạch Phủ, từng là thầy, là bạn, là thân thích, đều hiện rõ rành rành, nét mực còn chưa khô, Hàn Thái Phó, Lý Đại Nhân, Thái Hậu, cả vị đại tư mã năm xưa, từng tiễn nàng về nhà mẹ đẻ khi nàng bị ép làm thiếp. Nhưng đau đớn hơn cả là dòng tên cuối cùng, Phó Tư Dung, người từng là cô mẫu nàng, năm đó nói đã bán tất cả trang sức để chuộc nàng ra khỏi lãnh cung, lại chính là kẻ bí mật đưa mật lệnh cho đám thích khách ám sát nàng trên đường hồi phủ. Nàng cười lạnh, từng cơn đau như xuyên thủng tim gan, nhưng ánh mắt lại sáng như ngọc hàn. Đêm ấy, nàng triệu tập Lạc Hành Thâm, đưa hắn đọc toàn bộ danh sách. Hắn im lặng rất lâu, rồi đốt hết mật tín trước mặt nàng, ánh mắt dứt khoát, ta không cần bằng chứng, chỉ cần nàng ra lệnh. Nàng nhìn hắn, không còn là ánh mắt nghi ngờ như những ngày đầu tái sinh, cũng không hoàn toàn là tin tưởng, mà là một kiểu cộng sinh, nàng cần hắn làm đao, hắn cần nàng làm tâm. Vậy thì bắt đầu đi. Mỗi kẻ trong danh sách này, ta muốn chúng phải quỳ máu gối trước mộ Bạch gia mà khóc. Cuộc thanh trừng bắt đầu từ Hàn Thái Phó, người ngoài mặt trung nghĩa, thực chất là chủ mưu cấu kết cùng ảnh vệ. Hắn có một tử tôn bị bắt quả tang gian lận khoa cử, Bạch Vân Khanh chỉ cần một lời, Lạc Hành Thâm đưa thẳng vụ việc lên Kim Loan Điện. Nhưng nàng không vội vạch tội, nàng đến tận thư phòng Hàn phủ, trong đêm tối, để lại một hộp gấm đỏ máu, bên trong là bút lông cũ của nàng năm xưa, khi còn học ở phủ Thái Phó, gãy làm đôi, ngậm máu mèo đen. Trong triều, đây là tín vật tử hình không lời, người nào nhận được sẽ sụp đổ trong tâm trước khi bị giết trong xác thịt. 3 ngày sau, Hàn Thái Phó tự sát, viết di thư nhận mọi tội danh. Trong di thư hắn thổ lộ một câu, khiến người người kinh hoàng, kẻ đứng sau ta, là chính người mang tên Bạch Vân Khanh. Cả triều đình rúng động, một nửa tin, một nửa nghi hoặc. Nhưng Bạch Vân Khanh không hề chối bỏ, chỉ cười nhạt mà nói, thế gian này, người có tên Bạch Vân Khanh, không chỉ có một. Nàng không cần phải phân bua,
vì từng bước cờ nàng đi đều để dẫn ra kẻ thế thân vẫn đang ẩn mình dưới danh nghĩa nữ đế tương lai. Cùng lúc đó, Cố Nhược Yên cũng phát hiện được tin tức từ tai mắt của mình. Nàng ta ngày càng bất an, bởi từ khi Bạch Vân Khanh sống lại, mọi thế lực trong cung đều dần rút về phía đối phương. Cố Nhược Yên không thể hiểu nổi tại sao một nữ nhân từng bị coi là thiếp thất hèn mọn, từng chịu mọi khuất nhục, giờ lại có thể nắm thế cờ, thậm chí khiến cả Lạc Hành Thâm cam tâm tình nguyện trở mặt với triều đình. Nàng ta tức giận, liều lĩnh đến gặp Thái hậu trong đêm mưa, van xin cho kế hoạch lật lại ván cờ. Nhưng không ngờ, chính Thái hậu lại lạnh lùng phán, nếu ngươi không đủ bản lĩnh, thì biến khỏi bàn cờ. Ta nuôi chó, không phải để cắn ngược chủ. Một cái tát vang lên, Cố Nhược Yên ngã sóng xoài dưới nền đá lạnh, nước mưa hòa với máu ứa nơi khóe môi. Lần đầu tiên trong đời, nàng ta hiểu rằng mình chỉ là một quân cờ. Không có tình thân, không có yêu thương, càng không có vị trí trong ván cờ tranh đoạt hậu cung. Trong cơn tuyệt vọng, nàng ta bắt đầu điên cuồng tìm cách cứu mình, kể cả việc phản bội lại kẻ đã chống lưng suốt bao năm. Trong khi đó, Bạch Vân Khanh tiếp tục đánh một đòn chí mạng, vạch trần Đại Tư Mã, người từng đích thân trấn áp Bạch Phủ năm đó. Nhưng thay vì giết hắn, nàng lại bắt sống con gái hắn, đưa đến trước mặt hắn trong phủ hầu gia, và chỉ nói một câu, ngươi từng nói Bạch gia ta là tội nhân, hôm nay ta muốn ngươi tự nói điều đó trước mặt đứa con gái duy nhất còn lại của ngươi. Đại Tư Mã quỳ sụp dưới chân nàng, khóc như một đứa trẻ, van xin được chết, nhưng Bạch Vân Khanh chỉ mỉm cười đầy độc địa, chết quá dễ. Ta muốn ngươi sống, sống để chứng kiến đế quốc mà ngươi bảo vệ, bị chính bàn tay ngươi đập nát. Tin tức lan khắp triều đình, ai cũng kinh hãi. Tên Bạch Vân Khanh một lần nữa vang dội khắp kinh thành, nhưng không còn là tiểu thiếp năm xưa, mà là nữ nhân tay nhuốm máu, tâm can sắt đá, dám thách thức cả hoàng quyền. Người người sợ hãi, nhưng cũng không thể không kính nể. Lạc Hành Thâm vẫn luôn âm thầm bảo hộ nàng, dù bị chỉ trích, dù bị vua cha triệu hỏi, hắn vẫn kiên định một câu, thần nguyện đứng cùng nàng ấy, dù thiên hạ mất. Đêm ấy, khi cơn mưa dừng lại, Bạch Vân Khanh ngồi trước gương đồng, tháo chiếc châm ngọc cuối cùng của mẫu thân, ánh mắt lạnh như xương đầu đông. Nàng thì thầm như nguyền rủa, một đời làm thiếp là đủ rồi, kiếp này ta sẽ làm đế. Và ngoài cửa, một bóng đen đang quan sát nàng từ xa, là nàng Bạch Vân Khanh thứ hai, cười lạnh lùng, thì thầm, để xem, ai là thật, ai là giả. Trăng treo giữa trời như lưỡi liềm nhuốm máu, ánh sáng hắt lên cung tường lạnh lẽo, soi rõ từng vết dạn trên lớp đá cổ xưa, giống như những vết nứt đang lan dần trong lòng hậu cung. Bạch Vân Khanh đứng trong đình Ngọc Huyền, tay vân vê mép tay áo, đôi mắt không rời hồ sen đen kịt phía trước, mặt nước tĩnh lặng phản chiếu một bóng dáng khác đang dần hiện lên từ phía sau, chính là nàng Bạch Vân Khanh thứ hai. Không ai biết nàng ta từ đâu đến, nhưng xuất hiện trong phủ của một vị quý nhân, mang dung mạo giống hệt nàng, tính tình nhu thuận, giọng nói mềm như nước chảy, và điều khiến Bạch Vân Khanh lạnh sống lưng là từng câu, từng lời, từng hành vi đều là bản sao hoàn hảo của kiếp trước khi nàng còn ngu muội chưa bị phản bội. Nàng ta xuất hiện như một hồn ma mang theo ký ức đã chết, quyến rũ từng nam nhân từng yêu nàng trước kia, từ thế tử Ngụy Quốc đến thập ngũ hoàng tử bị lưu đày. Và điều đáng sợ hơn cả là Lạc Hành Thâm cũng đã gặp nàng ta, tuy không dao động, nhưng sắc mặt lạnh hơn bất cứ khi nào. Bạch Vân Khanh hiểu, nếu không kết thúc sớm, trò chơi giả mạo này sẽ làm lung lay tất cả những gì nàng dày công xây dựng. Nàng bắt đầu lần theo dấu vết, phát hiện nữ nhân kia không phải đột ngột xuất hiện, mà được một bàn tay âm thầm nuôi dưỡng từ nhiều năm trước, dạy nàng ta cách sống, cách cười, thậm chí dạy cách khóc ra nước mắt giống y hệt nàng. Cái bóng này không phải do Cố Nhược Yên tạo nên, mà là con cờ dự bị của Thái hậu, một con rối hoàn mỹ để thay thế nàng nếu mọi chuyện đi chệch quỹ đạo. Trong một đêm lạnh buốt, Bạch Vân Khanh đích thân lẻn vào biệt viện nơi nữ nhân giả mạo ở, giả làm cung nữ mang thuốc. Nàng ta quay lưng về phía ánh đèn, đang chải tóc, không hề nhận ra ai sau lưng. Khi Bạch Vân Khanh mở lời,
Âm thanh vừa thốt ra, nữ nhân kia lập tức giật mình, xoay người lại, mỉm cười y hệt nàng trong quá khứ. Vân Khanh tỷ tỷ, cuối cùng cũng đến. Một nhát kim châm giấu trong tay áo đâm về phía nàng, nhưng nàng đã đoán trước, tay bắt cổ tay, nhấn nàng ta xuống ghế. Trong khoảnh khắc đó, hai gương mặt đối diện nhau giống nhau đến mức không ai phân biệt được thật giả. Ngươi là ai? Giọng Bạch Vân Khanh trầm như sấm vang giữa lòng đêm. Nữ nhân kia chỉ cười, cười đến rợn người, ta là Bạch Vân Khanh. Còn ngươi, chỉ là một giấc mộng sống sót nhờ lòng thù hận. Ngươi tưởng ngươi sống lại là ý trời. Không, là do chúng ta tạo ra. Một ván cờ. Ngươi là quân đen, ta là quân trắng. Cuối cùng ai thắng sẽ viết lại lịch sử. Bạch Vân Khanh trầm mặt, tim như có thứ gì đó lạnh lẽo trườn qua, nhưng nàng không để cảm xúc dẫn đường. Nàng cười nhẹ, áp sát tai nữ nhân kia, thì thầm, ngươi quên rồi sao? Kết cục ván cờ không nằm ở màu cờ, mà ở tay người đánh. Nàng không giết kẻ giả mạo ngay, thay vào đó, ra lệnh giam lỏng nàng ta trong viện, để từng ngày nàng ta chứng kiến sự thật dần bị lật tẩy. Trong lúc đó, nàng cho người lan truyền tin đồn rằng Bạch Vân Khanh đã phân thân, gieo rắc nghi ngờ vào lòng dân, khiến toàn bộ hậu cung xôn xao. Kẻ nào càng loạn, càng bộc lộ dấu vết. Cùng lúc đó, Cố Nhược Yên bắt đầu phản kích. Nàng ta tìm đến nữ nhân giả mạo, hứa hẹn đưa nàng ta lên ngôi vị hoàng hậu, miễn là giết chết Bạch Vân Khanh thật. Nhưng trong lúc nói chuyện, không ngờ nữ nhân ấy lại đáp bằng câu khiến nàng ta suýt nghẹn máu. Tại sao ta phải nghe lời ngươi? Ngươi là dư âm của một thời đã lỗi, còn ta là bản cập nhật hoàn hảo nhất. Hai nữ nhân, hai dã tâm, hai cái tôi không chịu cúi đầu trước ai, bắt đầu cắn xé nhau từ trong bóng tối. Về phần Lạc Hành Thâm, hắn cũng không còn đứng ngoài ván cờ. Hắn bí mật điều tra sổ sách của nội vụ phủ, phát hiện năm xưa có một thiếu nữ từng bị đưa từ vùng biên tái vào cung, bị đổi tên, thay mặt, rồi biến mất sau một đợt dịch bệnh giả tạo. Hắn đối chiếu gương mặt nàng ta với bức họa Bạch Vân Khanh, thời niên thiếu, trùng khớp đến mức khiến người ta rùng mình. Cả đều là một kế hoạch thí nghiệm bản sao, con người được âm thầm thử nghiệm dưới danh nghĩa bảo vệ quốc thể. Và người khởi xướng chính là Thái hậu đương triều, người từng ôm nàng vào lòng mà gọi là nữ nhi của thiên mệnh. Cuối chương, một tình tiết lật kèo, nữ nhân giả mạo trốn thoát khỏi biệt viện bằng cách dùng máu viết lên gương đồng một câu, ta là thật, người kia mới là giả. Trong lúc đó, Lạc Hành Thâm nhận được mật thư là một bức tranh, vẽ cảnh Bạch Vân Khanh lúc nhỏ đang bị nhốt trong hầm đá, nhưng người vẽ lại là chính tay nữ nhân giả mạo. Vậy rốt cuộc, ai mới là Bạch Vân Khanh thật? Trận gió đêm rít qua hành lang u tối, mang theo hơi lạnh tựa như âm khí trong cổ mộ. Bạch Vân Khanh đứng lặng trong thư phòng của phủ Lạc Hành Thâm, ánh mắt dừng lại trên bức họa được giấu trong lớp tường đá sau kệ sách, chính là bức tranh nàng lúc nhỏ bị nhốt trong hầm băng. Nhưng điều khiến nàng rúng động không phải là cảnh tượng kia, mà là chữ ký nhỏ nơi góc tranh, Hồi Cố bút. Hồi Cố, một cái tên nàng chưa từng nghe trong suốt 2 đời, nhưng lại khắc cốt ghi tâm như thể vừa chạm đã đau. Nàng biết đây không còn là cuộc chiến tranh sủng, tranh quyền hay phản bội tình thân nữa. Đây là một trận đồ dựng lên từ máu, ký ức bị chôn giấu và thân thế thật sự bị tráo đổi. Đêm ấy, nàng lẻn vào điện Khánh Vũ, nơi cất giữ hồ sơ mật, chỉ có Thái hậu mới được phép chạm đến. Nàng dùng mật tín của Lạc Hành Thâm để qua mặt cấm vệ, mở được khóa ngầm phía dưới hương án, bằng một chiếc châm vàng cũ kỹ mà năm xưa mẫu thân để lại. Một cơ quan cũ bật mở, dưới nền gạch lạnh là bậc thang âm u dẫn xuống địa đạo phủ đầy mạng nhện. Mỗi bước chân dường như dẫm lên chính ký ức đã vùi lấp. Hầm sâu lặng như tờ, chỉ có tiếng tim nàng đập mạnh bên tai. Cuối đường là một căn phòng nhỏ, vách tường bày đầy tranh vẽ, tài liệu, sơ đồ cơ thể con người, cùng những dòng chữ tay nguệch ngoạc, mẫu thể, ổn định 82%, cá thể sao chép lần 3, khả năng phản ứng thần kinh cao, giải mã di truyền, đạt yêu cầu. Cả như một lời tuyên bố lạnh lùng, nàng đã từng là đối tượng bị nghiên cứu, là vật thể trong một thí nghiệm hoàng thất.
Một tập hồ sơ khiến nàng chết lặng, tài liệu mật, trường hợp Bạch Thị, hoán chuyển thân thế, dự phòng chính thất, năm Thiệu Vũ thứ 12. Bên trong ghi rõ, Bạch Vân Khanh thật sự là trưởng nữ của Bạch gia, nhưng năm 6 tuổi bị bắt đi, tráo đổi với một nữ nhi từ trại trẻ mồ côi hoàng thất, có tên là Hồi Cố, mang mã số X327. Cả là để chuẩn bị nhân lực trung thành tuyệt đối cho hoàng quyền. Tim nàng như bị bóp nghẹt, nàng nhớ lại những đêm mẫu thân ôm nàng mà nước mắt rơi không tiếng động, những lúc phụ thân im lặng nhìn nàng bằng ánh mắt xa xăm, như đang đối diện với một người mà ông không dám tin tưởng. Tất cả giờ đây đều có lời giải đáp, nàng là đứa trẻ bị hoán đổi, nhưng không phải ngẫu nhiên, mà là dự án tuyệt mật do Thái hậu khởi xướng, nhằm đào tạo con rối sống, có thể điều khiển bằng ám lệnh trong máu. Nhưng nếu nàng là hàng thật, vậy Hồi Cố là ai? Là kẻ sao chép nàng? Hay là thân xác bị hoán đổi? Câu trả lời nằm trong phần tài liệu cuối cùng. Hồi Cố, cá thể số X327, thất bại trong quá trình ổn định tâm lý, có biểu hiện lệch chuẩn cảm xúc, đưa vào chế độ cấy ký ức mẫu thể và đóng băng hoạt động thần kinh, chờ kích hoạt lại. Bạch Vân Khanh rùng mình. Hồi Cố chính là cái bóng bị tạo ra từ nàng, nhưng bị khống chế bởi một hệ thống ký ức nhân tạo, và giờ đây đã được thức tỉnh. Điều đó cũng có nghĩa, nàng đang đối đầu với chính bản thân mình, phiên bản bị bóp méo và ép buộc hoàn hảo đến đáng sợ. Trở về phủ, nàng chưa kịp an ổn thì tin báo đến, nữ nhân giả mạo đã trốn khỏi cung, bắt cóc một thị vệ, để lại dấu vết máu kéo dài đến tận Bạch Phủ, nơi từ lâu nàng đã cắt đứt quan hệ. Trong lúc đó, Lạc Hành Thâm âm thầm đến tìm gặp Cố Nhược Yên, hai người có cuộc đối thoại gay gắt. Cố Nhược Yên nắm lấy tay áo hắn, mỉm cười đầy toan tính, huynh nghĩ Vân Khanh là ai? Một kẻ bị nhồi ký ức thôi. Nếu huynh thực sự muốn bảo vệ nàng, huynh phải chọn một trong hai, sự thật hoặc tình yêu. Nhưng Lạc Hành Thâm chỉ đáp đúng một câu, trầm như gió bấc, nếu ký ức không phải của nàng, thì ta sẽ làm lại cùng nàng từ đầu. Tối đó, Bạch Vân Khanh đến Bạch Phủ, gió rít quanh sân vắng, từng góc tường phủ bụi thời gian. Trong đại sảnh, Hồi Cố đã ngồi đó, khoác trên người bộ váy tím mà nàng từng mặc khi đến tuổi cập kê, ánh mắt trống rỗng như hố sâu. Hai người đối diện như gương soi bóng, không ai nhường ai. Hồi Cố bật cười khẽ, ngươi lấy tất cả của ta, thân thể, tên tuổi, cả cảm xúc, giờ ngươi muốn xóa bỏ ta sao? Bạch Vân Khanh siết chặt tay, giọng nàng lạnh lùng nhưng run rẩy, ngươi chưa từng có gì là thật cả. Ngươi là sự giả tạo, là công cụ của kẻ khác. Ta không giết ngươi, nhưng ta sẽ khiến ngươi phải nhìn thấy tất cả những gì mình đánh mất, vì không phải là người. Một cơn bão nổi lên, mưa trút xuống mái ngói, giống như cả trời đất cũng thổn thức, vì màn đối đầu bi kịch giữa hai nữ nhân một thật, một giả, nhưng đều mang hình hài của đau khổ. Bạch Vân Khanh ngồi một mình trong tẩm điện, ánh nến hắt lên gương mặt, không còn nét dịu dàng như trước, mà là thứ khí chất lạnh băng của một người từng đi qua tận cùng khổ đau và thấu suốt chân tướng nhân thế. Trước mặt nàng là cuộn mật thư vừa được Lạc Hành Thâm đưa đến tấm bản đồ cổ vẽ một trận pháp hình bát quái, trung tâm là Chi Tâm Cốc, nơi bị thất truyền từ triều đại trước, cũng là nơi quốc sư năm xưa được cho là đã mất tích khi triều đình truy xét hành vi dùng người sống làm thí nghiệm. Nay, Thái hậu và quốc sư lại bắt đầu tái lập nơi đó, không chỉ để kiểm soát những cá thể đặc biệt như nàng và Hồi Cố, mà còn chuẩn bị mở ra kỷ nguyên thanh lọc hoàng thất, loại bỏ bất kỳ dòng máu nào không thuần phục ý chí của hoàng quyền. Tức là không chỉ nàng, mà cả Lạc Hành Thâm, tất cả những ai có khả năng phản kháng, đều là mục tiêu thanh trừng. Nàng biết, nếu không ra tay trước, sẽ không còn con đường sống. Nhưng cũng chính lúc này, một nghi vấn lớn dần trỗi dậy trong lòng nàng. Tại sao Thái hậu lại để Hồi Cố thoát ra ngoài? Tại sao để nàng gặp lại quá khứ và biết sự thật? Cảm giác bị dẫn dụ dấy lên như ngọn lửa âm ỉ thiêu đốt, khiến nàng nhận ra tất cả đều là một cú dẫn dụ có chủ ý. Thái hậu không sợ nàng biết sự thật, bởi bà ta muốn nàng tự đối mặt với bản thân, tự gục ngã, vì không thể phân biệt mình là ai nữa. Một khi ý chí sụp đổ, không cần ép buộc,
nàng sẽ ngoan ngoãn quay về làm con rối đúng nghĩa. Và kế hoạch đó bắt đầu được đẩy đến đỉnh điểm khi Hồi Cố chủ động ra mặt, đến gặp Lạc Hành Thâm, ôm chặt hắn trong mưa như một cơn ảo ảnh của năm xưa, nức nở: "Thâm ca, ta nhớ huynh, là ta mà, huynh quên rồi sao? Người huynh yêu, chính là ta." Những lời này lọt vào tai Bạch Vân Khanh khi nàng bước đến, đứng dưới hành lang mưa xối. Trái tim như bị chẻ làm đôi, một bên là cảm giác lồng ngực dạn vỡ, một bên là ý chí khốc liệt, không cho phép bản thân yếu mềm. Lạc Hành Thâm thấy nàng, liền lập tức rút tay khỏi Hồi Cố, ánh mắt nhìn nàng như muốn trấn an, nhưng Bạch Vân Khanh chỉ cười nhạt, xoay người bước đi, bóng lưng lạnh như sương đêm. Đêm đó, nàng không khóc, nhưng đến khi đứng trước gương đồng, thấy mình và Hồi Cố giống nhau như hai giọt nước, nàng đột nhiên đặt câu hỏi: nếu một ngày, ký ức ta đang mang là giả, nếu người Hành Thâm yêu thật sự là nàng ta còn là gì? Câu hỏi ấy là điểm chết của bản ngã, là nơi ý thức con người mong manh nhất. Nhưng rồi, như một thanh gươm chém tan màn sương, giọng nói của Lạc Hành Thâm vang lên sau lưng nàng, trầm lặng nhưng vững vàng: "Ta yêu nàng, vì nàng chính là người đã đau, đã hận, đã vùng dậy. Không phải vì gương mặt, không phải vì ký ức, mà vì trái tim ấy chưa từng khuất phục." Hắn quỳ xuống trước nàng, đặt tay lên mu bàn tay nàng đang run rẩy: "Nếu có 1000 bản sao giống nàng, thì ta vẫn sẽ chọn người đang đứng trước mặt ta, với ánh mắt từng bị phản bội và trái tim vẫn không ngừng chiến đấu. Vân Khanh, nàng là thật vì nàng biết đau, còn kẻ kia chỉ biết bắt chước vỏ ngoài." Câu nói ấy kéo nàng ra khỏi bóng tối đang xâm chiếm tâm trí. Nàng đứng dậy, nhìn thẳng vào bóng mình trong gương: "Dù ta không phải bản thể, ta cũng sẽ tự biến mình thành thật. Không ai có quyền quyết định ta là ai ngoại trừ chính ta." Ngay hôm sau, nàng cùng Lạc Hành Thâm âm thầm khởi hành đến Chi Tâm Cốc, nơi quốc sư và thái hậu đã bày sẵn đại trận, chuẩn bị dùng Hồi Cố làm chìa khóa cuối cùng để hoàn thành nghi lễ tẩy hồn, xóa sạch ký ức gốc, hoàn toàn điều khiển nàng như con rối trung thành nhất. Nhưng họ không ngờ, Bạch Vân Khanh không còn là con cờ im lặng trước số phận nữa. Trên đường đi, cả hai bị mai phục. Lạc Hành Thâm bị thương nặng, máu nhuộm đỏ một mảng vạt áo, nhưng vẫn nghiến răng che chắn cho nàng, ôm nàng lăn xuống vực để tránh mũi tên tẩm độc. Trong lúc mơ màng, hắn nắm tay nàng, khàn giọng nói: "Nếu ta chết, nàng phải sống, sống để đốt sạch cạm bẫy của họ, sống để chứng minh chúng không thể tạo ra thần." Nàng ôm lấy hắn, lệ rơi không thành tiếng: "Không, chàng không được chết. Ta chưa từng xin ai điều gì, nhưng lần này, ta xin chàng sống." Ngay khoảnh khắc ấy, sát khí ngập trời, trận quyết chiến của bản ngã, âm mưu và lòng người chuẩn bị bùng nổ. Chi Tâm Cốc hiện ra dưới ánh trăng máu, những cánh cờ màu đen tung bay, từng chiếc quan tài đá nằm xếp hàng, bên trong là hàng trăm bản thể bị thí nghiệm, và ở giữa Hồi Cố đứng đó, y phục trắng tinh, mỉm cười điên dại: "Chào mừng ngươi về nhà, tỷ tỷ của ta." Gió gào lên từng đợt như quỷ khóc, từng tán cây khô trong Chi Tâm Cốc va đập vào nhau loảng xoảng, tạo ra thứ thanh âm như tiếng rên rỉ từ địa ngục. Bạch Vân Khanh đứng trước Hồi Cố, mắt đối mắt, gương mặt giống nhau đến mức rợn người, nhưng ánh nhìn trong đôi mắt kia không còn là sự uất hận ngấm ngầm như trước, mà là một loại điên cuồng vì khao khát trở thành thật, điên cuồng vì muốn giết chính kẻ đã sống cuộc đời đáng lẽ phải là của mình. Hồi Cố cười khẽ, bàn tay trắng muốt đưa ra, bên trên là một viên ngọc nhỏ khảm máu, thứ được gọi là tâm huyết kết ấn, chìa khóa để điều khiển trận pháp tẩy hồn. "Ngươi biết không," nàng ta nói, "bản thể vốn chẳng có nghĩa lý gì cả. Thân xác, ký ức, tình yêu đều là thứ có thể sao chép. Chỉ cần ngươi chết, thế gian này sẽ không còn ai biết đến ngươi nữa. Ta sẽ trở thành ngươi, hoàn toàn." Bạch Vân Khanh không đáp lời, chỉ đưa tay siết chặt chuôi kiếm mỏng giấu trong tay áo. Nàng biết, hôm nay, không ai có thể rời khỏi đây mà không dính máu. Đằng sau Hồi Cố, Thái hậu đứng giữa trung tâm trận pháp, sắc mặt nghiêm lạnh như tượng đá. Quốc sư khoác áo bào đen rộng, tóc dài buộc cao, tay cầm quyền trượng chạm khắc, hình phượng hoàng nghịch, biểu tượng của phản thiên mệnh.
Lạc Hành Thâm bị còng tay bằng xích ngọc, quỳ một bên, máu vẫn rỉ ra từ mép áo. Ngươi muốn cứu hắn? Thái hậu cất giọng, lạnh lẽo như xương giá. Vậy bước vào trận, giao linh hồn ngươi cho thần mệnh. Chúng ta sẽ cho ngươi một kiếp sống mới, không đau đớn, không phản kháng, không tình yêu, không thù hận. Một lời đề nghị ngọt ngào, nhưng lại khiến nàng bật cười. Không đau đớn. Nàng chậm rãi tiến lên một bước, ánh mắt sáng như dao kiếm. Nếu không có đau đớn, ta đã không sống sót đến hôm nay. Nếu không có thù hận, ta đã chết từ kiếp trước. Các người thật nực cười. Tạo ra ta lại sợ chính thứ mà mình tạo ra. Quốc sư nheo mắt, vậy để xem, con rối có thể phản chủ đến mức nào. Trận pháp khởi động, đất dưới chân rung chuyển, ánh sáng đỏ rực tỏa ra từ các trụ đá khắc đầy phù văn cổ ngữ. Từ lòng đất, hàng loạt cá thể sao chép trồi lên, những khuôn mặt giống hệt nàng mờ mịt, vô hồn, tay cầm vũ khí sắc bén. Một mình nàng chống lại cả trận pháp, cả một đạo quân do chính khuôn mặt của nàng tạo thành. Nhưng từng bước nàng lướt qua, từng nhát kiếm nàng vung lên, đều không chém xuống xác thịt, mà chém thẳng vào cái bóng của nỗi sợ, của thân phận bị áp đặt. Hồi Cố lao tới, kiếm va vào kiếm, ánh lửa tóe lên rực rỡ. Ngươi giết ta, ngươi cũng sẽ chết, nàng ta hét lên. Chúng ta là một người sinh một người diệt. Bạch Vân Khanh nghiến răng, đỡ lấy đòn tấn công, rồi dùng chính mũi kiếm đâm xiên qua vai Hồi Cố, máu văng lên mặt nàng. Không, nàng nói lạnh như băng. Chúng ta chưa bao giờ là một. Ta là ta, còn ngươi chỉ là chiếc bóng khát vọng bị vặn vẹo. Lạc Hành Thâm dùng chút khí lực cuối cùng, bẻ gãy xích ngọc, lao vào phá trụ trung tâm của trận pháp. Một tiếng nổ lớn vang dội, ánh sáng đỏ bùng lên, rồi tắt phụt như lửa ma chơi. Trận pháp sụp đổ, các cá thể tan biến như cát bụi. Hồi Cố ngã xuống, mắt vẫn mở trừng trừng, ánh nhìn chất đầy oán độc không cam lòng. Thái hậu giận dữ, hét lên, bọn ngươi tưởng thế là xong sao? Các ngươi không thể thay đổi vận mệnh đã được định sẵn. Nhưng quốc sư đứng phía sau, lại đột ngột cười nhẹ. Vận mệnh vốn chỉ dành cho kẻ yếu, ông ta nói, rồi không một tiếng động, đâm xuyên qua tim Thái hậu bằng quyền trượng mang độc cổ. Ngươi nghĩ ta trung thành với ngươi sao? Ánh mắt ông ta lạnh đến tột cùng. Ngươi cũng chỉ là một công cụ cho cuộc thí nghiệm này. Kết thúc rồi. Bạch Vân Khanh nhìn xác Thái hậu gục xuống trong máu, ngẩng đầu thở dốc. Trận pháp đã tan, căn cốc bắt đầu rung chuyển, đá rơi đất nứt, mọi thứ như đang sụp đổ. Nàng lao đến đỡ lấy Lạc Hành Thâm, ôm hắn giữa hoang tàn, chàng không được ngủ. Nghe không, chàng còn nợ ta một lời cầu hôn cơ mà. Lạc Hành Thâm cười yếu ớt, mắt nhòe máu, nếu kiếp sau, ta không còn nhớ nàng hãy tìm ta lần nữa. Không, nàng thì thầm, ghé sát tay hắn. Kiếp sau, ta sẽ là người nhớ, để lần này ta đến trước. Ánh sáng cuối cùng bùng lên, trận cốc sụp đổ hoàn toàn. Ánh nắng đầu tiên sau cơn lũ dữ soi chiếu xuống mặt đất hoang tàn, nơi từng là chi tâm cốc, giờ chỉ còn là một bãi đất cháy xám mịt mù cho bụi. Không còn huyết chú, không còn tiếng rên xiết của những bản thể không hồn, cũng không còn bóng dáng của kẻ thao túng vận mệnh. Gió xuân lướt qua, cuốn theo mùi máu tanh và những tàn tích của một trận chiến sinh tử, trả lại không gian cho sự sống đang ấp nảy mầm sau màn đêm dài tuyệt vọng. Giữa mảnh đất bị xé toạc ấy, một thân ảnh chậm rãi bước ra từ màn bụi trắng, Bạch Vân Khanh, máu khô dính đầy vạt áo, ánh mắt trống rỗng nhưng sâu như vực thẳm, ôm lấy Lạc Hành Thâm đang bất tỉnh trong lòng. Nàng không khóc, không gào thét, chỉ siết hắn thật chặt, như thể nếu buông ra, tất cả sẽ tan biến. Những ngón tay nàng đẫm máu vẫn không ngừng vuốt nhẹ mái tóc rối của hắn, vừa như dỗ dành, vừa như cầu khẩn, chàng đã hứa với ta, không được thất hứa. Người của Ngự Y viện được điều động đến sau đó 1 canh giờ, do chính hoàng đế ra mật lệnh khi nhận được phong thư cuối cùng từ Lạc Hành Thâm. Trong thư, hắn không xin tha, không xin cứu viện, chỉ viết một câu ngắn ngủi, nếu chúng ta không về, hãy đem hỏa thiêu chi tâm cốc. Đừng để bất cứ ai tìm thấy bí mật ở nơi đó. Nhưng họ đã về. Đúng hơn,
nàng đã mang hắn trở lại, bằng chính đôi tay đã từng bị trói buộc bởi thù hận và sợ hãi, bằng ý chí đã vỡ nát, rồi liền lại như thép tôi trong lửa. Lạc Hành Thâm hôn mê suốt 7 ngày. Trong suốt 7 ngày ấy, nàng không rời khỏi giường hắn lấy nửa bước, tự tay lau mồ hôi, thay thuốc, thậm chí lặng lẽ xoa bóp tứ chi để giữ cho máu không đông. Người trong phủ ai cũng thấy rõ, Bạch Vân Khanh của ngày hôm nay đã không còn là vị tiểu thư bị ép làm thiếp, bị chà đạp, bị dồn vào bóng tối không lối thoát, mà là một nữ tử bước ra từ hỏa ngục, đứng thẳng trước quyền lực, phản kháng định mệnh và dám đánh đổi tất cả để bảo vệ người nàng yêu. Ngày thứ 8, Lạc Hành Thâm mở mắt, hắn nhìn thấy nàng đầu tiên, ánh mắt vẫn là ánh mắt từng khiến hắn không tiếc phản lại cả thiên hạ. Hắn không nói gì, chỉ đưa tay chạm vào mặt nàng, như sợ rằng đây là ảo giác. Bạch Vân Khanh nắm lấy tay hắn, áp lên má, khóe môi cong lên, chàng đã hứa, và chàng giữ lời. Hắn gật đầu khẽ mím môi, cố nuốt những xúc cảm dâng trào, rồi hỏi bằng giọng khàn đặc, còn nàng, có còn muốn trả thù không? Câu hỏi ấy không mang sự nghi ngờ, mà là sự thấu hiểu. Và nàng, sau vài giây im lặng, chỉ lắc đầu, không. Bởi vì kẻ thù thật sự đã chết trong chính sự tham vọng của hắn. Còn ta chọn sống. Sống, hai chữ ấy đơn giản đến lạ, nhưng lại mang sức nặng như cả kiếp người. Sau trận chiến đó, triều đình điều tra toàn bộ tổ chức bí mật của quốc sư, phế truất toàn bộ tàn dư của phe Thái hậu. Cố Nhược Yên, vốn bị giam giữ sau loạn biến, khi nghe tin hồi cố đã chết, tinh thần hoàn toàn suy sụp, suốt ngày chỉ gào khóc gọi tỷ tỷ, cuối cùng điên loạn, rồi chết trong lao tù vì nhảy giếng vào đêm trăng rằm. Một kết thúc cho một kẻ từng là con cờ trung tâm của toàn bộ bi kịch. Bạch Vân Khanh từ chối tước vị do hoàng đế ban thưởng. Nàng chỉ xin một điều rời khỏi kinh thành. Lạc Hành Thâm, sau khi vết thương lành, cũng từ quan. Hắn nói với hoàng đế, thần đã dùng cả nửa đời để bảo vệ người mình yêu. Nay nàng muốn bình yên, thần nguyện vứt bỏ vinh hoa đi theo. Và họ rời đi, không kiệu lớn, không binh mã, không danh phận. Chỉ có một xe ngựa, một nam một nữ, đi về phía nam, nơi gió biển thổi mặn, nơi những cánh đồng hoa cải vàng rực mỗi độ xuân sang, nơi không ai biết họ là ai, càng không ai biết họ đã từng đứng giữa lằn ranh sống chết. 5 năm sau, trong một thôn nhỏ ở ngoại ô Giang Nam, người ta đồn rằng có một cặp phu thê mở y quán cứu người. Người vợ dịu dàng mà kiên cường, y thuật như thần, còn người chồng tuy sắc mặt có vẻ yếu bệnh, nhưng lại luôn theo sát nàng, chưa từng rời nửa bước. Ai hỏi về quá khứ, họ chỉ cười nhẹ, bảo chỉ là hai người từng đi lạc, giờ đã tìm thấy nhau. Trẻ con trong thôn thích gọi nàng là Tiên tỷ tỷ, còn hắn là Thúc Thúc đọc sách. Mỗi đêm rằm, họ thả hoa đăng xuống sông, viết điều ước rất đơn giản, một đời một kiếp, chỉ cần người này là đủ. Bạch Vân Khanh biết rõ, đời này, nàng đã không thể cứu tất cả. Nhưng nàng đã cứu được bản thân và cứu lấy tình yêu mà số phận từng muốn cướp đi. Từ trong tro tàn của oan nghiệt, nàng nở lại như đóa hoa kiên cường bất khuất, không còn là cái bóng của ai, mà là chính mình nguyên vẹn, tỏa sáng và vĩnh viễn tự do. Nhược Yên không phải đấu bằng binh lực, mà bằng việc ai đã từng chết nhiều hơn, chịu đựng nhiều hơn và sống sót lâu hơn trong tăm tối.